Gia đình Hàn Quốc nghèo khổ này một năm chỉ có thể ăn thịt một lần. Cả nhà thi nhau gắp họ ăn uống như hổ đói, bởi vì ai cũng sợ rằng chỉ cần ăn chậm một chút thì sẽ ăn ít hơn người khác. Vừa chớp mắt trong đĩa chỉ còn lại một miếng cuối cùng, ai cũng muốn nhét miếng thịt đó vào trong bụng của mình. 4 người cùng nhau tranh giành miếng ăn cả nửa ngày. Cuối cùng vẫn là U Bong trực tiếp lấy tay bốc cho vào miệng, vì mực quá khô nên mác bong đã bị nghẹn. Bà ngoại thấy thế thì liền cho vào miệng nhai mấy miếng rồi mới đút cho cậu. Chị gái Hy Bong thấy thế liền nói bẩn quá đi bà. Ngoại liền tủi thân, con cũng là do ta bón cho như thế mới lớn được như vậy đó. Vì để an ủi bà ngoại, Hy Bong chỉ có thể để bà ngoại bón cho mình một miếng. Bà ngoại nhai nửa ngày trời rồi nhè vào trong thìa rồi đút cho Hy Bong ăn. À bà thật là đúng thật là. Bởi vì nhà nghèo nên U Bong thường xuyên bị những tên có tiền ở trường bắt nạt. Mỗi khi tan học cậu đều phải chạy đi mua bánh mì cho bọn họ. Hôm nay khi đang trên đường đi mua bánh mì, cậu đã không cẩn thận đụng trúng Ja Eun, con gái của một gia đình giàu có. Mà bánh mì cũng bị bạn học khác giẫm nát. U Bong vội vàng xin lỗi nhưng Ja Eun lại lịch sự nói không sao đâu. Rồi cô còn cười nhẹ nhàng khiến U Bong vui như Tết. Nhưng khi đám đông vây quanh rời đi, Ja Eun liền lật mặt. Cô ta đi đến trước mặt U Bong mắng cho anh ấy một trận tơi bời. Tốc độ lật mặt này đúng là còn nhanh hơn lật bánh tráng mà, dọa cho U Bong sợ đến nỗi nép hết vào tường. Đợi đến khi anh ấy cầm chiếc bánh mì đã bị giẫm nát kia tới, đại ca vô cùng không hài lòng, hắn đưa tay ra định đánh U Bong thì anh ấy liền nắm lấy tay của đại ca nấp vào sau lưng anh ta, bởi vì Ja Eun ở phía xa còn đáng sợ hơn cả đại ca ở bên cạnh mình gấp nhiều lần. Ja Eun không chỉ là một học bá nhà, cô ta còn có tiền có quyền. Các bạn học nhìn thấy cô ta thì đều bị dọa sợ, nhưng không ngờ rằng hôm sau hai người họ lại trở thành người một nhà. Hóa ra người ba quá vợ nhiều năm của họ, gần đây ông vừa mới quen với một phú bà ngành thẩm mỹ vô cùng giàu có, hơn nữa còn đặc biệt chuẩn bị cho họ vài tấm vé miễn phí để cho Hy Bong và bà ngoại cùng nhau đi làm đẹp. Bà ngoại nghèo vừa mới vào cửa liền lấy số kẹo miễn phí trên bàn nhét hết vào trong túi, mà hành động này của bà ấy đã bị phu nhân giàu có chê cười. Thẩm mỹ viện cao cấp thế này sao lại xuất hiện hai tên ăn mày cơ chứ? Bà ngoại bày ra bộ mặt ghét bỏ, bà trực tiếp lấy tiền ra để thẩm mỹ viện sắp xếp cho Hy Bong một gói chăm sóc cao cấp nhất. Lúc ra khỏi cửa thì bị phu nhân kia đụng trúng, số tiền lẻ rơi hết ra đất, bà ấy liền cúi xuống nhặt chúng lên, nhưng lại phát hiện có một đồng 5.000 won đang dính vào đôi guốc của vị phụ nhân kia. Thế là bà ngoại liền vội vàng chạy theo, nhìn thấy bà ta ngồi lên xe taxi thì bà ngoại chỉ có thể gấp gáp mà hét lớn. Anh shipper đi qua đó nhìn thấy bộ dạng đó của bà, anh cho rằng bà ấy đã bị cướp rất nhiều tiền, thế là anh nhiệt tình giúp bà ấy đuổi theo chiếc xe taxi kia. Bà ngoại cuối cùng cũng đã đuổi tới khách sạn, rồi nhấc chân của vị phụ nhân kia lên và lấy lại số tiền của mình, khiến cho vị phụ nhân kia tức giận mắng chửi. Vì 5.000 won mà đuổi đến tận đây, nhưng bà ta lại không ngờ rằng người đàn bà nghèo kia lại đuổi theo bà ta đi vào trong nhà hàng. Sao bà lại đi theo tôi làm gì vậy? Đây là phòng mà con rể tôi hẹn tôi đến. Cái gì cơ? Đây là phòng mà con gái tôi đặt. Bà đang nói gì vậy chứ? Chính là như vậy, hai gia đình sống ở hai thế giới khác nhau đã tụ tập lại đây, họ đều cảm thấy đối phương không vừa mắt. Lúc này người bố nghèo và người mẹ giàu có liền xuất hiện, rồi tuyên bố hai người họ chuẩn bị kết hôn. Người mẹ giàu có còn đặc biệt mua một tòa nhà để cho hai gia đình chung sống với nhau. Anh chàng nghèo vớ được người vợ vừa giàu vừa đẹp, cả nhà được chuyển tới căn nhà giàu có mà người mẹ kế mới mua, thậm chí anh ấy còn đưa cả mẹ của vợ trước tới. Súc Hoan vì để tiết kiệm tiền, anh đã đích thân bác chiếc tủ quần áo lên trên tầng. Shin Hye thấy vậy thì liền chê chiếc tủ đã quá cũ, nên cô đã bảo Trọng hãy vứt đi, mình sẽ mua một cái mới, mà cũng vì vậy mà Súc Hoan lại phải khiêng chiếc tủ xuống dưới. Mà bà ngoại liền đổ một cốc nước đậu xanh ra bát, lấy tay khuấy một lát rồi đưa cho anh ấy uống. Súc Hoan một hơi uống cả, nhưng khi biết chiếc tủ chuẩn bị được đem đi vứt thì bà ngoại liền không vui. Cũng đúng thôi, thứ đồ mà một bà lão già cỗi dùng, nhất định họ sẽ cảm thấy vô cùng bẩn thỉu. Được thôi, vứt đi cũng chẳng sao cả. Súc Hoan sợ rằng bà ấy sẽ đau lòng, nên anh lại khiêng chiếc tủ kia lên tầng 3. Shin Hye nhìn thấy chồng mình lại bê chiếc tủ lên, cô liền nói rằng sợ trong chiếc tủ ấy có mọt, nó sẽ ảnh hưởng tới các vật dụng mới mua khác ở trong nhà. Mà Súc Hoan nghe thấy thế liền cảm thấy rất có lý, anh lại lần nữa khiêng chiếc tủ xuống dưới. Bà Aiza vừa nhìn thấy thế lại bắt đầu nói bóng nói gió. Được thôi, không sao hết, cho dù là đồ vật hay là người thì già rồi cũng không cần nữa, dù gì cũng là thứ không đáng tiền thôi. Bà ngoại nói chiếc tủ này chính là ký ức về người con gái đã qua đời của mình. Mà lúc này Súc Hoan đã mệt đến nỗi không thể nói được gì nữa, anh chỉ đành tạm thời đồng ý giữ lại. Nhân lúc cả nhà đi ăn cơm, anh ấy liền lặng lẽ đem chiếc tủ kia giấu ở trên tầng thượng. Nhưng khi mới đi được một nửa, lại nghe thấy tiếng kêu ở dưới nhà. Hóa ra Ji Ho phát hiện trong nhà có biến thái. Cô lớn tiếng hét báo cảnh sát, mà U Bong nghe thấy thế thì liền chạy ra ngoài, sợ rằng sẽ lớn chuyện, cậu vội vàng chạy tới giữ cửa lại. Người bố phát hiện không tài nào mở được cửa, ông liền lớn tiếng hỏi đang xảy ra chuyện gì. U Bong nghe rằng người bên ngoài là bố. Cậu vừa định mở cửa thì người mẹ kế liền quay về, dọa cho anh ấy vội vàng giữ chặt cửa lại, xấu hổ đến mức chỉ muốn nhanh chóng đăng xuất lên hành tinh khác. Hóa ra ban nãy khi chuyển nhà, U Bong đã nhìn trúng chị gái của Ja Eun, hơn nữa còn nhiệt tình bê tủ cho cô ấy. Ji Eun nhìn thấy anh ấy mồ hôi nhễ nhại, cô liền bảo anh mau đi tắm đi. U Bong vừa bước vào nhà tắm thì liền bị Ja Eun gọi lại. Cô không cho phép anh được sử dụng chung nhà tắm với mình, mà kêu U Bong mau chóng xuống dưới tắm. Nhưng U Bong giờ đã là anh của cô ấy, làm sao cậu có thể để cho cô ấy bắt nạt được nữa. Thế là U Bong trực tiếp đi vào nhà tắm. Ja Eun nghe thấy tiếng nước chảy trong nhà tắm, cô đột nhiên nảy ra một kế sách, sau đó nhẹ nhàng mở cửa ra. Em gái nhân lúc anh trai đi tắm thì liền lén lút lấy trộm quần áo của anh ấy.
Sau khi tắm xong U Bong vô cùng ngơ ngác, cả nhà tắm cũng không tìm thấy một chiếc khăn. Anh ấy liền mở cửa ra nhìn thấy chiếc khăn tắm trong phòng của Ji Eun. Thế là nhân lúc không có ai, U Bong người trần như nhộng chạy ra bên ngoài. Nhưng khi vừa quấn được chiếc khăn lên, Ji Eun liền đi từ ngoài vào. Ji Eun ngồi trên giường tám chuyện với bạn, mà U Bong đang trốn dưới gầm giường thì vô cùng sốt ruột. Đột nhiên chị gái làm rơi lọ mỹ phẩm xuống dưới giường, U Bong ngốc nghếch nhặt nó lên không thể để chị ta nhặt được. May mà đầu óc U Bong lại nảy số, cậu để lọ mỹ phẩm kia gần chỗ Ji Eun cho cô ấy cầm lên. Cứ thế anh ấy mới lẩn trốn thành công, nhưng cảnh tượng tiếp theo khiến cho U Bong ngơ ngác trong giây lát. Đợi đến khi Ji Eun thay quần áo xong rời đi, U Bong mới vội vàng chui ra ngoài, nhưng lúc này lại chuyển đến tiếng nói chuyện, dọa cho anh ấy vội vàng chui vào bên trong. Vì Hi Bong và Ji Eun cùng dùng chung một phòng, cho nên phải chuyển chiếc giường sang một bên, mà U Bong ở phía dưới thì chỉ có thể bò tới bò lui. Người bố mệt thở hổn hển, còn chị gái lại đang oán trách U Bong ở đâu mà không đến giúp họ, cái thằng U Bong này không thấy bóng dáng đâu cả. Đợi đến khi mày về mà họ lại không biết U Bong đang ở dưới gầm giường lăn tới lăn lui, cậu mệt đến đổ mồ hôi ướt sũng, khó khăn lắm mới thu dọn xong. Hi Bong liền nằm xuống đất chuẩn bị nghỉ ngơi, nhưng lại nhìn thấy U Bong ở dưới gầm giường, cô ấy đang định hét lớn có trộm, vậy mà lại phát hiện người đó là em trai mình. U Bong đang định giải thích với chị, Ji Eun đột nhiên tỉnh dậy nhìn thấy U Bong không mặc quần áo, cô liền hét lớn có biến thái. U Bong vội vàng chạy ra khỏi phòng. Không ngờ rằng ngày đầu tiên chuyển đến đây đã gặp phải chuyện xấu hổ như thế này, ngày tháng sau này không biết sẽ sống thế nào đây. Người phụ nữ giàu có này vừa tỉnh dậy, liền phát hiện trên người mình đang bị chân của một người đàn ông đè lên, cho rằng trong nhà có biến thái, nhưng sau khi nghĩ lại hóa ra hôm qua bản thân mình mới tái hôn. Mẹ kế mặc bộ quần áo ngủ đi ra phòng khách, lại bắt gặp U Bong đi từ trên tầng xuống, nhìn thấy mẹ kế ăn mặc như vậy, cậu ấy liền xấu hổ chạy về phòng. Lúc này Súc Hoan cũng ngủ dậy rồi, Gia Eun nhìn thấy bố dựng mặc bộ đồ ngủ ngắn cũn, hai người lớn nhìn một người nhỏ vô cùng không tự nhiên, ông liền ngại ngùng mà trở về phòng. Tiếp đó gia đình nghèo này bắt đầu tập thể dục buổi sáng ở dưới phòng khách. Súc Hoan gọi vợ và các con gái của vợ cùng ra tập thể dục, nhưng Shin Hye lại kiếm cớ chuẩn bị đi làm bữa sáng. Gia Eun cũng bày ra bộ mặt chê bai, nhưng khi đi vào phòng bếp lại phát hiện bà ngoại đã chuẩn bị xong bữa sáng từ lâu, mà gia đình giàu có nhà họ buổi sáng đều sẽ ăn bánh uống sữa, nhưng bà ngoại lại chuẩn bị một bàn đồ ăn mặn, hơn nữa còn nói phải ăn cơm mới có sức để làm việc, khi gia đình giàu có cố gắng nhưng mãi vẫn không nuốt được cơm. Còn U Bong lại múc một miếng cơm lớn đút vào miệng, các cô gái đều chê bai mà nói rằng bản thân họ không quen ăn bữa sáng ấy như thế này. Nhưng Súc Hoan lại nói ăn cơm mới dễ tiêu hóa, hai gia đình có thói quen sinh hoạt không giống nhau, đến ăn cơm cũng rất mất tự nhiên. Sau khi ăn sáng xong, bà ngoại liền bê một đĩa hoa quả ra, vẫn chưa đợi đặt xuống bàn đám trẻ nhà nghèo đã cướp lấy ăn hết, chúng ra sức nhét hết chỗ hoa quả kia vào miệng. Súc Hoan liền bảo con cái của vợ cùng ăn với họ, nhưng Gia Eun lại không nói gì mà đứng dậy rời đi. Ji Eun cũng muốn rời đi nhưng lại bị mẹ đẩy ngăn lại. Cô ấy không muốn ngại ngùng ở lại một mình. Một lúc sau, U Bong đang ở trong phòng học bài, chị gái Hi Bong bỗng đứng ở sau lưng anh, cô nói muốn ở trong phòng của anh một lát, bởi vì Ji Eun về phòng cứ luôn miệng buôn chuyện điện thoại, ồn ào đến mức cô ấy không thể ngủ được. Lúc này Súc Hoan gọi tất cả các con xuống, hóa ra bà ngoại mới của chúng đã tới rồi, mà người phụ nữ này vô cùng chê bai gia đình nghèo khổ của nhà họ. Con rể nghèo lần đầu nhìn thấy mẹ vợ giàu có, liền cung kính mà hành lễ với mẹ, nhưng một tiếng giám vang dội khắp căn phòng khiến cho mẹ vợ tức nổ cả khói đầu. Nhưng Súc Hoan lại ngại ngùng giải thích rằng bởi vì sáng nay ăn cơm tiêu hóa tốt nên ông mới đánh giám như vậy. Mẹ vợ vốn dĩ vẫn luôn chê bai Súc Hoan, nhìn thấy ông ấy tái hôn lại còn đem theo cả mẹ của vợ cũ đến đây, đúng là không biết xấu hổ mà. Shin Hye vội vàng kéo mẹ vào phòng đòi lại công bằng cho chồng mình. Dù sao thì con cũng đủ tiền rồi, cho dù cả nhà anh ấy có chuyển tới đây con cũng đồng ý. Hơn nữa cô còn muốn mẹ mình đừng gây khó dễ cho gia đình nhà họ nữa. Mà bữa trưa chính là ăn lại đồ ăn thừa sáng nay. Hai cô con gái bày ra bộ mặt chán ghét, chê bai rằng sao lại có thể suốt ngày ăn những món ăn không lành mạnh như thế này cơ chứ. Nhưng bà mẹ vợ giàu có lại khen ngợi không ngớt. Thế nhưng khi bà ấy nghe con gái nói rằng đây là đồ ăn do bà ấy ra làm, hai gian liền trở mặt bắt đầu chê bai đủ điều. Súc Hoan vì để làm dịu đi sự ngại ngùng, quyết định sẽ đích thân làm một bữa cơm, hơn nữa còn muốn cùng Shin Hye trao đổi con cái để có thể vun đắp tình cảm của hai gia đình. Súc Hoan lái theo chiếc xe bánh mì cũ kỹ, đưa hai cô con gái đi mua thức ăn. Đến siêu thị, Súc Hoan ra sức nhét từng miếng đậu phụ miễn phí vào trong miệng, hơn nữa còn rủ các con cùng ăn. Hai cô con gái vì xấu hổ nên đành kiếm cớ rồi rời đi. Vừa nghe thấy giảm giá thịt lợn, Súc Hoan liền kéo theo xe đẩy rồi vội vàng chạy đến chỗ giảm giá, sợ rằng mình sẽ không giành được số thịt giảm giá kia. Trên đường còn đụng trúng một bà thím, hai cô con gái cảm thấy cùng ông bố như thế này ra ngoài đường mới xấu hổ làm sao. Thế là cả hai đều giả vờ rằng mình có hẹn, bỏ mặc Súc Hoan vội vàng chuồn khỏi siêu thị. Còn Shin Hye ở nhà cùng với hai cậu con trai cũng không thể nói được chuyện gì, nên chỉ đành ngại ngùng mà cùng nhau xem tivi. Ma Bong cầm điều khiển lên chỉnh kênh, nhưng lại mở trúng chương trình trẻ con không được xem. Mặc dù cậu bé xem không hiểu gì nhưng Shin Hye và U Bong tất nhiên là hiểu. Shin Hye vội vàng bảo cậu hãy đổi sang kênh khác. Kết quả lần này là chương trình tài liệu về cách sư tử giao phối. Đúng là một con sư tử kỳ lạ mà bọn chúng đang làm gì vậy ạ? Đúng thật là anh đi đâu vậy? Sau khi mua đồ ăn xong, Súc Hoan liền phát hiện xe của mình xảy ra vấn đề. Thế là ông ấy liền gọi điện thoại cho vợ đến đón mình. Kết quả là trên đường về nhà họ gặp được Gia Eun, chưa đi được mấy bước họ lại bắt gặp Ji Eun.
Tiếp đó lại là U Bong, vì để tránh việc đám trẻ lại bỏ đi nên họ đã để cho bọn trẻ nhét hết ra hàng ghế sau. Mà bà Aiza đang ở bên đường nhặt những chai lọ cũ để mang về nhà dùng, còn Hy Bong thì đang ở bên đường uống say bí tỉ cũng không muốn về nhà. Cả gia đình này nhìn có vẻ rất khó chấp nhận với cách sống của nhau. Cô con gái cận thị gần 100 độ bị mẹ kế tháo kính mắt xuống, mặc lên chiếc áo blue để mạo danh chuyên gia thẩm mỹ viện, tiếp nhận phỏng vấn của đài truyền hình. Hy Bong sắp 30 tuổi rồi nhưng vẫn là một người không nghề nghiệp, cả ngày lôi tha lôi thôi, nhưng cô ấy lại có một bà mẹ kế siêu giàu. Vì để kéo gần khoảng cách với con gái của chồng, mẹ kế đã để cô tới thẩm mỹ viện của mình làm việc. Vừa hay đang có một nghiên cứu sinh nghỉ việc. Ngày đầu tiên Hy Bong đi làm, các đồng nghiệp vô cùng kinh ngạc. Bà chủ Shin Hye xinh đẹp lộng lẫy, sao lại có một cô con gái lôi thôi thế này cơ chứ? Không ngờ rằng lúc này đài truyền hình lại tới phỏng vấn. Mẹ kế không tìm được người chỉ đành để cho Hy Bong mặc chiếc áo blue lên đóng giả thành chuyên gia, mà bộ dạng của cô ấy nhìn như thế nào cũng không chuyên nghiệp. Thế là mẹ kế trực tiếp tháo chiếc kính cận của cô xuống rồi kéo cô đến trước mặt phóng viên. Kết quả là người cận nặng như Hy Bong không nhìn thấy gì hết. Cô chạy ra ngoài tìm Ji Bong, muốn lấy lại kính của mình, nhưng Ji Bong lại bận đi nghe điện thoại, mà cô ấy cũng không biết kính của cô ở đâu. Lúc này một ông chú tới hỏi đường để hỏi xem vợ của ông ấy đang ở đâu. Hy Bong mở cửa ra, nheo mắt nhìn thấy bên trong có một người phụ nữ, liền cho ông chú kia vào bên trong. Mà ông chú này cứ nghĩ rằng người phụ nữ này là vợ của mình, liền tiến tới trêu chọc cô ấy, kết quả liền bị người phụ nữ kia lấy gối đánh cho một trận. Người vợ nghe thấy tiếng cũng chạy tới, cho rằng chồng mình đang ăn vụng, liền chạy tới đánh cho ông ấy một trận nữa. Lúc này mẹ kế liền ra mặt bồi thường cho họ gói chăm sóc cao cấp mới có thể giải quyết được vấn đề này. Không ngờ rằng tiếp đó đài truyền hình lại muốn Hy Bong thực hành trước máy quay. Bởi vì không đeo kính nên Hy Bong không nhìn thấy gì hết, nhìn nhầm sáp paraffin thành mặt nạ, sau đó lấy ra rồi quét lên mặt của khách hàng. Một tiếng sau, phóng viên để khán giả chuẩn bị kiểm chứng kỳ tích, nhưng lúc này sáp paraffin đã khô lại, không tài nào tháo xuống được. May mà chị gái này thể lực tốt, dùng hết sức bình sinh mới tháo được chiếc mặt nạ sáp kia xuống. Nhưng cảnh tượng sau đó lại dọa cho mọi người khiếp sợ. Hóa ra hai chiếc lông mày của chị ấy đã dính chặt lên chiếc mặt nạ sáp kia. Ngày đầu tiên đi làm mà Hy Bong đã gây ra nhiều phiền phức đến như vậy. Mẹ kế thực sự hối hận rồi. Sao bà ấy lại có một cô con gái như thế này cơ chứ? Gia Eun từ nhỏ đã được nuông chiều, nhưng lại có một ông bố dượng mắc hội chứng nhiều chuyện. Hôm nay Gia Eun đang trên đường đi học về, người bố dượng nghèo liền lái chiếc xe bánh mì tới đón cô. Gia Eun vội vàng giả vờ như không nhìn thấy, ngại ngùng muốn trốn khỏi đó. Thế nhưng Suk Hoan vẫn bám theo cô ấy không rời, lớn tiếng gọi tên của con gái. Sự chê cười của bạn bè khiến Gia Eun hận không thể lập tức đăng xuất khỏi trái đất. Cô chỉ đành nhẫn nhịn ngồi lên chiếc xe bánh mì của bố dượng. Suk Hoan đột nhiên đưa ra ý tưởng sẽ đưa hai đứa con tới trung tâm hoạt động của thanh thiếu niên để bọn họ trải nghiệm trò chơi đồng đội. Nhìn những gương mặt không mấy thông minh của những đứa trẻ trong đó, U Bong và Gia Eun rất không tự nhiên. Vì để Suk Hoan xấu hổ, Gia Eun đã cố tình chọn một anh bạn béo nhất ở đó. Lúc trò chơi bắt đầu, cô liền nhìn về phía U Bong mà nở nụ cười xấu xa. Đợi khi anh bạn mập mạp kia ngã về phía sau, Gia Eun liền giả vờ bị đau bụng, đột nhiên bỏ tay ra. Kết quả là anh bạn kia ngã lăn xuống đất. Gia Eun cứ nghĩ rằng vì chuyện vừa rồi Suk Hoan sẽ tha cho cô, không ngờ rằng ông ấy lại nhiệt tình như vậy, đập đập vào lưng để cổ vũ cô ấy, suýt chút nữa thì khiến Gia Eun trọng thương. Tiếp đó ông ấy lại đưa họ tới trò chơi tiếp theo. Mấy người bạn tự kỷ này đã dùng thời gian gần 2 tháng, tốn bao nhiêu công sức để xếp được dòng chữ không để bị cô lập, mà có thể thấy rằng bọn họ sắp hoàn thành được thử thách này rồi. Đột nhiên Gia Eun bỗng đi đến trước mặt họ, cố ý giả vờ bị vấp té ngã lên tác phẩm của bọn họ. Sự nỗ lực suốt mấy tháng trời bỗng trở thành công cốc, những hàng gỗ cứ lần lượt đổ xuống. Các bạn học chỉ có thể phát ra những tiếng hét bất lực, hàng chữ không để bị cô lập bỗng nhiên biến thành bị cô lập. Mọi người đều đau lòng mà khóc không thành tiếng, mà Suk Hoan cũng nhận được vô số các cuộc gọi tố cáo, còn Gia Eun lại ở một bên cười trộm, vốn cho rằng lần này cuối cùng đã khiến cho bố dượng phẫn nộ. Thế nhưng Suk Hoan vẫn không hề trách móc cô, ông còn cố gắng gượng cười an ủi cô lần sau nhất định sẽ được. Người đàn ông này bị mắc chứng rối loạn ám ảnh cưỡng chế, tất cả những đồ vật ở trong nhà đều phải đối xứng với nhau. Vào lúc 10 giờ đúng mỗi ngày anh ấy sẽ lên giường đi ngủ, mà chỗ nằm trên giường cũng phải ở vị trí trung tâm, mỗi bên trái phải chiếm 50%. Anh ấy kinh doanh một quán cà phê, tất cả đồ đạc đều phải đối xứng với nhau. Bình trà cũng phải có đôi, có cặp bánh kem cũng phải là hai cái đi với nhau, nhưng anh ấy lại là một anh chàng độc thân, bởi vì không thể tìm hai cô vợ để đối xứng với nhau. Anh ấy học pha cà phê ở Ý, trước khi về nước thầy giáo đặc biệt tặng anh ấy một biển hiệu, mà người đàn ông trên đó đang giơ 3 ngón tay lên, lần lượt đại diện cho sự may mắn, hy vọng và tình yêu. Thế nhưng hôm nay tấm biển lại bị lệch mất 7 độ. Điều này khiến anh ấy vô cùng khó chịu. Vừa hay Hy Bong đi qua đó, anh ta liền nhờ cô giúp mình chỉnh tấm biển hiệu kia. Nhưng khi anh ta nhìn thấy chiếc váy của Hy Bong đang bị lệch so với chiếc áo, chứng rối loạn ám ảnh cưỡng chế lại phát tác rồi. Anh ấy đi tới phía sau Hy Bong, trực tiếp đưa tay lên. Ôi trời ơi, đừng động đậy. Sao anh lại làm vậy chứ, anh đang làm gì thế? Mà hành động này của anh khiến Hy Bong không biết phải nói gì. Không lâu sau, Ji Eun cũng tới quán cà phê này, không cẩn thận liền đá đổ chiếc bàn, cà phê cũng vì thế mà đổ hết ra bàn. Cô ấy vội vàng cầm quyển tạp chí lên, mà cà phê cũng vì thế mà bị bắn hết lên cửa kính. Trong lúc lóng ngóng không biết dọn dẹp ra sao, chủ tiệm Ji Ho liền đưa cho cô một chiếc khăn. Ji Eun vội vàng cảm ơn, nhưng người ta không phải đưa khăn cho cô để lau quần áo, mà là để cô lau sạch bàn và cửa kính mà cô đã làm đổ cà phê ra.
một tiểu thư thiên kim bỗng nhiên biến thành nhân viên dọn vệ sinh. Nhìn thấy tấm biển hiệu ở trên cửa, Ji Eun cảm thấy thú vị liền đưa tay ra sờ. Kết quả chiếc ghế bị mất trọng tâm, cả người cô ta liền treo trên tấm biển kia. Mặc dù người đã bình an vô sự nhưng tấm biển hiệu lại bị mất một ngón tay. Mà lúc này vừa hay Hy Bong đi tới, Ji Eun vội vàng đưa đồ dọn dẹp cho cô ấy, rồi bảo Hy Bong hãy giúp cô dọn dẹp tàn cục. Thế là Hy Bong liền treo lên để dán ngón tay kia lại. Kết quả vì hiếu kỳ ngón tay chặt như vậy làm sao lại đứt được chứ, mà làm một ngón tay khác rơi xuống. Nhìn thấy người đàn ông trên tấm biển chỉ còn sót lại một ngón giữa, Ji Ho dường như muốn phát điên. Thế là hai chị em họ liên thủ với nhau để cứu bất lại tấm biển. Kết quả là lần này sợi dây liền đứt làm đôi, còn tấm biển thì rơi luôn xuống đất. Sợi Ji Ho phát hiện ra hai chị em họ liền ngồi lên tấm biển kia. Ngày hôm sau anh ấy nhìn thấy tấm biển đang giơ ngón giữa với mình, liền cảm thấy rất bất lịch sự, thế là anh ấy quyết định cưa nốt ngón tay cuối cùng đi. Anh ấy nhớ tới lời của sư phụ, ngón cái tượng trưng cho may mắn, ngón trỏ tượng trưng cho hy vọng, còn ngón giữa tượng trưng cho tình yêu. Tình yêu không có cũng được. Từ đó quán cà phê ba ngón liền biến thành quán cà phê đang nắm tay, mà Hy Bong mỗi lần đi qua đó đều dùng tốc độ 50m/giây để chạy qua, sợ rằng chủ tiệm nhìn thấy sẽ cho mình một trận. Chàng trai này vì để bày tỏ sự cảm ơn đã dùng cách thức chào hỏi của người Pháp để cảm ơn Hy Bong. Anh làm cái gì vậy hả? Dọa cho Hy Bong vội vàng chạy khỏi đó. Chàng trai nhìn thấy quần của cô ấy vội vàng cởi áo ra để giúp cô ấy che lại. Kết quả Hy Bong nhìn thấy anh ấy cởi trần như nhộng, liền nghĩ rằng anh ấy là biến thái, thế là tiến tới cho anh một trận liên hoàn cước, mà nội công quá thâm hậu khiến cho anh chàng yếu đuối này bị đánh cho tả tơi rơi rụng. Hóa ra anh ấy là An Du, học sinh Ý mới về nước, dự định sẽ nương náu ở chỗ em trai kết nghĩa của mình, nhưng bởi vì không biết đường rất nhanh anh đã bị lạc đường. Thế là anh ấy liền đi tới hỏi đường Ji Eun. Ji Eun nhìn anh ấy một lượt, nhìn thấy bộ dạng thảm hại của anh ấy, còn cho rằng anh ấy là một tên ăn mày gần đây. Thế là cô ấy liền lấy ra mấy đồng lẻ đưa cho anh rồi muốn đuổi anh đi. An lại chạy đến chỗ Hy Bong hỏi đường. Hy Bong liền nhiệt tình chỉ đường cho anh. Kết quả là sau khi tới nơi phát hiện chỗ đó giờ đây đã là một căn nhà hoang. Hy Bong bỗng dưng nảy sinh cảnh giác với anh, vội vàng nói rằng mình phải đi rồi. Nhưng An vẫn muốn bày tỏ sự cảm ơn đối với cô. Cảm ơn cô đã đưa tôi đến đây, tạm biệt nhé. Anh đang làm gì vậy? Chàng trai cởi áo xuống đuổi theo Hy Bong muốn giúp cô che quần lại, nhưng lại bị cô hiểu lầm thành biến thái. Thế là Hy Bong liền lên gối rồi lại một sút vào ngay mặt, lùi về sau lấy sức hạ gục anh ấy bằng một cú đấm. Bởi vì quá tức giận mà cô ấy đánh anh có hơi quá tay. Sau khi xong việc liền xách quần bỏ chạy, mà An thảm hại vẫn chẳng thể tìm thấy em trai kết nghĩa của mình. May mà lúc này anh ấy lại nhìn thấy Ji Eun, anh vội vàng cầu xin. Ji Eun quay lại nhìn thấy dáng vẻ đó của anh thì vội vàng bỏ chạy. Kết quả là bởi vì đi giày quá cao mà cô đã bị trẹo chân ngã lăn ra đất. An muốn tới đỡ cô dậy nhưng Ji Eun lại hiểu nhầm rồi lớn tiếng kêu hét cầu cứu. Anh chàng này cũng quá là đáng thương rồi, chỉ bởi vì ăn mặc rách rưới hỏi đường thôi cũng bị người ta đánh đập. Cuối cùng thì anh ấy cũng nhìn thấy người em trai kết nghĩa của mình, nhưng lại bị hai chú cảnh sát chặn lại. Hóa ra là Ji Eun báo cảnh sát, cứ như vậy anh ấy lại bị hiểu nhầm thành biến thái rồi bị bắt đi. Nghe nói những cô gái xinh đẹp đều vô cùng bừa bãi, que ngoáy tai sau khi dùng xong trực tiếp vứt xuống đất, bông tẩy trang cũng thuận tay vứt luôn xuống đất, lông mi giả sau khi sử dụng liền dán lên gương. Mà cô em Hy Bong lụm thụm lại không nhìn nổi căn phòng trở nên bẩn thỉu như vậy. Hy Bong giúp Ji Eun dọn dẹp vệ sinh. Ji Eun không những không giúp đỡ còn để cho đồ ăn vặt đổ hết xuống sàn, chỉ đợi Hy Bong tới giúp mình dọn dẹp. Hơn nữa còn nói với bạn ở trong điện thoại rằng Hy Bong là người giúp việc cho mình. Nói xong cô liền vứt tờ giấy mà mình mới vừa chùi mũi xong xuống ngay dưới chân. Hy Bong tức giận liền nhặt tờ giấy lên rồi vứt vào mặt Ji Eun. Dưới sự giáo dục của Hy Bong, Ji Eun lần đầu tiên động tay dọn dẹp nhà cửa, mà bên này cậu em U Bong cũng bị Ji Eun không ngừng bắt nạt. U Bong đau bụng sắp không chịu được nữa, nhưng Gia Eun lại ngang ngược độc chiếm nhà vệ sinh. Cho dù có nói gì thì cũng không cho cậu ấy dùng nhà vệ sinh. Nhìn thấy bản thân mình sắp không kìm được nữa, may mà mẹ kế đã dùng xong nhà vệ sinh ở tầng 1, mới giúp U Bong giải quyết được nỗi thống khổ. Gia đình nghèo khó thực sự phải sống rất khổ cực, chỉ có mình bà Aiza là sung sướng nhất, sống 70 năm trên đời cuối cùng cũng có một căn phòng cho riêng mình. Hơn nữa bà ấy còn tự tạo cho mình một chiếc bàn trang điểm, bày ra chiếc tủ quần áo lâu đời của mình. Nhưng khoảng thời gian hạnh phúc thì thường ngắn ngủi, bởi vì bà Hai Gian ly hôn với chồng nên sẽ đến nhà của con gái ở một thời gian. Không có cách nào khác, bà ấy chỉ đành ở cùng với bà Aiza trong một phòng. Sống trên đời mấy chục năm, bà ấy nhìn thấy cách trang trí phòng của bà Aiza thì chê bai không ngớt, mà chiếc bàn trang điểm mà bà Aiza vẫn luôn tự hào liền bị bà ta thu dọn lại hết. Rau khô treo trên cửa sổ cũng khiến bà ấy không thể chịu nổi, không ngừng nói bà Aiza vô cùng bẩn thỉu, rồi bắt bà Aiza phải trải bia cắt tông ra phòng bếp để ngủ. Làm một bà lão trà xanh sẽ có dáng vẻ như thế nào? Xúc Hoan nửa đêm dậy uống nước thế mà lại phát hiện mẹ vợ của mình đang ngủ ở phòng bếp. Xúc Hoan khuyên bà ấy mau về phòng ngủ, nhưng có nói sao bà ấy cũng không chịu về. Mà chuyện này rất khó khiến người ta không cho rằng là bà Hai Gian sống cùng phòng đang bắt nạt. Bà Aiza ngoài miệng thì nói không phải nhưng lại bắt đầu kể lể. Nền đất lạnh quá giống như là đang ngủ trên giường đá vậy. Tiếng tủ lạnh thì ồn ào giống như đang hát cho mẹ nghe vậy. Nhưng mà mẹ không sao hết. Nói xong bà ấy lại nằm xuống tấm bìa cát tông kia. Thấy vậy Xúc Hoan cũng rất đau lòng. Nhìn thấy quan hệ của hai gia đình tồi tệ như vậy, Xúc Hoan liền bàn bạc với Shin Hye. Họ nhất định phải nghĩ cách để khiến mọi người hòa hợp với nhau.
Thế là gia đình nghèo khó liền chuẩn bị một bữa tối phong phú, mời gia đình giàu có cùng tới ăn. Bà Hai Gian oán trách rằng ở đây quá nóng, bà AI ra liền lấy chiếc khăn của mình đưa cho bà Hai Gian dùng. Thế nhưng lại bị bà ta chê bai, ôi nhìn mồ hôi kia, làm sao lại như vậy cơ chứ, ôi mẹ ơi. Xúc Hoan sử dụng hết những gì mà mình đã học được nướng ra một chảo thịt tuyệt hảo. Còn chưa đợi đĩa thịt đặt xuống, gia đình nhà nghèo liền điên cuồng gắp, dù sao thì một năm bọn họ cũng không được ăn mấy lần thịt. Mà gia đình giàu có lại liên tục chê bai, không phải là chê thịt nướng chưa chín, mà là chê bai mùi vị dầu mỡ quá là nặng rồi, hoặc là quá nhiều muỗi, còn không ngừng chê bai đám trẻ nhà nghèo, cứ luôn tay bốc cái này rồi bốc cái kia. Mà bữa tiệc cũng vì thế kết thúc trong không khí không mấy vui vẻ. Mà Xúc Hoan với nỗ lực giúp mọi người gần lại với nhau thì vô cùng buồn bã. Sau khi quay về nhà, gia đình nghèo khó vô cùng bất mãn với gia đình giàu có. Mấy người bọn họ không ngừng nói mấy lời lẽ không hay về họ, hơn nữa còn đặt cho họ những biệt hiệu khó nghe: bà ngoại ma quỷ, Gia Yun chính là con quỷ đội lốt thiên thần, còn Ji Yun con quỷ bẩn thỉu. Liệu có phải là di truyền không nhỉ, giả vờ giả vịt. Này, mẹ mới của các con rất đáng yêu đó. Mà gia đình giàu có cũng không kém cạnh, họ bắt đầu chê bai gia đình nghèo khó, vừa nhìn thấy thịt thì liền sáng hết mắt lên, trông không văn minh chút nào. Anh em hổ đói con rắn háo ăn, không tồi thật là thô lỗ mà. Đang nói vào cầu thì cậu con út gia đình nghèo đột nhiên chui lên từ dưới gầm bàn. Những lời nói mà bọn họ nói đều bị Mác Bong nghe thấy hết rồi. Cô gái này nửa đêm đi vệ sinh đột nhiên phát hiện trong nhà mình có một người đàn ông lạ. Người đàn ông nhìn thấy cô ấy thì có chút ngại ngùng, đưa tay ra muốn đóng cửa lại nhưng lại không với tới. Thế là ông ta chỉ đành giải phóng nỗi buồn trước mặt cô ấy, sau đó còn kéo quần lên trước mặt Gia Yun. Hóa ra ông ta là em trai của Xúc Hoan, đi qua nhà của anh trai thì tiện đường vào đi vệ sinh, cho rằng mọi người đều đi ngủ rồi nên mới không đóng cửa. Thế là ông ấy liền bị Xúc Hoan đánh cho một trận. Mà chuyện này càng khiến cho bà Hai Gian chán ghét gia đình nghèo khó. Vì để khiến mối quan hệ của hai gia đình hòa hợp hơn, Xúc Hoan đã tụ họp tất cả mọi người lại với nhau để chơi trò nói thật. Mỗi người sẽ nói ra sự bất mãn của mình dành cho đối phương, sau đó tha thứ cho nhau rồi cùng nhau thay đổi. Cặp đôi đầu tiên chính là bà ngoại của hai bên. Bà AI ra thật thà nói phòng mà bà đang ở là căn phòng riêng đầu tiên mà tôi có sau 70 năm. Nhưng bà Hai Gian cũng đáp trả rằng 70 tuổi mới có phòng riêng, thế mà lại để nó bẩn thỉu như thế. Xúc Hoan nhìn thấy hai người sắp đánh nhau đến nơi rồi, thế là liền mời nhóm tuyển thủ tiếp theo. Tiếp theo là hai cô con gái lớn của hai nhà. Hi Bong chê bai Ji Yun ở bẩn, Ji Yun lại chê bai Hi Bong giống như một người đàn ông trung niên vậy. Hai người chưa nói được mấy câu liền kết trận chiến trong không khí khói đạn. Mà U Bong thì vô cùng chờ đợi đứng dậy muốn nắm tay, nhưng Gia Yun lại không quan tâm tới cậu ấy, rồi nói rằng không có gì để nói với U Bong hết. Nhìn thấy hiệu quả của trò chơi không có tác dụng gì, hai gia đình liền giải tán. Bà ngoại ma quỷ, con quỷ bẩn thỉu, con quỷ đội lốt thiên thần, bà mẹ giả tạo. Mác Bong đem biệt hiệu mà hai gia đình đặt cho nhau toàn bộ nói ra. Thứ con rể không có phẩm chất, bà già bẩn thỉu, anh em nhà hổ đói, bố mẹ con là thiên tài nhỉ. Lúc này hình tượng của đối phương trong lòng hai gia đình thực sự đã sụp đổ hoàn toàn. Hai bà cháu này quá là đáng ghét rồi. Sờ tới sờ lui bánh ở trong tủ, Ji Ho đi tới ngăn cản hai người họ lại, nhưng bà AI ra lại nói sờ một chút cũng không bị đau bụng đâu. Bà ấy còn mặt dày lấy một ít bánh hết hạn lấy về nhà rồi bẻ ra thành từng miếng nhỏ. Hi Bong liền tỏ ra chê bai, nhưng bà ngoại lại nói chỉ cần chưa vứt vào trong thùng rác thì vẫn còn ăn được. Thời của bà nhặt đồ trong thùng rác ăn đâu có chết đâu. Bà ngoại lấy chỗ bánh mì kia làm thành cháo, cả nhà ăn ngon lành. Đến bà Hai Gian ăn xong còn khen không ngớt lời, hơn nữa còn khen mùi vị của món bánh này giống như bánh mì Ý cao cấp vậy. Mà người duy nhất biết sự thật là Hi Bong chê bai không tài nuốt nổi. Ngày hôm sau trước khi đi làm, Shin Hye đặc biệt dặn buổi tối họ muốn ăn canh thịt bò. Tiền mua thức ăn cô ấy sẽ trả nên bà ấy không cần lo lắng, nhất định phải mua xương bò ngon nhất. Bà AI ra đến tiệm thịt nhìn cục xương bò đắt đỏ không nỡ bỏ tiền ra. Bỗng nhiên bà ta liền nhớ tới số móng giò mà hôm qua Hi Bong gặm còn thừa, vừa hay có thể hầm canh. Trước bữa cơm tối, Hi Bong đến phòng bếp mở nắp nồi ra, liền biết rằng bà ngoại vì để tiết kiệm tiền đã làm gì đó với nồi canh này. Sau khi mở tủ lạnh ra, số móng giò gặm dở ngày hôm qua bỗng không cánh mà bay. Quả nhiên giống như những gì cô ấy nghĩ, bà ngoại đã dùng số chân giò ngày hôm qua để thay thế cho xương bò để nấu thành nồi canh bò. Nhưng số móng giò còn từ hôm qua căn bản là không đủ hầm canh. Nhưng bà ngoại lại tự hào nói rằng bà ấy vừa đi qua cửa hàng chân giò lấy những cái chân giò mà người khác ăn rồi về để hầm canh. Hi Bong tức đến mức nhảy cẫng lên, nhưng bà ngoại lại nói là không sao cả. Nấu lâu như vậy nước bọt của người khác đã sớm được nấu chín rồi. Tới thời gian ăn tối cả nhà đều khen tay nghề của bà ngoại, có thể nấu ra một nồi canh ngon đến như vậy. Vừa ăn liền biết rằng đây là một loại xương bò hảo hạng, hơn nữa còn có rất nhiều thịt có thể ăn. Mà Shin Hye liền đề nghị tối mai ăn khoai mỡ nướng. Bà ngoại liền bị làm khó, mọi người phải biết rằng ở Hàn Quốc khoai mỡ vô cùng đắt đỏ. Sáng sớm ngày hôm sau bà ngoại về đến nhà thì quần áo vô cùng bẩn thỉu. Hóa ra vị để tiết kiệm tiền, bà ấy đã leo lên núi để đào khoai mỡ, hơn nữa còn không cẩn thận mà ngã xuống mương. Cả nhà ăn được khoai mỡ như ý nguyện, còn khen ngợi rằng trước giờ chưa từng được ăn món khoai mỡ nào tươi như thế này. Khen ngợi khiến bà ngoại vô cùng ngại ngùng. Ji Yun liền đề nghị ngày mai ăn bào ngư. Cả nhà đều đồng ý, chỉ có mình bà AI ra mặt mày ủ rũ. Chẳng lẽ mình lại phải xuống biển sao? Cô chị gái xấu xí sửa máy tính phải tốn đến 200.000 won. Em gái xinh đẹp thì lại được sửa miễn phí, còn được tặng gói bảo hành suốt đời. Hi Bong chăm sóc cho khách hàng vừa nhìn liền cảm thấy thẩm mỹ viện này không đáng tin.
Nhân viên xấu như vậy nhất định chế độ chăm sóc ở đây không hiệu quả, nhưng đổi lại nếu là Ji Eun, khách hàng lập tức lật mặt, còn nâng cấp lên gói chăm sóc cao cấp nhất. Mẹ kế khuyên nếu như không có việc gì thì ở trong văn phòng đừng có ra ngoài, nếu không sẽ ảnh hưởng tới tình hình kinh doanh của thẩm mỹ viện. Sau khi về nhà, Hy Bong liền than thở với bố tất cả mọi người không chừa một ai đều đối xử không ra gì với một người con gái xấu xí như cô ấy. Vì để an ủi con gái, Suk Hoan đã lấy ra 20.000 won để Hy Bong thay đổi kiểu tóc, mà vừa hay lúc này Ji Eun đi vào phòng, nhìn thấy bố cho chị gái tiền tiêu vặt liền làm nũng nói mình muốn đi hấp tóc, không ngờ rằng bố liền phân biệt đối xử, lấy một tấm thẻ ra nói con gái xinh đẹp cứ quẹt thoải mái. Sau khi tới tiệm tóc, tất cả mọi người đều vây quanh Ji Eun. Hy Bong có gọi cả ngày thì cũng không ai quan tâm cô ấy, khó khăn lắm mới chọn được một kiểu tóc, thì chủ tiệm lại nói rằng nó không hợp với cô, bởi vì kiểu tóc này chỉ phù hợp với những cô gái xinh đẹp thôi. Sau đó anh ta còn gợi ý cho cô vài kiểu tóc dành cho các bà thím. Hy Bong không chịu thua, quyết định sẽ làm cùng kiểu với Ji Eun, mơ mộng rằng sau khi làm tóc xong vô số các chàng trai sẽ về quanh cô. Hy Bong tưởng tượng trong hạnh phúc, nhưng không ngờ rằng dù bỏ ra số tiền như nhau, nhưng thái độ phục vụ lại khác xa một trời một vực. Hy Bong bị bọt bắn lên hết mặt thì thôi đi, lúc rửa mặt lại suy chút nữa bị chết nhạt, còn Ji Eun lại được đối xử rất nhẹ nhàng. Sau khi làm tóc xong, đầu của Hy Bong không khác gì một cái tổ quạ cả, còn Ji Eun lại càng thêm xinh đẹp. Điều này khiến cô ấy cảm thấy thật không công bằng. Trên đường về nhà, một ông lão đang đi về phía trước mà không chú ý đến chiếc xe hơi đang lùi xe. Hy Bong không màng nguy hiểm chạy nhanh lên phía trước cứu được ông lão. Ông lão liền bày tỏ sự cảm ơn đối với Hy Bong. Cô ấy sợ ông lão sẽ xảy ra chuyện nên muốn đưa ông tới bệnh viện để kiểm tra, nhưng ông lão lại từ chối cô. Hóa ra cho dù là ông lão 70 tuổi thì cũng thích cái đẹp. Không sao đâu, không cần cháu, để cô bé kia dìu ta lên là được rồi. Sao ạ, cháu khỏe hơn cô ấy mà. Nhưng mà cô ấy xinh đẹp hơn. Người chú cúi người buộc dây giày. Thằng cháu trai liền đưa tay lên lén lút đi đến phía sau anh ấy xem ta đây. Nhìn thấy chú đau không nói thành lời, thằng cháu trai trước mặt các chị gái xinh đẹp hùng hồn mà nói rằng lẽ nào bệnh trĩ của chú vẫn chưa khỏi sao, nào để cháu xoa bóp cho chú. Ji Ho mắc chứng ám ảnh rối loạn cưỡng chế vô cùng nặng, nhưng lại thu nhận người anh em kết nghĩa bừa bộn An. Mỗi ngày đều thức dậy đúng 6 giờ 30 phút. Đồng hồ vừa reo lên một tiếng, Ji Ho lập tức thức dậy, dọn dẹp căn phòng một lượt không bỏ sót bất kỳ ngóc ngách nào. Chỉ có những lúc dọn dẹp anh ấy mới cảm thấy vui vẻ, nhưng chỉ cần An về đến nhà liền khiến ngôi nhà trở nên lộn xộn. Ji Ho lại phải dọn dẹp lại một lần nữa, mà An còn kéo theo một tên say rượu về nhà. Khó khăn lắm Ji Ho mới đuổi được người đàn ông kia ra khỏi nhà. An sau khi uống say liền đi ra từ nhà vệ sinh, không những mặc nhầm quần của Ji Ho, hơn nữa còn dùng nhầm bàn chải của Ji Ho, vốn nghĩ rằng có người anh em lôi thôi như vậy là quá đủ rồi. Nào ngờ cậu cháu trai Seo Jun cũng tới ăn nhờ ở đậu nhà anh, mà Seo Jun lại rất thích phim kinh dị. Những lúc Ji Ho đi vệ sinh đứng ở bên ngoài tắt điện giả vờ có ma quỷ để dọa anh ấy, hơn nữa còn nhân lúc anh ấy làm việc để quấy nhiễu anh. Seo Jun nói muốn giúp đỡ nhưng Ji Ho sợ anh ấy sẽ làm loạn, cho nên liền bảo anh đứng yên không được động vào. Seo Jun liền nhìn chằm chằm chú mình mà quả là đứng yên thật. Ji Ho bê cà phê ra cho khách. Seo Jun đi tới nói với anh rằng dây giày của anh bị tuột rồi. Ji Ho cho rằng đứa trẻ này cuối cùng cũng hiểu chuyện rồi, nhưng khi anh vừa mới cúi xuống buộc dây giày thì Seo Jun liền giơ tay lên đứng phía sau lưng anh xem ta đây. Ji Ho đau đớn nhăn nhó mặt mày. Seo Jun vẫn sợ anh ấy chưa đủ mất mặt. Chú ơi, có đau không? Bệnh trĩ của chú vẫn chưa khỏi sao, phải làm sao đây? Ji Ho lên lớp dạy các bạn nhỏ pha cà phê. Seo Jun liền lén lút đi vào trong lớp, nhân lúc Ji Ho không chú ý kéo quần anh ấy xuống trước mặt tất cả các bạn học sinh. Chú ơi, trên quần của chú có gì thế, bệnh trĩ vẫn chưa khỏi sao? Ji Ho bình tĩnh kéo chiếc tạp dề ra rồi kéo quần lên. Giờ đây anh đã bị thằng nhóc đen đủi này rèn luyện thành một người có ý chí sắt đá. Hóa ra các bà lão ở Hàn Quốc khi đi ăn tiệc cũng cầm theo túi bóng rồi đổ vào trong túi những món ngon nhất trên bàn, hận không thể nhét hết đồ ăn vào trong túi, nhét đầy đến nỗi chiếc túi đã không thể chứa được nữa, vì sợ rằng giờ mà ra ngoài thì không bỏ số tiền bỏ ra. Thế là bà ta liền mở chiếc túi đắt đỏ của bà Hai Gian ra rồi nhét đồ ăn vào trong. Hai bà cháu họ ăn uống điên cuồng, đến đồ ăn người khác ăn thừa bà ấy ra cũng lấy về. Nhìn thấy thế thì bà Hai Gian vô cùng xấu hổ. Trước mặt bạn bè, bà Hai Gian đã khiến cho bà ấy vô cùng mất mặt. Bữa tiệc kết thúc, bà Hai Gian nhấc túi dậy ra về, mà lại không hề biết rằng bà ấy ra đã nhét đồ ăn thừa vào túi của mình. Nhân viên đột nhiên đi tới nói có người tố cáo bọn họ mang đồ ăn về, nên họ muốn kiểm tra túi của bà ấy. Bà Hai Gian vô cùng tức giận mở túi ra để mọi người kiểm tra. Ôi trời ạ, người có tiền mà vẫn làm ra chuyện này sao? Bà Hai Gian vô cùng xấu hổ muốn tìm một cái lỗ chui xuống. Còn bà ấy ra thì lại cười xấu xa, bởi vì bị mất thể diện là Hai Gian liền đổ bệnh. Bà ấy ra bê một bát cháo tới cầu xin bà ấy hãy tha thứ cho mình. Nếu không phải do bà Hai Gian bỏ ra nhiều tiền như vậy thì bà ấy đã không lấy nhiều đến vậy, mà bát cháo này là dùng bào ngư lấy về mà nấu ra. Bà Hai Gian nghe thấy vậy tức đến nỗi suýt chút nữa thì tắc thở. Bà Hai Gian vứt những lọ mỹ phẩm hết hạn vào trong thùng rác. Bà ấy ra liền nhặt lên, còn thừa nhiều thế này vứt đi thì quá là đáng tiếc rồi. Nói xong còn thoa lên mặt bà Hai Gian vội và ngăn bà ta lại, nói với bà ta rằng cái này để bôi vào chân. Nhưng bà ấy ra không chút bận tâm, liền nói dù gì cũng là bôi lên trên người, sao lại phải phân cao thấp. Bà Hai Gian lấy ra những bộ quần áo mà mình phải giặt, dặn đi dặn lại bà ấy ra nhất định phải mang đi giặt khô.
Bà ấy ra ngoài miệng thì nghe lời nhưng sau đó lại mang đi giặt tay. Cho dù có không tiêu tiền của bản thân, 1 đồng bà ấy cũng không nỡ tiêu. Kết quả là số quần áo hàng hiệu của bà Hai Gian bị bà ấy giặt thành một đống rẻ lau. Sau khi bà Hai Gian ngủ say, bà ấy ra mới dám quay về phòng. Bà ấy lặng lẽ tắt điều hòa và tivi đi, không ngờ rằng bà Hai Gian chưa hề ngủ. Trời nóng như thế này bà tắt điều hòa đi làm gì? Hóa ra bà ấy ra tiết tiền điện, nhìn thấy bà Hai Gian không vui, bà ấy chỉ đành mở điều hòa lên. Nửa đêm bà Hai Gian vì quá nóng nên đã tỉnh dậy, cho rằng bản thân mình ngủ mơ nên đã tắt điều hòa. Sau khi mở lên liền nằm xuống ngủ tiếp, nhưng chưa bao lâu khắp người toàn làm mồ hôi. Lần này bà ấy cứ nghĩ rằng điều hòa có vấn đề. Sau khi kiểm tra thì nó không sao hết, thế là bà ấy lại bật lên rồi đi ngủ tiếp. Chưa được bao lâu bà ấy lại mồ hôi nhễ nhại, nhìn xuống chỗ bà ấy ra, bà ấy liền hiểu ra mọi chuyện. Bà ấy bật điều hòa lên rồi giả vờ ngáy, chỉ nhìn thấy bà ấy ra lén lút tỉnh dậy, tắt điều hòa đi. Lúc này bà Hai Gian thức đến phát điên, trời thì nóng bà cứ tắt điều hòa đi làm gì chứ? Bà ấy ra tiếc tiền điện nhưng bà Hai Gian lại nói tiền điện không cần bà ấy trả. Tôi nóng tôi không chịu được, mau chóng mở điều hòa lên. Kết quả là sáng sớm hôm sau khắp người bà Hai Gian toàn làm mụn. Hóa ra là do bà ấy ra vẫn tiếc tiền điện tắt điều hòa đi rồi mở cửa sổ ra. Không ngờ rằng căn chung cư này lại không có rèm cửa, mà mỗi thì chỉ đốt mình bà Hai Gian. Chuyện này khiến bà Hai Gian thức đến phát điên. Hai chị em ruột cãi nhau, người đen đủi lại là Hy Bong. Gia Iun cướp lấy cốc cà phê của Hy Bong rồi đổ lên chiếc áo của cô. Nhìn thấy cô ấy lo lắng như vậy, Gia Iun mới biết mình đã báo thù nhầm người rồi. Đó là chiếc áo mà Hy Bong đã phải tiết kiệm tiền rất lâu mới mua được. Gia Iun giấu điện thoại của Ji Iun ở trong nhà vệ sinh, nhưng lại khiến người qua đường như Hy Bong sập bẫy ngã chồng vó ở trong nhà vệ sinh. Nghe giống như là có thứ gì đó vô cùng nặng rơi xuống vậy. Lấy lên xem thì ra đó là dầu xả tóc. Ji Iun nhìn thấy thế liền hiểu ra đây là cái bẫy mà em gái gài cô. Ji Iun tức tối chạy tới tìm em gái tính sổ. Gia Iun liền lấy con gấu trên giường của Ji Iun. Đây là món đồ chơi mà mẹ mua cho hai chị em họ nhưng lại bị chị độc chiếm. Bây giờ cô ấy cũng có quyền cắt nó làm đôi. Nửa đêm Ji Iun vẫn đang kể lể chuyện của em gái với oppa, ồn đến mức khiến Hy Bong không tài nào chợp mắt được. Ngày hôm sau Ji Iun bê một ly cà phê lạnh đến giả vờ xin lỗi em gái. Gia Iun ngửi một lát liền phát hiện ra bên trong có cho thuốc sổ, mà trận chiến giữa hai chị em họ chính thức bắt đầu. Gia Iun cắt đứt toàn bộ dây chuyền của chị gái, đến đồng hồ cũng không tha. Còn Ji Iun thì dính hết sách của em gái lại, bài tập cũng bị xé nát. Giày cao gót của chị gái thì toàn là nước, dây giày của em gái thì bị buộc lại với nhau. Thấy vậy Shin Hye liền gọi 3 người tới. Hôm nay cửa tiệm của dì mới khai trương, bảo chị em họ cùng nhau tới đó chúc mừng, tiện thể có thể vun đắp tình cảm. Kết quả là hai chị em họ lại bắt đầu cãi cọ. Hy Bong vừa phải lái xe vừa phải can ngăn họ. Đến trạm đổ xăng, Hy Bong liền trốn vào nhà vệ sinh để hai chị em họ bình tĩnh lại. Nhưng khi cô ấy quay lại xe lại không thấy bóng dáng của Ji Iun đâu. Thì Gia Iun nói rằng chị mình tức giận tự gọi xe đi trước rồi. Hy Bong liền tin lời của Gia Iun lái xe rời đi. Ôi trông giống xe của nhà mình quá này, dừng lại dừng lại. Ji Iun ngồi trên xe taxi rồi ép bọn họ dừng lại. Hy Bong lúc này mới biết đã mắc bẫy của Gia Iun. Ji Iun liền chui vào trong xe đánh cho Gia Iun một trận, khiến cho Hy Bong suýt chút nữa thì bị đè chết. Cho tận đến khi trời tối 3 người họ mới đến được quán của dì. Hai chị em họ vẫn cãi lộn không ngừng. Hy Bong lúc này không thể nhịn được nữa. Làm gì có chị em ruột nào mà lại coi nhau như kẻ thù vậy cơ chứ. Nhưng khi quay lại họ liền thấy dì và mẹ vì một chuyện nhỏ xíu mà xông vào cãi nhau. Hy Bong lúc này mới hiểu ra hóa ra chị em nhà này là do di truyền. Hai người họ sắp đói chết rồi, nhìn thấy đồ ăn thừa của nhà hàng xóm. Cậu em trai định lấy lên ăn nhưng anh trai lại giữ cậu lại. Cho dù chúng ta có nghèo cũng không được nhặt rác ăn. Lúc này em trai nhặt được một ít thịt ở dưới đất. Hai người họ liền sáng mắt lên, hai người đang tính toán để chiêm miếng thịt kia ra. Đột nhiên Súc Hoan đi qua khiến cho bọn họ ngại ngùng mà đứng dậy. Súc Hoan nhìn thấy họ thì liền hỏi mấy câu hai người ăn cơm chưa. Mà anh em họ thế mà lại mặt dày đến ăn trực. Bà AI ra lấy 2 đĩa đồ ăn kèm đặc trưng của Hàn Quốc ra chiêu đãi bọn họ, rồi lại bê ra 2 bát cơm lớn. Nhưng hai người lại nhìn chằm chằm vào nồi canh đang nấu trên bếp. Canh đã nấu xong chưa ạ? Hình như nấu sắp xong rồi, canh sắp bị nhão rồi. Đây là để cho bọn trẻ nhà tôi ăn. Hai người họ đi xem mắt vì không có tiền nên chỉ có thể nhìn các cô gái ăn, khiến cho hai người bọn họ ngồi đối diện không ngừng nuốt nước bọt. Hai cô gái hỏi bọn họ vì sao không gọi món đi. Anh trai vì để giữ thể diện nói dối rằng mình đã ăn món bít tết rất đắt đỏ rồi. Nhưng bụng của cậu em trai đột nhiên lại kêu lên. Hai cô gái ngại ngùng đứng dậy đi rửa tay. Cậu em nhìn chằm chằm vào con tôm trong đĩa rồi vội vàng đút vào miệng. Hai cô gái gầy như vậy nhất định là đã ăn no rồi, không thể lãng phí đồ ăn thừa, mà anh trai cũng không nhịn được nữa, ôm lấy đĩa mì rồi gục mặt xuống ăn. Cậu em trai nhìn thấy thế bản thân cũng không thể kém cạnh, cũng vội vàng bê đĩa mì thừa lên rồi ăn lấy ăn để. Hai cô gái đi từ nhà vệ sinh ra nhìn thấy bộ dạng xấu xí của bọn họ kinh hãi mà rời đi. Buổi xem mắt cũng vì thế mà thất bại hoàn toàn. Nhưng hai người họ vẫn không quên việc ăn. Không bao lâu sau hai người họ lại nghèo rớt mồng tơi, chỉ còn sót lại duy nhất một gói mì. Vì để công bằng mỗi người sẽ lần lượt ăn mỗi người một miếng. Em trai liền gắp một miếng to chưa kịp ăn đã bị bỏng miệng phải vội vàng nhả ra. Anh trai thấy vậy liền nói vậy là coi như đã ăn rồi, cướp bát mì lại rồi ăn một miếng lớn. Em trai vừa gắp mì lên nhìn thấy biểu cảm hung dữ của anh trai, cậu ấy chỉ có thể ăn một miếng bé. Kết quả là đến lượt anh trai lại ăn một gắp mì to, nước mì còn sót lại cũng không thể lãng phí.
cũng là một người một hớp lần lượt uống. Anh trai uống một ngụm lớn rồi cảm thấy đúng là mỹ vị trần gian. Tiếp đấy nhìn vào yết hầu của cậu em trai, liền phát hiện anh ấy đã uống 2 hớp. Thế là anh trai liền xông tới nói cậu phạm luật, số nước mì còn lại sẽ thuộc về anh ta. Mà việc làm đó khiến cậu em trai tức tối cho anh ta một đấm. Hai anh em họ cũng vì một bát nước mì mà đánh nhau. Cậu cháu trai vác theo chiếc cặp nặng nề, bên trong toàn bộ là những chai rỗng. Hai bà cháu họ liền vô cùng vui mừng, nhiều chai lọ như vậy có thể bán được rất nhiều tiền. Shin Hye không dám tin bà ấy có nhiều tiền như vậy, con trai lo ăn lo ở mà vẫn phải đi nhặt rác ở bên ngoài. Mark Bong liền tự hào nói rằng cậu bé đã phát hiện ra một chiếc hộp pizza ở trong thùng rác, bên trong còn có 2 vé khuyến mãi. Bà Aiza liền khen cậu bé giỏi giang, nếu như lại nhặt được 2 cái vé nữa là họ có thể ăn được pizza rồi. Hai bà cháu vui vẻ đến mức lăn qua lăn lại, nhưng Shin Hye lại vội vàng giáo dục lại con trai. Bây giờ con đã là con trai của gia đình có địa vị trong xã hội, không được đi nhặt rác nữa. Bà Aiza nghe thấy vậy thì vô cùng tủi thân, bởi vì thói quen của Mark Bong đều là do bà ấy dạy. Mark Bong chạy tới phòng làm việc của mẹ kế, trong tay còn cầm một chiếc hộp, bởi vì cảm thấy cơm trưa ở trường rất ngon nên cậu bé để gói mang về cho mẹ. Shin Hye mặc dù rất không thích nhưng vì tấm lòng của con trai cô ấy vẫn cố gắng nhét nó vào trong miệng. Sau đó cậu bé lại lấy ra một hộp sữa, mẹ sợ cậu bé không đủ dinh dưỡng liền bảo cậu lần sau nhớ để lại uống. Không ngờ rằng trong cặp của Mark Bong có rất nhiều, mà trên vỏ của hộp sữa còn dính rất nhiều bùn. Những lọ sữa này vậy mà lại được nhặt từ trong thùng rác. Mark Bong không những bỏ xuống dưới máy bán nước nhặt tiền xu do người khác làm rơi, mà đến cây kem đã rơi xuống đất cũng liền nhặt lên rồi trực tiếp cho vào miệng. Nhìn thấy thế gia đình giàu có liền bày ra bộ mặt chê bai. Thậm chí Mark Bong còn chạy đến thùng rác vì không tìm thấy được thứ gì vừa ý, liền chạy đến bãi cỏ nhặt về toàn những thứ kỳ lạ, rồi làm thành một chiếc móc điện thoại tặng cho mẹ kế. Vì để không khiến Mark Bong buồn, Shin Hye chỉ đành nhận lấy món quà của cậu. Ngày hôm sau, Shin Hye đang nói chuyện làm ăn với khách hàng, Mark Bong trực tiếp đẩy cửa đi vào kéo cặp xuống muốn khoe với Shin Hye chiến lợi phẩm mà mình nhặt được. Shin Hye khó khăn lắm mới dỗ được cậu ra ngoài thì điện thoại bỗng đổ chuông. Shin Hye không dám nghe Mark Bong lại bày ra bộ dạng đầy mong chờ nhìn bà ấy. Shin Hye chỉ đành đứng dậy lấy điện thoại, nhìn thấy chiếc móc điện thoại khoa trương của cô ấy, khách hàng liền cười lớn, trong đó không hề ăn nhập gì với phong cách ăn mặc tinh tế của cô ấy. Cô em gái nhà giàu coi thường cô chị nhà nghèo, hơn nữa còn coi cô ấy thành người giúp việc rồi thỏa sức sai khiến. Hee Bong vừa dọn dẹp còn phải hầu hạ Ji Eun lấy cái này rồi lại lấy cái kia. Một lúc sau Ji Eun liền kêu nóng rồi lại bắt đầu sai khiến cô ấy đi bật điều hòa. Hee Bong đột nhiên nhận ra không đúng, dựa vào đâu mà tôi phải hầu hạ cô cơ chứ? Mọi người đều là con gái trong nhà, dựa vào đâu mà chỉ có mình tôi phải dọn dẹp cơ chứ? Cái này không phải chị rất giỏi sao, không phải chị vẫn luôn dọn dẹp đó sao? Cái gì cơ? Cậu em U Bong gõ cửa đi vào, liền bị Ji Eun bắt lại rồi bóc lột sức lao động. Máy hút bụi vừa kêu lên cô ta liền chê ồn ào, rồi bảo U Bong lấy cây lau nhà ra để dọn dẹp. Hee Bong đến nhà bếp uống nước, cậu em Mark Bong chạy đến cũng muốn uống một cốc, nhưng lại bê lên tầng, hóa ra lại là Ji Eun sai cậu bé đi lấy nước. Đến khi tới công ty, Ji Eun lại nói mình đói, cô muốn Hee Bong đi mua sandwich cho mình, bởi vì bên ngoài rất nóng, cô ấy rất sợ sẽ bị đen. Hee Bong liền từ chối. Cô ta lại tìm đến An, không chỉ nói muốn ăn sandwich, hơn nữa còn nói muốn uống một ly cà phê lạnh. Lúc ăn không may làm bẩn quần áo, cô ta lại bảo Hee Bong về nhà giúp mình mang quần áo sạch đến đây. Hee Bong vì bận việc nên không giúp cô ta. Trước khi đi, Ji Eun liền nhét rác vào tay của đồng nghiệp, bảo cô ấy giúp mình vứt vào thùng rác. Cuối cùng vẫn là bà Aiza mang quần áo đến cho cô ta, hơn nữa còn phải cầm cho Ji Eun lựa chọn. Mà Suk Hwan cũng không thoát khỏi đi shopping cùng với Ji Eun, làm tài xế cho cô ta cả ngày mệt đến nỗi gãy cả lưng. Nghe thấy Hee Bong nói chuẩn bị đi siêu thị, cô ta liền sai Hee Bong mua giúp mình một ít đồ. Hee Bong không đồng ý, kết quả là hai người cùng ra ngoài. Ji Eun liền coi cô ấy thành trợ lý của mình, đem hết quần áo muốn thử vứt lên người Hee Bong, đến túi xách cũng vứt lên trên người cô ấy. Không bao lâu sau, Hee Bong liền phải xách hết túi to lại đến túi nhỏ, mà chúng lại toàn bộ là đồ do Ji Eun mua. Ji Eun vô tình gặp được bạn ở đây, anh ta trực tiếp khen ngợi Ji Eun xinh đẹp giống như người nổi tiếng vậy, còn nhầm Hee Bong ở bên cạnh thành trợ lý của cô ấy. Ji Eun nghe thấy vậy thì vui như hoa, rồi nói Hee Bong chính là trợ lý của mình, mà chuyện này khiến Hee Bong không thể nhẫn nhịn được nữa, vứt hết đồ của cô ta xuống tức tối mà rời đi. Hee Bong à, sao chị giận chứ? Ji Eun à, cô không sao chứ? Cuối cùng Hee Bong vẫn mềm lòng, cõng Ji Eun lại còn phải cõng theo đống đồ của cô ta về nhà. Gia đình nghèo này tới ăn lẩu, cả một đĩa thịt bò được đổ xuống, còn chưa đợi thịt bò chín đã bị họ vớt sạch sẽ, ai ai cũng nhét đầy vào miệng, sợ rằng nếu như ăn chậm một chút người khác sẽ ăn hết phần của mình. Gia đình giàu có nhìn thấy bọn họ ăn liền bày ra bộ mặt chê bai. Hee Bong nghe thấy miễn phí bia thì ra sức uống hết ly này đến ly khác. Bà Aiza nhận lúc mọi người không để ý liền lấy trộm rau nhét đầy vào túi của mình, mà cậu con út này thì càng lợi hại hơn, trực tiếp bê đĩa thịt thừa ở bàn khác sang. Cả nhà họ đều thấy chuyện này rất bình thường, nhưng gia đình giàu có lại vì thế mà không nuốt nổi thức ăn. Thẩm mỹ viện mà người mẹ giàu có mở, chuẩn bị phải tổ chức một buổi party kỷ niệm 5 năm thành lập, mà chắc chắn sẽ có rất nhiều khách quý tới tham dự. Vừa nghĩ đến cách ăn uống như hổ đói của gia đình nhà chồng, nhất định sẽ bị lột tẩy trong bữa tiệc. Thế là Shin Hye quyết định sẽ tiến hành một cuộc cải tạo đối với họ. Bà ấy mua cho mỗi người một bộ lễ phục vô cùng đắt đỏ, nhưng quần áo có đắt đến đâu cũng không thể che đi cái bụng bia của Suk Hwan.
Chiếc váy của Hy Bong chật đến nỗi không thể kéo lên được, đeo thêm đôi giày cao gót khiến cô ấy không thể thở nổi. Shin Hye vừa nhìn thấy liền nói rằng cả hai bố con họ đều sẽ phải giảm cân. Lúc ăn tối, Shin Hye lấy lại bát cơm của hai bố con họ rồi đổi thành 2 đĩa salad. Thói quen ăn uống xuồng xã của U Bong cũng bị mẹ nhắc nhở. Thói quen nhặt thức ăn của Mark Bong càng không được xuất hiện. Đến đêm, Hy Bong chạy đến phòng bếp tìm đồ ăn, vừa nhìn liền phát hiện ra bố đang lén ăn ở dưới gầm bàn, mà hai bố con họ liền bị bắt gian tại trận. Thế là họ liền phải tăng cường chạy bộ vào buổi tối, đốt cháy số calo của chỗ thức ăn ban nãy. Dưới sự nỗ lực của Shin Hye, U Bong đã không còn ăn cơm như hổ đói nữa. Hy Bong cũng mặc vừa chiếc váy kia. Cả nhà họ tập hợp lại bước những bước đi tự tin đến buổi tiệc, mà thông qua huấn luyện quả nhiên có hiệu quả. Gia đình nghèo đã có những thay đổi nhất định, đối mặt với khách mời cũng vô cùng nhã nhặn. Shin Hye đưa khách quý vào trong phòng bàn chuyện làm ăn, không ngờ rằng lúc ra ngoài gia đình nghèo khó lại quay về hình dạng ban đầu. Súc Hoan say xỉn làm loạn, Hy Bong cầm cả chai rượu uống. U Bong lại ăn uống thua lỗ, đồ ăn rơi xuống đất không thể lãng phí, đều đã bị Mark Bong nhặt lên ăn. Bà Aiza cũng không bỏ được thói xấu nhét hết đồ ăn thừa vào trong túi, mà khách quý nhìn thấy cảnh này kinh ngạc đến mức không nói lên lời. Không ngờ rằng gia đình giàu có xinh đẹp này lại có một đám người như thế. Shin Hye khóc không được mà cười cũng chẳng xong. Muốn thay đổi thói quen của một người làm gì dễ dàng như vậy. Điện thoại reo lên không ngừng. Ở trong điện thoại, Ji Ho liền mở túi xách của bạn gái ngồi cạnh, vậy mà bên trong toàn là giấy đã dùng rồi. Mọi người xung quanh không ngừng quá oán hận. Anh ấy đành vượt qua căn bệnh sạch sẽ của mình, cho tay vào túi để lấy điện thoại ra. Đột nhiên một cảm giác dính dính xuất hiện tay anh, vậy mà lại dính nước mũi. Hóa ra Ji Hun có tình cảm với anh, luôn tìm cách để tiếp cận với anh, nhưng mỗi lần định giờ trò thì trai thẳng Ji Ho đều không dính bẫy của cô. Ji Ho dạy các bạn nhỏ cách pha cà phê. Ji Eun liền chạy tới đó, phát hiện ra Ji Ho vì căn bệnh rối loạn ám ảnh cưỡng chế mà không cách nào lại gần với các bạn nhỏ. Nhân lúc anh ấy ra ngoài nghe điện thoại, Ji Eun đã để các bạn nhỏ vây quanh mình. Cô Thiên Kim tiểu thư kiêu ngạo vậy mà lại thân thiện như vậy, khiến Ji Ho nảy sinh chút hiếu kỳ với cô, chủ động hẹn cô cùng đi xem phim. Không ngờ rằng cô ấy đã hiện nguyên hình, liên tục xì mũi những tờ giấy dùng xong liền nhét luôn vào túi, còn đạp chân vào những khán giả ngồi phía trước. Nhưng bởi vì xinh đẹp nên anh trai lập tức hết giận. Tiếp đó Ji Eun lại bắt đầu lớn tiếng gọi điện thoại, vừa nói vừa cười, mọi người liền không ngừng bàn tán về cô ta. Ji Eun vô cùng ngại ngùng, phim vừa mới bắt đầu Ji Eun liền chạy đi vệ sinh, mà chuông điện thoại của cô ta lại kêu không ngừng. Ji Eun liền giả vờ không nghe thấy, nhưng vì mọi người đều đang phàn nàn về tiếng chuông nên anh đành phải mở túi của Ji Eun ra, bên trong toàn là những tờ giấy đã dùng rồi. Ji Eun lấy hết dũng khí cho tay vào trong, muốn lấy điện thoại ra để tắt chuông đi, nhưng lại đột nhiên chạm vào thứ gì đó nhờn nhờn. Lấy tay ra thì trên tay anh vậy mà lại dính nước mũi của Ji Eun, mà chuyện này khiến căn bệnh sạch sẽ của Ji Ho phát tác, lấy giấy ra rồi điên cuồng lau ngón tay kia đi. Bà Hai Gian mặc một bộ quần áo nhập khẩu vài trăm ngàn won, các bà thím thấy vậy thì khen ngợi không ngớt. Bà Aiza mặc bộ đồ bán ở lề đường vài nghìn won thì các bà thím liền chê bai. Trung tâm người cao tổ chức hoạt động ngoài trời, các bà thím có tiền đều cầm những cây gậy leo núi chuyên nghiệp, chỉ có duy nhất mình bà Aiza vì tiết kiệm tiền đã nhặt 2 cây gỗ làm gậy leo núi. Bà Hai Gian chê bà Aiza thật mất mặt, khiến cho bà ấy vô cùng xấu hổ. Đột nhiên một tên trộm cướp túi tiền của bà Hai Gian rồi tháo chạy. Bà Aiza thấy thế thì liền đuổi theo hắn, còn bà Hai Gian liền bị dọa cho không dám chạy nửa bước. Bà ấy chạy một mạch đến chỗ của đám ăn trộm thở hổn hển, rồi yêu cầu bọn chúng trả lại túi cho mình. Bọn ăn cắp thấy người trước mặt chỉ là một bà lão, liền khinh thường bảo bà ấy mau cút đi, mà ánh mắt của bà ia bỗng trở nên sắc bén, một đấm rồi lại 2 đá mà hạ gục tên ăn trộm. Hóa ra bà Aiza quê mùa lại là một cao thủ võ thuật giấu nghề, xử lý mấy tên ăn trộm này không là gì so với bà ấy hết. Rất nhanh dựa vào sức lực của một mình bà ấy đã giải quyết 3 tên ăn trộm kia. Bà Aiza nhặt túi tiền lên, bà Hai Gian trốn ở một góc bị cảnh tượng trước mặt làm cho kinh ngạc. Thấy vậy bà Aiza liền vội vàng giả dạng thành bộ dạng khép nhét, cảm ơn mấy tên trộm đã trả lại túi cho mình. Sau khi về nhà, thái độ của bà Hai Gian liền thay đổi, đến nói chuyện cũng không dám lớn tiếng, nhưng nhìn thấy bộ dạng chỉ biết làm việc nhà giống ngày thường của bà ia, bà ấy liền nghĩ rằng sáng nay mình đã nhìn nhầm, mà không biết rằng cao thủ thực sự sẽ luôn giấu đi năng lực của mình. Dám liệu có thể thổi tắt nến hay không? Để có được câu trả lời, Seo Jun điên cuồng ăn hết 2 cân khoai, sau đó đặt mông xuống cạnh ngọn nến chuẩn bị phóng ra khí độc. Mark Bong cầm điện thoại để quay lại nhưng đã hơn 20 phút rồi, anh ấy vẫn không đánh được quả giám nào. Seo Jun vận nội công, kết quả liền bị nhựa nến làm bỏng mông. Hóa ra Mark Bong đã đến tuổi tò mò, chuyện gì cũng chạy đến hỏi người lớn, không phải là hỏi vì sao chị gái lại trông xấu như vậy, thì cũng là hỏi vì sao bố mẹ lại đánh nhau trên giường vào buổi tối. Trời ơi, đi ngủ thôi đi thôi. Hôm nay cậu bé lại bám lấy bà Aiza. Bà ơi, bao giờ thì bà chết ạ? Câu hỏi của cậu bé khiến bà Hai Gian vô cùng chán ghét. Súc Hoan liền kiên nhẫn mà nói với cậu rằng con người sau khi chết thì sẽ lên thiên đường. Nhưng Mark Bong lại nói vì sao bố lại biết, lẽ nào bố đã chết một lần rồi sao? May mà Shin Hye nhanh trí mua cho cậu một quyển bách khoa toàn thư, bảo cậu ấy nếu có câu hỏi gì thì đọc quyển sách này. Như vậy mọi người cũng được yên tĩnh. Không ngờ rằng hiệu quả lại ngược lại. Mark Bong sau khi xem quyển sách kia, các câu hỏi ngày càng nhiều. Cậu bé bám lấy Shin Hye hỏi cả một ngày trời. Mẹ ơi, con có chỗ muốn hỏi, vì sao đèn lại sáng ạ? Mẹ ơi, vì sao trời lại mưa ạ? Các câu hỏi của cậu bé quả thật nhiều, dày vò Shin Hye đến nỗi không nói lên lời.
Hôm nay Mark Bong lại hỏi một câu hỏi kỳ lạ. Vừa hay hàng xóm Seo Jun tới nhà hai người họ bắt đầu thảo luận với nhau. Không ngờ rằng lần này cậu lại đụng trúng đối thủ rồi. Seo Jun còn là người hay tò mò hơn cả Mark Bong. Anh ấy kéo cậu ra khỏi nhà rồi đi đánh nhau với mèo hoang, nghiên cứu xem người có thể đánh thắng mèo được không. Kết quả liền bị mèo cào cho toàn thân xước sát. Mark Bong cảm thấy không thú vị liền muốn về nhà. Seo Jun liền kéo tay cậu bé lại để đi nghiên cứu xem rắm có thể dập được nến không. Chỉ nhìn thấy anh ta điên cuồng ăn hết 2 cân khoai, sau đó bày sẵn tư thế nhắm chuẩn vào cây nến. Sau một lúc lâu cũng không đánh được quả rắm nào. Dày vò đến nỗi Mark Bong không còn muốn tò mò nữa. Giờ cậu chỉ muốn về nhà đi ngủ thôi. Seo Jun chỉ đành cố gắng hơn để vận nội công. Kết quả là anh bị nhựa nến làm bỏng cả mông, nhưng anh ta vẫn không từ bỏ, vẫn kiên trì ăn khoai. Mà chuyện này đã để lại một cái bóng đen tâm lý cho tâm hồn bé bỏng của Mark Bong. Sau đó Seo Jun lại tìm đến chỗ cậu ấy, cậu bé liền vội vàng trốn đi. Kể từ đó trở đi cậu không còn dám hỏi gì nữa. Học sinh hôn mê, cô giáo không nói nhiều lời liền tiến hành hô hấp nhân tạo cho cậu ấy, dọa cho học sinh tỉnh lại cũng không dám động đậy. U Bong ở trong phòng y tế nhớ lại cảnh tượng đó, cậu ta vô cùng sung sướng, chỉ nhìn thấy có người mở cửa anh ấy liền giả vờ ngủ. Trời ạ, đúng thật là không ngờ rằng nụ hôn đầu của mình lại là em ấy. Cô ơi, em không sao chứ, em nghe thấy hết rồi ạ. Thật ra đó cũng là nụ hôn đầu của em đó ạ. U Bong dùng mấy lời lẽ xiến xẩm mà nói với cô giáo em sẽ chịu trách nhiệm với cô. Nhưng mối quan hệ cô trò này cô giáo liền thẳng thừng từ chối. Hóa ra cảnh ban nãy đều là ảo tưởng của U Bong. Nhưng kể từ buổi học sau đó cậu ấy đều không nhịn được mà nhìn lén cô giáo. Cô giáo cúi người xuống nhặt bóng trong mắt của cậu ấy liền biến thành thế này đây. Cô giáo bảo mọi người hãy cố lên, cậu ấy liền lập tức hưng phấn. Cố lên nào, cố lên. Bộ dạng ấu trĩ của U Bong đều đã bị Gia Eun nhìn thấy. Vì để ra rẻ trước mặt cô giáo, U Bong đánh bóng vô cùng xuất sắc. Còn Gia Eun chỉ đứng yên một chỗ không chịu động đậy. Còn U Bong thì gấp càng đánh càng vào cầu. Kết quả là vì đánh bóng quá mạnh đã đánh trúng mặt của cô giáo. Từ đó về sau U Bong suốt ngày bám lấy cô giáo giúp cô ấy làm việc vặt, mà Gia Eun vẫn luôn bắt nạt cậu ấy. Nhìn thấy cảnh này liền tìm tới chỗ của Seo Jun. Không phải là cậu thích phim kinh dị sao, cho cậu một nhiệm vụ nhé. Nếu cậu có thể hoàn thành thì mình sẽ ở bên cậu. Ngày hôm sau trên sàn bóng, U Bong với một cú đánh bóng đã làm chuyển đổi cục diện của trận đấu. Mọi người vui mừng chúc mừng cậu ấy, đến cô giáo cũng khen ngợi U Bong. Mà Seo Jun đột nhiên tiến lại gần tụt quần của U Bong xuống. Ở Hàn Quốc sườn rất đắt đỏ, khó khăn lắm mới được ăn một lần, mà mỗi người cũng chỉ được 2 miếng. Sau khi ăn xong còn liếm sạch sẽ mấy đầu ngón tay. Bà Hai Gian vẫn chưa ăn đã bà Ai ra lại nói số sườn còn lại phải để dành cho Súc Hoan và cháu ngoại của bà ấy. Mà hai anh em nhà này lại càng nghèo hơn, đến kim chi cũng không có mà ăn. Nửa đêm đói đến mức không thể ngủ được, sau đó mặt dày mà chạy tới nhà hàng xóm để ăn trực. Hơn nữa còn lấy lý do là không phải là để kiếm miếng ăn mà là để củng cố tình hàng xóm. Súc Hoan rộng lượng lấy chỗ sườn còn lại ra. Hai anh em họ chảy hết nước miếng, đang định nhét miếng sườn vào miệng, bà Ai ra liền không vui. Sườn đắt như vậy đến bọn tôi cũng không nỡ ăn, các cậu sao lại dám đến ăn trực như vậy chứ? Thế là Súc Hoan liền nói sẽ tặng cho họ một ít kim chi. Hai anh em họ không chút khách khí, bà Ai ra liền nổi cơn thịnh nộ. Bà ấy khổ cực làm kim chi dựa vào đâu mà lại đưa cho hai người chỉ biết đến ăn trực vậy chứ? Hai anh em họ bị dọa cho không dám mở miệng ra. Mà Súc Hoan cũng là lần đầu tiên sau mấy chục năm chung sống, nhìn thấy mẹ vợ tức giận đến như vậy. Ngày hôm sau hai anh em họ vẫn không có tiền ăn cơm, liền ngồi trước cửa nhà hàng xóm do dự liệu có nên đến ăn trực hay không, nhưng lại sợ bà Ai ra hung dữ. Đang nói bà Ai ra liền đứng ở phía sau lưng họ. Hai anh em họ đến quán ăn, nghe nói nếu như có thể hoàn thành thử thách ăn mì gà cay thì sẽ có được phiếu ăn miễn phí, hơn nữa còn là 10 tấm vé đủ để hai anh em họ ăn trong 5 ngày. Đang định tham gia thử thách, bà Ai ra cũng tới góp vui, nói kiểu gì cũng không được để hai tên chuyên đi ăn trực này thắng được. Ông chủ nhìn thấy vậy liền thay đổi quy tắc trò chơi, ai ăn xong trước sẽ đưa phiếu miễn phí cho người đó. Mà bát mì gà cay đã được bê lên, tất cả mọi người đều chuẩn bị sẵn tâm thế chiến đấu. Cuộc thi bắt đầu, cậu em trai gắp một miếng mì lớn bỏ vào miệng, mà bà Ai ra cũng không hề kém cạnh. Rất nhanh hai người họ đã bị độ cay của bát mì làm cho gục ngã, vừa uống nước vừa kêu ca. Còn bà Ia lại tỏ ra chẳng hề hấn gì, nhanh gọn xử lý xong bát mì, bà đã chiến thắng. Hai anh em nhịn đói mấy ngày liền đến sức ngồi dậy cũng không có. Anh trai liền chạy tới nhìn bức ảnh của sư phụ mà phẫn nộ, lại vô tình phát hiện ra số quỹ đen của sư phụ. Hai người họ lập tức tới siêu thị, nghe thấy thông báo rằng mì đang giảm giá, đang tìm xem chỗ bán mì ở đâu thì nhìn thấy bà Ia đang đẩy xe mua hàng lướt qua họ như một cơn gió. Mấy người họ vì cướp lấy số mì giảm giá mà trận chiến tốc độ liền diễn ra ngay trong siêu thị. Xem ra hai anh em nhà này vì đói mà gấp rút quá rồi. Rất nhanh họ đã vượt qua hai bà cháu nhà Ai ra, cướp đi tất cả mì miễn phí. Mẹ chồng nghèo cầm chiếc điện thoại cũ đã thải ra của bà Thông Gia, nghe thấy âm thanh phát ra từ điện thoại bà còn tưởng có người ở trong đó. Nhìn thấy bộ dạng như chưa từng đến thế giới này của bà Thông Gia nhà giàu đã tỏ vẻ chê bai, sau đó đã chủ động dạy bà gửi tin nhắn như thế nào. Ngày hôm sau mọi người trong nhà đều nhận được tin nhắn của bà gửi cho U Bong một từ nhà có ý nghĩa nhắc nhở cậu nên về nhà sớm hơn, gửi cho con rể một chữ xe có nghĩa là bảo anh lái xe cẩn thận. Bà sợ rằng gửi nhiều chữ thì tiền phí sẽ đắt hơn, điều này khiến cả gia đình đều bật cười. Bà Thông Gia giàu có nói với bà tiền nhắn dù ngắn hay dài thì tiền phí đều giống nhau. Nghe xong bà lão nghèo liền hối hận vì vừa nãy không nhắn nhiều hơn. Lúc này bà lại nhận được tiền nhắn,
Người con trai rất vui vì bà đã có thêm bạn nhanh như vậy. Bà lão nghèo tự hào nói có một phú bà muốn cho bà vay 500 won còn không lấy lãi. Bà lão nghèo liên tục cảm ơn điện thoại, cảm ơn bà, cảm ơn bà. Mọi người đều biết đây là tin nhắn lừa đảo, chỉ có mỗi bà tin điều đó, bà còn ngồi đợi họ gửi tiền đến. Người con trai còn dạy bà gửi nhãn dán, biết được một tin nhắn chỉ một won. Bà lão nghèo thích thú như một đứa trẻ. Rất nhanh bà trở thành một chuyên gia về điện thoại, đến nỗi phú bà nhà giàu không biết đến chiếc bánh sinh nhật đang nổi tiếng, còn bà lão nghèo cái gì cũng nắm rõ trong lòng bàn tay. Bà còn chê cười phú bà giàu có dùng điện thoại lâu như vậy ngay cả lên mạng cũng không biết. Bà lão nghèo trở thành thiếu nữ nghiện điện thoại, ngay cả khi đối mặt với mọi người trong nhà bà cũng đều gửi tin nhắn để nói chuyện. Thật là gần như vậy còn gửi tin nhắn gì chứ. Buổi tối trước khi đi ngủ bà vẫn còn dùng điện thoại, làm ồn khiến phú bà giàu có không ngủ được. Bà lại trùm chăn gửi tin nhắn cho mọi người trong nhà, không quan tâm mọi người còn thức hay đã ngủ đã gửi tin nhắn hàng loạt. Sáng sớm hôm sau hai vợ chồng tỉnh dậy mở điện thoại ra xem, không ngờ đã nhận được hơn 10 tin nhắn. Tiếp sau đó đã không thấy điện thoại của bà đâu nữa. Điều này khiến bà rất lo lắng. Người con rể cũng nhận được tin nhắn thông báo tiền phí điện thoại. Mẹ gửi tin nhắn quá nhiều khiến tiền phí lên tới 300 won. Một người vốn hà tiện như bà lại nói tiền không phải là vấn đề. Điều quan trọng bây giờ là phải tìm được điện thoại. Bà còn cho rằng là bà thông gia giàu có cảm thấy mình phiền phức nên đã giấu điện thoại của bà đi. Bà thông gia giàu có nói đừng đổ oan cho người khác. Người con trai vội vàng khuyên ngăn, điện thoại của tôi đâu rồi, phải làm sao đây, phải làm sao đây. Vì vậy người con rể đã phát động cả gia đình đi tìm điện thoại. Bà thông gia tiện tay lật một cái đã thấy điện thoại ở trong khe ghế, nhưng bà ra hiệu cả nhà không nói ra, còn nói với bà già nghèo, có lẽ điện thoại rơi bên ngoài rồi sẽ mãi mãi không tìm được. Chỉ cần bà không có điện thoại nữa thì cả nhà có thể ngủ ngon rồi. Người bà bỏ nhà ra ngoài sống gọi điện thoại về. Cô cháu gái lại cho rằng là điện thoại quấy rối nên đã lớn tiếng mắng chửi rồi cúp máy. Hóa ra căn bản không có ai phát hiện bà rời khỏi nhà. Bà lo sẽ không có ai nấu cơm nên vội vàng chạy về nhà âm thầm nấu canh cho các cháu. Bởi vì đã đói cả một ngày nên bà vội vàng bốc thức ăn thừa trên bàn. Nghe thấy có tiếng người nói bà vội vàng tắt bếp rồi trốn xuống gầm bàn. Bà thông gia nhìn thức ăn trên bàn còn tưởng là mấy đứa trẻ ăn, vẫn không phát hiện ra người thông gia đã rời khỏi nhà của mình. Bà ngồi bên đường ăn mì tôm, ngồi một mình hết một ngày trời mà không ai quan tâm. Điện thoại cũng đã hết điện, nếu như người nhà không tìm thấy bà thì phải làm sao đây? Nhân viên cửa hàng bên cạnh nói có thể sạc điện, nhưng vừa nghe thấy phải mất tiền thì bà liền cảm thấy tiếc, nên đã lén lút về nhà sạc điện thoại. Nhưng bà phát hiện ra những mảnh giấy mình để lại vốn không có ai mở ra xem. Vì muốn mọi người biết mình bỏ nhà ra đi, nên bà đã để tờ giấy ở trên bàn phòng khách nơi dễ nhìn thấy nhất, nhưng không ngờ lại bị cháu trai xé gấp thành máy bay. Bà chỉ có thể viết lại tờ khác. Sau khi viết xong, bà âm thầm đi ra ngoài nhẹ nhàng mở cửa, nhưng bà đã ở ngoài tới đêm. Điện thoại cũng được sạc đầy nhưng vẫn không có bất kỳ ai gọi điện cho bà. Bà lại ngồi trước cửa nhà đợi các con và các cháu đến tìm, nhưng người gọi điện duy nhất lại là bà thông gia. Ngày ngày khắc khẩu với mình, cảm thấy vẫn còn người quan tâm đến mình, nên bà vui vẻ chạy về nhà. Vừa mở cửa đã nhìn thấy mọi người vừa mở tờ giấy ra. Bà vội vang cướp lại rồi cho nó vào trong miệng. Trong cuộc đời lần đầu bà bỏ nhà ra đi, cuối cùng đã đúc rút được một câu: hãy dành nhiều thời gian bên cạnh cha mẹ của mình. Họ chỉ muốn giành được tình yêu của con cái mà thôi. Giống như hồi nhỏ họ đã toàn tâm toàn ý yêu thương bạn vậy. Người phụ nữ xinh đẹp tham gia bữa tiệc cùng bạn học, mọi người đều tò mò phải là người đàn ông ưu tú như thế nào mới lấy được cô. Nhưng không ngờ chồng cô sau khi tan ca đến quần áo cũng không thay, ăn mặc lụm thụm đi tới. Điều này khiến người vợ rất mất mặt. Họ đều nói những câu chuyện của người giàu, khiến anh không thể nhập cuộc được cái gì mà đánh gôn câu lạc bộ âm nhạc. Người chồng vốn không hiểu anh ngồi một mình uống từng cốc rượu vang, bởi vì bình thường anh đều uống rượu gạo, không cùng chủ đề nên anh chỉ có thể ngồi một mình. Không ngờ rằng khi đi từ nhà vệ sinh ra đã nghe thấy mọi người đang nói xấu về mình. Họ nói một người phụ nữ tài giỏi lại vừa có tiền vừa xinh đẹp, sao lại có thể lấy một người đàn ông vô dụng như vậy được. Vừa xấu trai vừa lùn, người vợ cố ra sức bảo vệ chồng, nói anh là một người rất tốt, rất lương thiện. Những lời này đã khiến người chồng tổn thương. Anh quyết định mời mọi người đến nhà chơi để mọi người cảm nhận được vẻ đẹp trong tâm hồn anh. Người vợ dẫn các bạn học về nhà nhưng trong nhà tối đen, vốn nghĩ rằng đã bị cho leo cây, nhưng sau đó người chồng bê hình trái tim thắp nến ra và nói những lời xiến xúi với vợ, khiến người vợ rất xấu hổ. Khi mở rượu lại ngậm mồm vào miệng chai, khi ăn tôm hùm lại lớn tiếng cười nói dường như bị mắc bệnh giao tiếp vậy. Hãy nhìn đi, nó vẫn còn đang cười đó, vẫn sống đó. Vì muốn chứng minh hai vợ chồng rất yêu thương nhau nên người chồng đã trang trí phòng ngủ rất khoa trương. Vẻ đẹp quê mùa này khiến mọi người đều rất ngạc nhiên. Anh đang cố gắng tỏ ra ân ái, chỉ có không gian của chúng ta, bởi vì chúng ta là vợ chồng mới cưới. Mỗi tối ha ha, mỗi tối ha ha rất là nồng cháy, phải làm sao đây? Mọi người đang ngồi trong phòng khách nói chuyện, đột nhiên bị mất điện. Người chồng đã mang một chiếc đài tới, vừa mở nhạc vừa đọc những bài thơ cổ, thậm chí còn bê trộn nước tới nói muốn cảm ơn vợ vì đã chăm sóc các con. Tiếp sau đó anh đã quỳ xuống muốn rửa chân cho vợ, còn trực tiếp dùng tay cởi tất cho vợ. Không được, đừng ngại, không được. Nói rồi dừng tay lại, đây là quần tất. Bà ngoại vất bà nấu một bàn thức ăn nhưng các cháu lại chê ngấy, thà bỏ tiền ra ngoài ăn còn hơn không động đến một miếng nào, chỉ còn mình bà ở lại. Đến buổi tối bà đã viết một dòng chữ bỏ nhà ra đi. Hóa ra sáng nay bà thông gia kêu ca có tóc bạc, còn nói tóc bạc của bà nhiều hơn nên đã bảo sẽ dẫn bà đi nhuộm tóc. Vì vậy khi đi mua thức ăn nên đã mua 2 lọ thuốc nhuộm, chỉ bỏ ra vài won mà đã cảm thấy đắt, thà dành tiền mua bánh cho cháu còn hơn.
Bởi vì tuổi đã cao bà không đọc rõ được chỉ dẫn, bỏ điện thoại ra mới nhận ra các con sắp tan ca. Bà vội vàng đi nấu cơm. Lúc này U Bong đi học về, bà đã bảo anh đọc hướng dẫn sử dụng hộ mình, nhưng sau đó U Bong nhận được đi, rồi vội vàng chạy đi. Bà lại tìm đến cháu gái nhưng cô bận công việc nên cũng không dạy bà cách sử dụng. Ngay cả đứa cháu nhỏ cũng bận xem hoạt hình không quan tâm bà. Người con trai đã về còn đặc biệt mua cho mẹ vợ bộ mỹ phẩm nhập khẩu, nhưng lại không mua cho bà bởi vì bình thường bà chưa từng chăm sóc da, nên cậu con trai cảm thấy không cần thiết, vất vả nấu cơm cho mọi người nhưng các cháu lại chê giống món mỗi ngày vẫn ăn, chê ngấy nên cả nhà đều ra ngoài ăn nhà hàng. Còn bà sợ lãng phí nên một mình ở nhà ăn. Buổi tối bà không ngủ được nhìn bức ảnh của con gái đã mất, trong lòng rất ước cảm thấy mình ở nhà này rất thừa thãi, vì vậy đã để lại một tờ giấy lấy hành lý ít ỏi rồi âm thầm rời khỏi nhà. Người con trai sáng hôm sau ngủ dậy không thấy có đồ ăn sáng, lại tưởng rằng mẹ ngủ nướng không ai phát hiện ra bà đã bỏ đi. Bà đi trên đường lớn còn quan tâm nếu bà không có nhà thì mọi người sẽ rất lo lắng. Nhìn một bà lão dẫn theo cháu đi dạo bà cũng nhớ cháu mình rồi. Ra ngoài lâu như vậy nhưng không có ai gọi cho bà. Vừa bỏ điện thoại ra hóa ra điện thoại hết pin. Vì vậy bà mượn điện thoại của người qua đường để gọi điện cho người thân. Cô giáo gọi mẹ kế của đứa trẻ đến nói trong nhật ký của con đã viết mẹ không cho ăn cơm, cũng không cho ngủ trong phòng. Người mẹ không hiểu mặc dù là mẹ kế nhưng bà đối xử với các con rất tốt. Cô giáo lại kiên định nói mẹ kế đang ngược đãi con cái. Sau khi về nhà mẹ kế hỏi Mark Bong vì sao lại viết nhật ký như vậy. Mark Bong nói mình đang viết sự thật, không phải mẹ nói đừng ăn cơm để ra ngoài ăn cơm cả gì sao. Sau đó mẹ nói giường trong phòng bị hỏng nên đừng ngủ trong phòng nữa. Lúc này mẹ kế mới thở phào nhẹ nhõm, hóa ra bởi vì cậu bé quá nhỏ tuổi nên viết nhật ký chỉ viết một nửa. Sau đó bà đã dạy Mark Bong nên viết như thế nào cho đúng. Kết quả hai người đã vào đầu vào nhau. Ngày hôm sau cô giáo lại gọi điện đến, mẹ dạy con nên viết nhật ký thế nào cho đúng. Sau đó rất đau, hóa ra Mark Bong lại viết một nửa. Như vậy nghe xong rất giống với bị mẹ đánh. Buổi tối bà lại tỉ mỉ dạy cho Mark Bong, dạy cậu nhất định phải viết hết câu chuyện. Lúc này người cha đi vào bị đau lưng nên đã gọi vợ xoa bóp cho. Không ngờ rằng hôm sau cô giáo lại gọi người mẹ đến. Hôm nay cùng mẹ ở trong phòng, bố cởi hết quần áo đi vào. Mẹ và bố làm chuyện kỳ lạ, nhìn bộ dạng đó rất kỳ lạ. Điều này càng gây hiểu nhầm lớn rồi. Cho dù người mẹ có giải thích như thế nào thì cô giáo cũng không tin cô. Cha dượng tặng quà cho con gái nhưng lại là áo đôi in hình hai cha con. Đằng sau con ghi hai chữ gia đình rất to. Mọi người đi đường đều nhìn khiến Gia Eun rất ngại. Vì muốn quan hệ hai cha con tốt nên người cha đã muốn chơi bóng bầu dục cùng con. Nhưng anh không biết rằng Gia Eun bên ngoài nhẹ nhàng đáng yêu, thật ra lại là một nữ ma đầu. Cô cố tình ném bóng đi thật xa để cha đi nhặt hết lần này đến lần khác. Không lâu sau đã khiến người cha thấm mệt, còn cố tình nhắm trúng một chỗ. Rất tốt, ném thấp quá rồi. Nhưng người cha vẫn không từ bỏ, vẫn muốn chơi trò chơi cùng con, muốn viết nhật ký cho con gái. Gia Eun trao đổi nhật ký là điều kiện bắt buộc của bạn tốt. Mặc dù bây giờ con coi ta là người lạ, nhưng thông qua nhật ký con sẽ hiểu ta hơn. Con sẽ phát hiện cha là người đàn ông hoàn hảo. Gia Eun chê bai nên đã ném cuốn nhật ký vào thùng rác. Nhưng vừa nghe thấy tiếng của cha, cô vội vàng nhặt lên rồi thay đổi sắc mặt, giả vờ rất thích ý kiến của cha. Người cha lại đưa giải ý kiến bảo Gia Eun dẫn bạn về chơi. Nhưng Gia Eun là học sinh cá biệt ở trường, vốn không ai chơi với cô. Vì vậy tùy ý ép một vào bạn học đóng giả là bạn thân của cô. Nhưng lúc cha không có ở đó, cô đã cảnh cáo họ phải diễn cho tốt, nếu không thì sẽ dạy cho họ một bài học. Đợi khi người cha đi tới, họ giả vờ thân thiết cùng nhau chơi trò chơi, ai thua sẽ bị đánh. Nhưng khi tới Gia Eun thua, ngoài người cha ra thì không có ai dám đánh cô. Nhưng lúc người cha đi vệ sinh, Gia Eun lại cảnh cáo họ diễn quá tệ rồi đánh như gãi ngứa cho cô vậy. Đợi khi cô thua, ai nấy đều như vớ được mùa đánh nào. Chiều cao của con trai luôn luôn là một ẩn số. U Bong nói mình cao 1m8 nhưng khi đo chiều cao với Seo Jun thì lại thấp hơn một cái đầu. Khi đo chiều cao với Daechun đã kiễng chân mà vẫn nói mình 1m76. Sư phụ nói phải dùng thức nên cậu mới vội vàng thừa nhận mình chỉ cao 1m7. Bốn người cùng làm một bài kiểm tra, người điểm càng cao thì sẽ càng xuất sắc. Người cao nhất là Seo Jun cũng chỉ giành được 0 điểm, còn Daechun thấp nhất mới nhìn thôi đã thiếu 3 điểm. Vòng thi thứ hai chính là kinh nghiệm về tình yêu. Sư phụ cho rằng người xuất sắc thật sự nhất định đã từng yêu. Daechun cười lớn nói mình đã từng yêu một lần. Mọi người lại cảm thấy cậu đang nói dối. Anh vội vàng giải thích đã từng hôn chưa? Cái đó thì chưa ạ, vì yêu 4 ngày là em bị đá rồi ạ. Nói đến đây U Bong đã phát biểu vài ngày trước bởi vì anh bị ngất, mà cô giáo xinh đẹp đã hô hấp nhân tạo cho anh. Nghe tới đây ba người độc thân vô cùng hâm mộ anh, vì ngay cả cầm tay gái họ cũng chưa từng được thử qua. Vòng thi thứ ba chính là học lực. Hai anh em Daechun đã tốt nghiệp đại học, còn U Bong đang học cấp 3. Điều này thật không công bằng, vậy so thành tích học tập đi. Mọi người đều có điểm thấp giống như nhau. Seo Jun nhớ ra mình đã từng được giải thưởng. Mọi người đều cảm thấy anh đang nói dối nên liền chạy tới cửa hàng của chú Ji-ho để chú Ji-ho làm chứng. Hóa ra bởi vì Seo Jun nói quá nhiều nên thầy giáo đã cho cậu giải thưởng nói nhảm. Điều này khiến Seo Jun cảm thấy rất kinh ngạc. Đột nhiên nhớ tới Do Won đã bỏ học từ trung học cơ sở để anh làm bia chắn đạn, nhưng vì anh quá đẹp trai không những đã có rất nhiều mối tình mà còn đã đá rất nhiều cô gái. Nghe tới đây họ không dám chơi với anh nữa. Tiếp theo đó là so sánh xem phim của ai nhiều. Trong máy tính của hai anh em Daechun có tới hơn 300 bộ phim, còn U Bong có tới hơn 500 bộ. Người trẻ quả nhiên tràn đầy năng lượng mà. Còn Seo Jun vốn không biết những thứ đó là cái gì. Vòng thi cuối cùng chính là nhan sắc.
Họ đã để Ji-hun đánh giá Seo-jun vì đáng yêu nên đứng đầu. U-bong đứng thứ hai, Dae-chun là người xấu nhất vẫn cảm thấy không phục. Kết quả đã thi nửa ngày 4 người lại có điểm bằng nhau, mọi người đều không hài lòng. Chớp mắt theo lời của sư phụ, ông mới là người xuất sắc nhất. Đang làm cái gì đây đám người ngốc nghếch này? Cậu con trai đi tới thẩm mỹ viện của mẹ kế nhìn thấy nhiều chị gái xinh đẹp. Cậu dường như đi tới thiên đường. Người mẹ nhìn thấy mặt cậu sần sùi nên đã bảo chị gái tóc ngắn này chăm sóc da mặt cho cậu. Vậy chị làm đơn giản cũng được ạ, thực sự cũng hơi sần sùi ạ. Được hưởng thụ sự phục vụ nhẹ nhàng của chị gái xinh đẹp, U-bong không kiềm chế được mà cười thành tiếng. Buổi tối hôm đó anh vội vàng viết tiểu thuyết. Bạn gái tóc ngắn của anh mỗi ngày đều ân cần chuẩn bị bữa tối cho anh. Mẹ kế lại trở thành bảo mẫu trong nhà. Mọi người trong nhà đều phục vụ anh. Trước khi ăn cơm, U-bong còn hôn cô gái tóc ngắn. Ngày hôm sau anh lại chạy đến thẩm mỹ viện. Khi ra khỏi cửa, chị gái tóc dài đã ngã vào vòng tay của anh. Lập tức cô gái tóc ngắn đã bị lãng quên, tiểu thuyết cũng đã đổi diễn viên chính. Chị gái tóc dài đã trở thành người quyến rũ anh, còn lo lắng anh sẽ bị cô gái tóc dài cướp mất. Chị gái à, tôi là một linh hồn tự do, không ai có thể có được tôi cả. Tôi là một con sói cô độc. Nhìn thấy tiểu thuyết hoang tưởng của anh đang viết, Seo-jun cũng có hứng thú nên đã xin anh cho mình đi cùng. Vừa vào cửa thì nhìn thấy cảnh tượng vô cùng nóng bỏng. Đúng rồi, có thể giúp tôi một chút được không? Dạ được ạ. Hai người nhiệt tình bê giúp đồ cho chị gái. Chị gái đập tay vào vai suýt chút nữa khiến U-bong ngất đi. Seo-jun cũng vội vàng đưa cánh tay cơ bắp của mình ra. Hai người lại giúp trải nghiệm sản phẩm mới. Đã được một đám chị gái xinh đẹp vây quanh. Ôi mẹ ơi, xin hỏi đây có phải thiên đường không? Buổi tối U-bong lại viết tiểu thuyết. Mình là đại gia giàu có, còn Seo-jun điển trai lại là trở thành một gã ăn mày. Hãy cho tôi xin 5 won. Này sao lại viết tôi là ăn mày? Còn nữa, sao các chị gái xinh đẹp đều là của cậu? Cô gái này ăn từng miếng to một. Khi cho chân lên ghế thì sau đó lại ăn một miếng to tiếp. Nhưng mới nhớ ra là mình đang tuyệt thực vì thất tình. Hóa ra tối hôm qua Hi-bong tận mắt nhìn thấy người bạn trai mình yêu thầm đã tỏ tình với em gái cô. Hi-bong trốn trong phòng và khóc một ngày. Ngày hôm sau cô còn nghỉ làm, chỉ nằm trên giường và tuyệt thực. Bà ngoại thấy cô nhịn ăn cả ngày nên đã nấu cháo và bê vào. Nhưng cô vẫn không muốn ăn, vì vậy bà ngoại lại cho thêm kim chi rồi lại gọi cô dậy ăn. Bà ngoại nói con không ăn cơm là không được. Bà ngoại dỗ cả ngày, Hi-bong mới ăn một miếng. Sau đó bà ngoại để bát lại rồi ra ngoài. Ăn một miếng rồi thì không dừng lại được nữa. Hi-bong sau khi xác nhận không có ai, đã ăn từng miếng to một. Không lâu sau, đã ăn hết sạch 2 bát cháo. Ăn xong thì mới hối hận, lại khóc lóc nói phải giảm cân. Người cha vì muốn ăn ủi con gái nên đã mua mì lạnh và sủi cảo. Hi-bong lại nói không muốn ăn, nhưng người cha rất hiểu sức ăn của cô. Ông gắp một miếng sủi cảo đưa đến mồm cô. Hi-bong nói không muốn ăn nhưng miệng đã cắn miếng sủi cảo rồi. Nhìn mà khiến các khán giả của tôi đều đói đến gầy cả đi rồi. Vì cũng đã 2 phút chưa ăn gì rồi, người cha để lại thức ăn rồi rời khỏi phòng. Hi-bong thực sự rất muốn tuyệt thực, nhưng thật sự thức ăn có ma lực rất lớn. Đầu tiên cô ăn mì lạnh, ngay cả quả trứng rơi xuống sàn nhà cô cũng không tha. Định luật trong vòng 5 giây nhặt lên vẫn có thể ăn được. Ăn rồi lại khóc, nhưng tốc độ ăn thì không hề suy giảm. Buổi tối mọi người đều đến an ủi cô. Mẹ kế đã đặc biệt mua cho cô cá lươn nướng. Bà ngoại cũng nấu cua cho cô. Hi-bong vẫn nói mình không muốn ăn, còn nói do bà ngoại và cha ép ăn những thứ kia. Vì vậy cô mới ăn một ít, ăn xong thì tâm trạng lại không tốt. Kết quả nửa đêm chỉ có thể đi uống nước, nhưng khi cô nhìn thấy thức ăn trong tủ lạnh lại không tìm được lòng. Một giây sau lại vui vẻ ăn cơm, ăn đến nỗi miệng toàn dầu mỡ. Còn đột nhiên ngồi nghiêng một cái, ăn xong thì lại hối hận. Người cha thì thấy con gái chủ động ăn cơm, ông vô cùng vui mừng bởi vì ăn quá nhiều vào ban đêm nên lại phải đưa cô đến bệnh viện. Người nói muốn tuyệt thực, kết quả một ngày 3 bữa không sót bữa nào. Còn ngồi trên bồn cầu vừa hậm hực vừa khóc. Mọi chuyện đều sẽ tốt lên, đau khổ của tôi, nước mắt của tôi đều sẽ rời xa tôi. Tôi sẽ không buồn vì nỗi đau thất tình này, cố lên cố lên. Chàng trai này cho chiếc thìa vào trong miệng. Anh cho 2 chiếc thìa thấm đẫm mùi hôi của miệng. Chiếc thìa nào cũng đều ướt đẫm. Sau đó lại cho vào nách để thấm thêm mùi tươi mới của mồ hôi. Sau đó để lại chỗ cũ. Ji-ho không biết chuyện gì đã dùng thìa uống canh. Anh còn khen canh hôm nay rất ngon. Hóa ra cô giáo xinh đẹp mà U-bong thích thẩm đã đi rất gần với Ji-ho. Ngay cả các bạn nữ đều khen Ji-ho vừa cao vừa đẹp trai. U-bong vô cùng ghen tị nên quyết định trả thù Ji-ho. Trong giờ học cậu cố tình làm loạn, kết quả bị chiều cao của Ji-ho khống chế, một chút khí thế chiến đấu cũng không có. Ngày hôm sau phát hiện Ji-ho có quán cà phê, U-bong lại có kế hoạch báo thù mới. Ji-ho đang lau cửa kính, cậu đã cố tình ấn tay vào. Cậu đang làm gì vậy? Đây không phải là ấn vân tay của cậu vào sao? Đừng đến gần cô giáo của tôi nữa. Kết quả đó chỉ là cậu tưởng tượng mà thôi. Còn thực tế Ji-ho chỉ nhìn một cái. Cậu vội vàng dùng áo của mình lau sạch chiếc kính, sau đó run rẩy rời đi. Buổi tối nhân lúc Ji-ho không có ở nhà, U-bong đã đi tới phòng của anh làm đồ đạc lộn xộn, còn đeo dép lăn lộn trên giường. Ji-ho, cậu làm gì vậy? Chú của tôi tức giận sẽ đáng sợ lắm đó. Này, tôi không sợ nhé. U-bong mở tủ quần áo ra, vứt quần áo của anh lung tung, giấy xì mũi cũng vứt lên giường. Khi đang làm loạn thì Seo-jun nhận được điện thoại. Ji-ho 10 phút nữa sẽ về tới nhà. Nghe xong U-bong vội vàng dọn dẹp. Hai người dọn mãi mới dọn chiếc phòng về như ban đầu. Nhưng lúc Seo-jun đi vệ sinh, U-bong cầm lon coca của anh đổ vài giọt lên chiếc ga sạch sẽ. Mình thực sự thông minh mà, anh ta sẽ tức chết cho mà coi. Kết quả Ji-ho lúc này đã đi vào. U-bong giả vờ không biết gì, anh giấu lon coca đi. Nhân lúc Ji-ho không chú ý, anh vội vàng liếm sạch. Sau khi về nhà nghĩ thế nào cũng thấy ướt ức.
Vì vậy anh lại tới nhà của Ji Ho giả vờ đi nhà bếp uống nước, nhân lúc không có ai đã cầm chiếc thìa trên bàn. Canh hôm nay ngon thật. Phú bà nhà giàu bị lừa gọi điện báo cảnh sát nhưng lại không biết địa điểm. Bà muốn dùng gì ạ? Đến đúng lúc lắm, đây là ở đâu vậy? Bà muốn gọi món gì ạ? Món gì cũng được. Nhà hàng chúng tôi phải thanh toán trước ạ. Một lát nữa thanh toán được không? Hãy nói địa chỉ cho tôi trước. Nếu thanh toán thì tôi sẽ. Đã nói chút nữa thanh toán, hãy nói địa chỉ cho tôi trước. Điều này khiến bọn lừa đảo biết bị phát hiện nên lập tức bỏ chạy. Chính là hôm qua bà đã gặp gì mà gọi là người tìm kiếm ngôi sao. Vừa gặp anh ta đã sờ vào mặt bà và nói bà có tướng làm ngôi sao, muốn mời bà về làm diễn viên. Phú bà bị khen đến nỗi mê muội nên vội vàng đồng ý. Bên lừa đảo nói nhất định sẽ khiến bà nổi tiếng, nhưng vì tiền của công ty có hạn nên muốn Phú bà bỏ ra một ít, không nhiều, chỉ cần bỏ ra 3.000 won mà thôi. Phú bà vội vàng đi rút tiền tiết kiệm của mình, đếm đi đếm lại vẫn thiếu 500 won. Vì vậy bà đã bay bà thông gia nghèo 500 won. Bà vui vẻ giao tiền, tên lừa đảo lấy được tiền thì giả vờ đi nghe điện thoại. Hai bà gia đã đợi rất lâu nhưng không thấy hắn ta quay lại gọi điện thì thuê bao. Lúc này mới nhận ra mình đã bị lừa vì muốn lấy lại số tiền đã mất. Bà mẹ vợ nghèo đóng giả làm Phú bà đi trên đường với vẻ mặt vô cùng tự tin. Bà ngồi ở nơi mà bà thông gia bị lừa. Bà thông gia nấp vào một chỗ bây giờ đợi đám lừa đảo kia đến. Quả nhiên không lâu sau đám lừa đảo đã xuất hiện, vẫn dùng chiêu bài cũ. Hai bà thông gia nhận thấy kế hoạch sắp thành công. Nhân lúc họ đang lừa bà mẹ vợ bà thông gia giàu có đã gọi điện thoại báo cảnh sát, nhưng lại không biết địa điểm nên đã hỏi nhân viên phục vụ. Nhưng nhân viên phục vụ lại muốn bà gọi món trước. Bà dùng gì ạ? Đây là ở đâu? Chúng tôi phải thanh toán trước ạ. Một lát sau tôi sẽ thanh toán có được không? Hãy nói cho tôi địa chỉ trước nhé. Nếu thanh toán thì nói là chút nữa thanh toán rồi, hãy nói cho tôi địa chỉ trước đi. Điều này khiến đám lừa đảo phát hiện ra Phú bà thông gia nghèo đã đuổi theo. Đám lừa đảo cho rằng chỉ là một bà già nên rất kinh thường. Đừng quên bà là một cao thủ, một chân đá bay chìa khóa xe của tên lừa đảo. Sau đó bà giơ nắm đấm. Lúc này bà thông gia giàu có đã chạy tới, bảo bà thông gia bình tĩnh đừng để lộ thân phận. Nhưng đám lừa đảo lại ngạo mạn hơn. Lúc này con rể đã tới, anh còn dẫn theo vài chú cảnh sát đi tới. Đám lừa đảo không còn đường chạy, vội văng tắt hết điện. Trong bóng tối tiếng đánh nhau vang lên. Khi bật điện lên, hai tên lừa đảo đã bị hạ gục, còn cảnh sát lại bắt nhầm người con rể. Vậy rốt cuộc ai đã hạ gục họ? Chàng trai nhận được món quà của cô gái, mở ra thấy một bức thư máu. Seo Jun vừa nhận thì sợ hãi run lẩy bẩy, bạn bè tò mò muốn xem cũng sợ hãi vứt xuống đất. Anh đang làm gì vậy? Bị rơi xuống đất rồi anh coi như không nhìn thấy gì sao? Seo Jun lập tức sợ hãi, anh vội vàng nhặt lên. Có một fan girl như vậy anh thật sự cảm thấy không có gì hạnh phúc hơn. Hóa ra Seo Jun đang theo đuổi Ja Eun nhà bên, nhưng Ja Eun luôn không quan tâm anh. Chính lúc anh buồn bã thì Hee đã xuất hiện, không những chuẩn bị quà cho anh mà còn tỏ tình với anh. Người anh em U Bong đã cho anh lời khuyên, hay là cứ giả vờ yêu cô ấy đi để chọc tức Ja Eun. Chủ yếu vẫn là bởi vì Hee rất xinh đẹp. Từ đó trở đi Hee ngày nào cũng đợi trước cửa nhà anh, không những tặng cho anh truyện tranh anh thích, còn mua cho anh những thứ anh muốn mua. Seo Jun cảm thấy kỳ lạ, vì sao Hee lại biết rõ về mình như vậy? Có chuyện gì là em không biết về anh đâu. Lúc này Ja Eun trở về, vốn nghĩ rằng Seo Jun đợi cô nên đã chê bai, nhưng Seo Jun lại trở mặt nói Hee chính là bạn gái mới của mình. Ja Eun vừa đi, Hee muốn xem phòng của anh, chỉ còn lại mình U Bong đứng đó vẫn không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Ngày hôm sau cô lại tặng quà cho anh nhưng lại là một quyển sách máu, khiến Seo Jun sợ hãi. Nhưng Ja Eun vừa xuất hiện anh vội vàng giả vờ rất thích nó, nhưng trong lòng lại sợ Hee vô cùng. Seo Jun sợ đến nỗi không dám ra ngoài, ngay cả tin nhắn cũng không dám trả lời. Anh trai tóc anh khi ướt cũng rất hấp dẫn, có điều tại sao anh không chịu nghe điện thoại của em? Cái gì ở đâu? Trốn sau ghế sofa thì nghĩ rằng em không biết sao em sẽ đợi anh ra ngoài. Ngày hôm sau Hee vẫn tặng cho anh sách máu, còn yêu cầu anh trả lời tin nhắn. Điều này khiến anh không kìm nén được nữa, đã vứt hộp quà rồi bỏ chạy. Ba người cùng nhau về nhà, Hee nhìn thấy Ja Eun liền vô cùng tức giận, đã vứt chiếc hộp trong tay xuống. Bên trong đều là ảnh mà cô chụp trộm Seo Jun, còn nói sẽ nghiền nát Ja Eun. Cô gái xinh đẹp Hee xếp hạng 187 toàn trường. Ở phía bắc của thành phố Hè năm nay sẽ đi biển dị ứng với mèo có 4 cái răng sâu. Sao cô lại biết những điều này? Mẹ là giáo sư, bố là hội viên quốc hội hồi trung học, có sở trường là bám đuôi. Ja Eun ăn miếng trả miếng, cô biết tất cả về Hee khiến Hee sợ hãi bỏ chạy. Chàng trai đang ngồi đợi bạn gái, đột nhiên không xa có một cô gái điên. Khi anh đang nghĩ cô gái điên này đến từ đâu, thì trùng hợp đó lại là bạn gái của anh. Hóa ra Hyung Béo là tác giả tiểu thuyết võ hiệp, nội dung toàn là máu me be bét. Đã thu nhận được 2 đồ đệ, ngạc nhiên hơn là còn có fan nữ xinh đẹp đang theo đuổi anh. Cô gái rất chủ động, cô nam quả nữ, đã 10 năm rất nhanh họ đã bị đắm chìm. Nhưng không ngờ cô gái không được thông minh cho lắm, bị đắm chìm trong thế giới tiểu thuyết không thể nào dứt ra được. Khi ăn cơm còn dùng châm cài tóc để thử độc, em đã chọc vào bên trong sợi mì rồi. Sau khi xác nhận không có độc, hai người mới đụng đũa. Mời dùng được Hyung Béo định đút vào mồm thì bạn gái đã tức giận, nói võ hiệp trong tiểu thuyết không ai ăn như vậy, mồm anh nhỏ như vậy thì sao giống võ sĩ được chứ. Nhìn cô chờ đợi như vậy nên Hyung Béo chỉ có thể mặt dày đánh một bài võ, rồi lại cầm tờ giấy múa may, sau đó mới bê bát mì lên ăn một miếng hết sạch, khiến bạn gái vui đến nỗi vỗ tay liên tục. Nhưng chưa đầy 3 giây sau, Hyung Béo buồn nôn, bạn gái nhìn thấy xong rồi trong thức ăn có độc, để em vận công cứu anh. Nhận thấy không có kết quả, cô bạn gái xinh đẹp lại thử lần nữa, suýt chút nữa đưa Hyung Béo về chầu Diêm Vương.
Ngày hôm sau hai người hẹn hò, cô gái đã trang điểm giống nữ chính trong tiểu thuyết của anh. Gì vậy, giống bị thần kinh vậy. Nhiều người nhìn như vậy mà không biết ngại. Cho tới khi cô gái đi tới gần Hyung béo mới nhận ra, cô gái đứng trước mặt anh nhảy múa đã khiến Hyung béo mặt dày cảm thấy xấu hổ muốn chết. Không ngờ rằng bạn gái còn chuẩn bị quần áo cho anh. Hai người mặc rất lồng lộn khiến ai đi qua cũng không nhịn nổi cười. Hyung béo chỉ có thể mong bạn gái đừng làm điều mất mặt nữa. Nhưng điều đáng sợ nhất đã đến, chúng ta thi xem ai đến đó trước nhé. Hãy đứng dậy nào. Điều này khiến Hyung béo không nhịn được nữa. Mặc dù anh cũng không bình thường nhưng cô gái này thật sự điên rồi. Mất mặt chết đi được, chúng ta chia tay đi. Anh chê bai cởi bộ quần áo ra, sau đó vội vàng rời khỏi cô gái điên này. Dám sỉ nhục tôi sao, tôi tuyệt đối không tha thứ cho anh. Cô gái nhà giàu lần đầu tiên nấu ăn cho nam thần, nhưng lại cho cả dốt với hành tây vào trong cháo. Quả nhiên không ngoài dự đoán, cô đã nấu ra món cháo bóng đêm. Ji-ho rất đau khổ vì ốm đã quá đủ mệt mỏi rồi, bây giờ lại phải thử đồ ăn nữa. Hóa ra hôm nay Ji-ho bị sốt, hàng xóm Ji-eun đến hỏi thăm. Nhìn anh mệt mỏi như vậy nên cô rất muốn ở lại chăm sóc. Cô nói muốn tự tay nấu cháo cho anh. Kết quả vừa vào tới nhà đã mở điện thoại ra lên mạng tìm kiếm. Ji-ho vừa muốn nằm xuống nghỉ ngơi, Ji-eun đã chạy tới phòng ngủ, hỏi anh trong nhà có cá lươn không. Ji-ho vừa nằm xuống, Ji-eun lại chạy vào hỏi anh nhà có thịt bò không. Cô hỏi hết lần này đến lần khác, chị gái chị đến chăm tôi hay là đến giày vò tôi vậy? Kết quả anh vẫn phải tự dậy để nấu, dùng cơ thể mệt mỏi của mình để nấu cháo. Còn Ji-eun chỉ đợi đến khi cháo chín thì múc ra. Nhưng Ji-eun cảm thấy quá đơn giản nên trong nhà có đồ gì cô đều cho vào hết. Kết quả căn bếp trở lên bừa bộn, còn cháo thì thành cháo bóng đêm. Ji-ho lịch sự đã thử một miếng, kết quả vừa mặn vừa đắng, vốn không thể nuốt được. Ji-eun lại nói cô không dễ dàng gì mới vào bếp, anh hãy cho tôi chút thể diện mà ăn được không? Ji-ho chỉ đành ăn một miếng. Ji-eun vô cùng hạnh phúc. Ji-eun nói là đi dọn dẹp bếp, kết quả càng dọn dẹp lại càng bừa bộn. Nói muốn giúp anh giặt quần áo, kết quả làm hỏng cả máy giặt nên chỉ có thể giặt bằng tay một chậu quần áo lớn, hơn nữa còn phun nước vào người Ji-ho đang bị sốt. Ji-ho nói vừa nãy tôi nói sai rồi, không phải là giặt bằng tay mà là giặt bằng chân. Ji-eun bước vào trong chậu quần áo lớn như vậy, nhưng đây là lần đầu tiên cô có trải nghiệm này. Đang chơi đùa vui vẻ đột nhiên đứng không vững suýt ngã. Nhìn dáng vẻ vụng về của cô, Ji-ho chỉ có thể tự mình ra tay. Ji-eun vô cùng vui mừng cuối cùng cũng được tiếp xúc với nam thần gần như vậy. Ban đầu Ji-ho chỉ cảm thấy đau đầu nhưng bị cô ta giày vào cả một ngày nên bệnh tình càng nghiêm trọng hơn. Mẹ chồng con dâu lần đầu tiên ăn cơm riêng với nhau, đột nhiên mẹ chồng đánh giám. Tiếng giám của mẹ như tiếng sáo vậy. Cô con dâu ngượng ngùng không biết nói gì. Từ nhỏ được sống trong giàu có nên cô không quen với sinh hoạt của mẹ chồng. Hơn nữa là đây là mẹ vợ của chồng mới của cô, trên thực tế không có chút quan hệ nào với cô. Mẹ chồng đã sống cuộc sống nghèo khổ, còn con dâu đã sống cuộc sống giàu có. Hai người ở riêng với nhau đều cảm thấy không thoải mái chút nào. Người con dâu quên mang tài liệu quan trọng nên chỉ có thể gọi điện nhờ mẹ chồng mang đến cho. Vì có thể giúp đỡ được con cái nên mẹ chồng vui vẻ mang tài liệu tới công ty cho con dâu. Còn ở bên ngoài đợi con dâu tan ca rồi cùng nhau đi chợ mua thức ăn. Cô con dâu từ nhỏ gia đình đã có bảo mẫu nên chưa từng vào bếp, huống hồ là đi chợ nên cô rất chê nơi này. Dáng vẻ mẹ chồng nghèo trả giá cũng khiến cô cảm thấy mất mặt, bởi vì cô chi tiêu mạnh tay quen rồi nên rẻ hơn vài won vốn không quan trọng. Mẹ chồng nghèo cảm nhận được sự chê bai của cô, trong lòng bà rất buồn, nhưng nghe thấy bụng con dâu kêu vì đói, bà vẫn lấy chiếc bánh bao rồi nhiệt tình đưa cho con dâu. Cô con dâu ngại ngùng nhận chiếc bánh, kết quả vì nóng quá suýt chút nữa bị bỏng. Mẹ chồng nghèo thấy vậy vội vàng giúp cô thổi. Ngay cả mẹ ruột cũng chưa từng có hành động ấm áp như vậy. Điều này khiến cô con dâu có chút cảm động. Ngay cả khi đeo giày cao gót bị đau chân mẹ chồng cũng phát hiện ra, nên đã dẫn cô đi mua đôi khác còn ân cần đeo cho cô. Mặc dù thái độ đối với tiền của hai người khác nhau, nhưng mẹ chồng thật sự đã dùng cả tấm lòng để chăm sóc cô. Nhìn mẹ chồng ngắm mãi chiếc khăn này, nhưng bởi vì quá đắt nên bà không nỡ mua, nên cô con dâu đã lập tức mua cho bà. Ngay cả bà chủ cũng nghĩ rằng họ là mẹ con ruột, rất hợp với mẹ đó thật sao? Vậy chúng ta đi thôi, các cháu cũng về nhà rồi ạ. Chàng trai uống hết lon nước ngọt đã tiện tay vứt vào thùng rác. Các cô gái đã nổi tính mê trai anh lợi hại quá, có thể ném chuẩn như vậy. Shin Hye đố kỳ nói không phải chỉ là một lon nước thôi sao? Vậy chỉ cần ném chơi là trúng rồi. Vừa nãy là tay trái không sao, thử lại lần nữa. Shin Hye cảm thấy nhất định là ngồi nên ném không trúng, nên đã đứng dậy ném nửa ngày. Điều này đã thôi thúc lòng háo thắng của cô. Đã bảo Hy Bong nhanh chóng uống hết để bà lấy lon, ném mãi vẫn ném ra ngoài. Mọi người vội vàng vỗ tay khen Shin Hye lợi hại. Mặc dù thắng không quang minh nhưng vẫn rất tự hào. Cô con gái cũng thừa hưởng tính háo thắng của bà. Nhìn thấy U Bong gõ chữ rất nhanh nên đã muốn phân thắng bại. Hai người gõ bàn phím đến nỗi ra được cả quốc ca của xứ sở Kim Chi. Kết quả dường như hoàn thành cùng lúc. Ji-eun vừa nhìn thì phát hiện em trai đánh sai chữ. Em viết sai rồi, không phải là nhân dân Đại Đản mà là nhân dân Đại Hàn mới đúng. Ji-eun đã thắng, cô vui vẻ rời đi. Nhìn thấy hai chị em nhà nghèo đang chơi búng chán, Ji-eun lại thấy hứng thú, còn em gái nói họ quá trẻ con. Ji-eun lập tức chê cười nói Ra Eun kém cỏi, không giống chị em một nhà với cô. Tính háo thắng của Ra Eun cũng rất đáng sợ. Nghe thấy vậy dù có nói gì thì cũng muốn thi đấu với chị gái mình. Kết quả không lâu sau trán của hai chị em đã sưng như quả trứng, nhưng họ vẫn chưa phân thắng bại. Người chú cầm bộ đồ chơi đến cả nhà đều thấy trẻ con, chỉ có Ji-eun cảm thấy hứng thú. Con lên phòng học đây. Đúng vậy, em đi học đi, dù gì cũng không phải đối thủ của chị.
Công kích rất có hiệu quả, cả gia đình đã cùng chơi. Shin Hye liên tục thua, nhận thấy sắp phá sản rồi. Mẹ phá sản rồi, mẹ ít tiền nhất, đợi chút vay ngân hàng là được không phải sao? Một người thích sĩ diện như bà lần này vì không muốn thua, mà ngay cả sĩ diện cũng không cần nữa rồi, đã đứng trước mọi người dùng mông để viết chữ. Chàng trai nhẹ nhàng nước hòn đá giả lên. Cứ như vậy anh đã trở thành siêu nhân trong mắt các bạn nhỏ. Vài ngày trước Mark Bong đang tìm đồ chơi rơi xuống dưới gầm xe, mà Ji-ho bị người khác chiếm chỗ để xe, phát hiện chủ của chiếc xe chưa tắt máy, nên anh cứ như vậy mà đẩy chiếc xe ra. Không ngờ rằng trong mắt của Mark Bong, anh đã trở thành siêu nhân đến giải cứu thế giới này. Ji-ho dùng máy làm nóng cà phê, Mark Bong lại nghĩ rằng đó là năng lực của siêu nhân. Cậu đi tới phòng của Ji-ho lại nhìn thấy quần áo của siêu nhân, vì vậy càng chắc chắn người chú này đóng giả người thường để đến giải cứu thế giới. Là fan của siêu nhân nên cậu chắc chắn sẽ giữ bí mật này. Ai ra đây không phải là quần áo của mình, ái chà cái mùi hôi này. Ngày hôm sau Mark Bong mặc áo chiến đấu tự chế chạy thẳng vào trong nhà Ji-ho. Nhìn cả người lấm lem của cậu, người bị mắc bệnh sạch sẽ như Ji-ho thực sự không chịu được, nhưng anh vẫn làm bánh mì sandwich cho Mark Bong ăn. Kết quả cậu làm rơi sốt ra thảm, Ji-ho vội vàng lấy giấy lau. Anh hỏi Mark Bong vì sao luôn bám lấy mình. Bây giờ anh mới biết Mark Bong tưởng mình là siêu nhân, còn nói ở ngực có ký hiệu của siêu nhân. Ji-ho vội vàng cởi áo bên ngoài ra để chứng minh sự trong sạch của mình. Không ngờ rằng Mark Bong lại chạy vào phòng ngủ, rồi làm quần áo bừa bộn hết cả lên. Cậu muốn tìm bộ quần áo hôm qua, còn lấy ra sợi dây chuyền được làm từ rác, muốn tự tay đeo cho Ji-ho, kết quả lại làm vỡ tượng của anh. Ji-ho không kiềm chế được nữa đã nổi giận. Mark Bong khóc lóc chạy ra ngoài. Anh đuổi theo nhẹ nhàng xin lỗi Mark Bong, đồng thời cũng giải thích anh thật sự không phải siêu nhân. Không ngờ rằng trên đường về nhà lại gặp phải những viên đá đồ chơi rơi trên đường. Ji-ho nhiệt tình đi tới giúp đỡ, nhẹ nhàng nhấc phiến đá khổng lồ lên, mà Mark Bong lại nghĩ anh là siêu nhân. Lần này thì anh không giải thích được nữa rồi. Chàng trai này bị đầu gấu trường bắt nạt, anh bạn thân Seo Jun nhìn thấy liền chạy đến cứu cậu. Kết quả đẹp trai không quá 3 giây trực tiếp đập mông xuống dưới đất. Về nhà Seo Jun bảo chú bôi thuốc cho mình. Ji-ho hỏi cậu sao lại ra nông nỗi này. Seo Jun chỉ nói là do mình đi đường bị ngã, bởi vì cậu không muốn người khác biết chuyện U Bong bị bắt nạt ở trường. Ôi cái mùi này rốt cuộc là có chuyện gì còn không thành thật khai báo à? Vì cháu cứu U Bong 1 phút lỡ mồm liền nói ra rồi. Seo Jun đành phải thành thật khai báo. Tôi đến trên đường về nhà, đột nhiên U Bong nghe thấy có người gọi biệt danh của mình, cậu vô thức dừng lại. Cháu là chân sai vật đúng không? Cháu á không phải đâu, sao có thể chứ? Cậu vội vàng giải thích là vì đột nhiên nghe thấy có người lên tiếng nên mới giật mình dừng lại xem. Một người đẹp trai như cậu sao có thể làm chân sai vặt cho người khác được? Đồ sai vặt sao cổ mình lại đau thế này? Thấy U Bong vẫn còn cứng miệng, Ji-ho chỉ nói với cậu một câu phải dũng cảm từ chối. Thế là ngày hôm sau đi học, đầu gấu trường lại bắt cậu làm chân sai vặt, nhưng cậu đã dứt khoát từ chối, còn nói mình mắc bệnh truyền nhiễm sẽ lây lan sang người khác. Không ngờ đầu gấu trường lại bỏ qua cho cậu thật, còn thăng cấp cho cậu từ chân sai vặt lên thành trợ lý. Sau đó hắn lôi một chân sai vặt mới ra giới thiệu, hỏi U Bong muốn ăn bánh mì gì sau này cứ thoải mái bảo cậu ta đi mua. Nhìn bọn họ cứ bắt nạt học sinh hướng nội, trong lòng U Bong vô cùng khó chịu. Mặc dù cậu rất sợ nhưng vẫn từ chối lần nữa, tôi tự mua bánh mì để ăn được. Thằng nhóc này, tuy là lần này bị đánh nhưng U Bong vẫn cảm thấy rất vui, bởi vì cuối cùng cậu cũng học được cách nói không với bạo lực. 4 chàng trai này tụ tập lại với nhau, lần lượt thảo luận về các cô gái đi ngang qua đường. U Bong và Daechun đều thích Ji Eun xinh đẹp, còn Seo Jun thích Ra Eun đáng yêu. Không có một ai là thích Hy Bong, nhưng mà thích ai thì cũng có tác dụng gì. Bạn chọn người ta nhưng người ta có nhìn chúng bạn đâu. Thậm chí bọn họ còn làm một loạt câu hỏi điều tra, định tìm ra ai mới là cô gái xuất sắc nhất tòa nhà này. Trước tiên là chặn Hy Bong lại. Câu hỏi đầu tiên đó là bạn trai cũng tìm bạn vay 10 triệu won, bạn có cho anh ta mượn không? Hy Bong đắn đo suy nghĩ một hồi, nếu vậy thì phải dùng đến sổ tiết kiệm định kỳ rồi. Nếu như thật sự gặp khó khăn vậy thì mình sẽ cho vay. Không ngờ người có ngoại hình không mấy sáng sữa như Hy Bong lại tốt bụng đến thế. Daechun lập tức cho cô 100 điểm. Lát sau đến lượt Ji Eun ra ngoài, bọn họ hỏi câu hỏi giống hệt như trước. Ji Eun vốn xuất thân trong gia đình giàu có vậy mà lại nói mình không có tiền, càng không thể cho bạn trai cũ mượn được. 4 chàng trai cạn lời ngoại hình xinh đẹp thì có ít gì chứ, sao lại nhẫn tâm như vậy, lập tức cho cô một quả trứng ngỗng. Đến lượt Ra Eun, Seo Jun còn chưa kịp hỏi xong cô đã phủi tay bảo họ đừng chắn đường. Không ngoài dự đoán, cô gái vô tình thế này cũng bị bọn họ cho 0 điểm. Tan làm cả 4 người vẫn ngồi ở trước cửa tiếp tục hỏi câu thứ hai, nếu phải nấu ăn cho bạn trai thì sẽ nấu món gì? Hy Bong nghiêm túc suy nghĩ rồi nói ra mấy món sở trường của mình, còn lo lắng không biết bạn trai có ăn cay được không. Một cô gái chu đáo ấm áp thế này đương nhiên là lại được 100 điểm rồi. Đến lượt Ji Eun, tại sao phải nấu chứ? Bình thường đều là con trai mời cơ mà. 4 chàng trai rất không hài lòng với câu trả lời này, lại cho cô ấy 1 điểm không nữa. Cuối cùng là Ra Eun, cô vẫn không thèm quan tâm họ như sáng nay, không ngoại lệ cô lại bị 0 điểm tiếp. Đương nhiên IQ rất quan trọng, Daechun kéo Ji Eun ra ngoài. 9 x 6 bằng 54, giỏi quá qua. 7 x 8 bằng 56, 126 x 328 bằng bao nhiêu? Đến lượt Hy Bong lại hỏi câu khó thế này, chẳng phải thiên vị quá rõ ràng sao? Nhưng ai ngờ cô ấy lại nói ra đáp án ngay lập tức. Quả nhiên là như vậy, thật không thể tin nổi. Cô gái xuất sắc nhất tòa nhà này chính là Hy Bong. 4 chàng trai rất không thích kết quả này, đòi ra một câu hỏi thêm điểm nữa. So nhan sắc mỗi lần cộng thêm 500 điểm, kết quả trừ mất của Hy Bong 800 điểm, từ hạng nhất từ trên xuống biến thành hạng nhất từ dưới lên.
Mỗi một cô gái đều có sức hút riêng của mình, đừng để ánh nhìn và đánh giá của người khác ảnh hưởng đến bạn, là chính bản thân mình mới là quan trọng nhất. Bà lão này thường ngày không nói năng gì, ai mà ngờ lại chính là đặc công Triều Tiên. Thảo nào thân thủ lại nhanh nhẹn thế này, dễ dàng xử lý đám con đồ này chỉ trong mấy giây. Hôm đó đài cassette của bà lão bị hỏng, bà Hazan liền bảo bà lão thay cái mới đi. Bà lão nói đây là di vật của người bố quá cố để lại. Bố bà kết hôn mới 1 năm đã mất rồi. Nhắc đến chuyện quá khứ, bà Hazan tò mò hỏi thăm về quê của bà lão. Bà lão ấp a ấp úng giả vờ tuổi cao nên trí nhớ kém. Sau đó bà Hazan cho bà lão xem ảnh hồi trẻ của mình. Tò mò không biết hồi trẻ bà lão trông như thế nào, bà lão lập tức chuyển sang chủ đề khác, tuyệt đối không nhắc đến chuyện trước kia. Bà lão đi đến tiệm sửa đài cassette, vô tình nhìn thấy ông chủ bị người ta thu phí bảo kê. Vốn dĩ bà không muốn lo chuyện bao đồng, nhưng đám côn đồ kia lại định đập đài cassette của bà. Bà lập tức ra tay cản lại. Đám người này giống hệt như những tên côn đồ bị bà đánh lúc trước. Kinh thường bà chỉ là một bà già nên không sợ gì, kết quả bị bà đánh trong ngã rúi rụi xuống đất, đến dũng khí đánh trả cũng không có. Tôi đến xem tin tức lại thấy mình được lên tivi, bà lão vội vàng tắt tivi, sợ đám trẻ trong nhà sẽ phát hiện ra bí mật này. Bà ra ngoài định đi lấy đài cassette của mình về thì gặp một sự cố ngoài ý muốn. Một ông lão nhặt đồng nát đi ngang qua, thuần thục nói ra ám hiệu của các đặc công. Lâu rồi không gặp, Hoa Mai phòng số 2, Dung Súc phòng số 3. Sao ông tìm được tôi? Bà trốn kỹ đấy, nhưng tôi đã nhìn thấy trên tivi võ công không kém năm xưa là bao. Đột nhiên hai người đánh nhau, bà lão nhẹ nhàng xử lý được ông ấy. Giờ đây bà đã có con cháu đầy đàn, không muốn bị tổ chức khống chế nữa. Bí mật này tuyệt đối không truyền ra ngoài được. Đột nhiên một ông chú đi ngang qua, ông lão nhân cơ hội đó bỏ chạy. Bà lão vội vàng đuổi theo nhưng không thấy bóng người đâu nữa. Nghe nói gần đây có rất nhiều cô gái trẻ tuổi bị hại. Mẹ U dặn các con gái buổi tối nhất định phải về sớm. U Bong nói chị gái lớn như này rồi rất an toàn. Ji Eun cũng chen mồm và nói chắc chỉ có biến thái mới thích người như Hi Bong thôi. Tôi đến Ra Eun trên đường về nhà, đằng sau có một người đeo kính đen đi theo. U Bong vô tình nhìn thấy cảnh này, sợ em gái gặp nguy hiểm nên vội vàng chạy đuổi theo. Đuổi đến nơi thì không thấy người đàn ông kia đâu nữa. Ra Eun còn tưởng rằng anh trai đang đóng giả làm ma dọa mình. U Bong không yên tâm, sáng sớm ngày hôm sau đã đứng đợi trước đường đón em gái cùng về nhà. Quả nhiên ông chú hôm qua lại xuất hiện, mặc dù U Bong rất sợ nhưng vẫn dũng cảm chạy về phía em gái. Ông chú kia thấy vậy thì lập tức chuồn mất. Ra Eun quay đầu lại nhìn nhưng chẳng thấy gì, lại tưởng rằng anh trai đang đùa. Tối ngày thứ 3 cuối cùng cô cũng phát hiện ra ông chú kia. Cô quay đầu lại nhìn ông ta liền giả vờ như nghe điện thoại. Cô quay người đi tiếp ông ta, lập tức đi theo. Ra Eun bước đi thật nhanh, cuối cùng cũng nhìn thấy U Bong đứng đợi mình, dường như nắm được ngọn cỏ cứu mạng. Cô lập tức chạy qua nắm lấy tay cậu. Hai anh em định đợi ông chú kia đến gần sẽ cùng nhau hợp sức đánh ông ta một trận. Ai ngờ người ta chỉ là đến đón con gái mà thôi. Con gái về nhà sớm nhé, bây giờ đi đường vào buổi tối rất nguy hiểm. Hai người thở phào nhẹ nhõm vội vàng buông tay nhau ra. Mặc dù chỉ là hiểu nhầm nhưng lần này đã thắt chặt tình cảm anh em của hai người hơn. Quan hệ không cứng ngắc như lúc trước nữa. Thậm chí Ra Eun còn ra mặt cứu người anh trai yếu đuối bị đầu gấu chừng bắt nạt. Hút, ông lão này chỉ cần còn thở là sẽ thả thính người khác. Đầu đã bạc trắng phớ rồi mà ông ấy còn đi làm đẹp, chủ động thả thính mẹ của bà chủ viện thẩm mỹ, liên tục khen bà xinh đẹp giống như diễn viên đóng phim truyền hình. Bà Hazan được khen thì vui như mở cờ trong bụng, vô cùng có thiện cảm với ông lão này. Ngày hôm sau ông lão lại đến viện thẩm mỹ, lần này lại gặp được bà Gong. Không ngờ ông ấy lại đứng đợi bà ở cửa, chủ động lái xe chở bà về, còn chú đáo thắt dây an toàn cho bà. Trái tim thiếu nữ mà bà Gong kìm nén suốt 50 năm nay đột nhiên sống lại. Về đến nhà, bà Na lưu luyến không quên ông lão tóc trắng, không nhịn được mà hỏi thăm mẹ U về ông ấy. Bà Gong đứng ở một bên cũng nghe thấy, biết được mấy năm trước vợ của ông lão đã qua đời. Hai người đều cảm thấy thời kỳ yêu đương của mình tới rồi, mà họ đâu biết rằng ông ấy lại là một BAD boy chính hiệu. Một mặt hẹn bà Na đi uống trà, thậm chí còn chuẩn bị quà cho bà, mặt khác lại đưa bà Gong về nhà xách hết túi lớn túi nhỏ cho bà. Hai bà lão đều tưởng tượng ra viễn cảnh mình và ông lão ở bên cạnh nhau, hưng phấn đến mức cả đêm không ngủ được. Ngày hôm sau bà Na vui vẻ chọn quần áo. So với bà ấy, quần áo của bà Gong căn bản không mặc được ra ngoài. Bà Na chọn ra một chiếc áo mà mình không thích, đang định vứt đi thì bà Gong vội vàng xin lấy. Bà ấy đang đau đầu vì không có quần áo đi hẹn hò. Sau khi mặc chiếc váy kia, bà Gong lại đứng nhìn chằm chằm vào bà Na đang trang điểm. Bà cũng muốn trang điểm cho mình xinh đẹp một chút, thế là bèn mượn đồ trang điểm của bà Na, chát phấn thật trắng, tô son thật đỏ. Hai người cùng đi đến một nhà hàng. Bà Na hỏi bà Gong tại sao lại đi theo mình. Vào bên trong rồi mới biết hóa ra ông lão hẹn đồng thời cùng lúc hai người. Ông lão khen bà Gong trang điểm trông thật xinh đẹp, sau đó liền tặng cho bà một món quà. Điều này khiến bà Na vô cùng ghen tị, tức giận bằng ông lão lừa dối tình cảm của mình, ra ngoài làm chuyện cha nam xấu hổ này. Ông lão bình tĩnh uống một ngụm trà rồi giải thích với họ, bởi vì ông đã có người trong lòng rồi, muốn có được sự đồng ý của người ta. Hai người đều tưởng rằng người ông lão nói là mình, không ngờ người mà ông lão nhìn trúng lại là mẹ U. Ông lão này bị điên rồi sao? Sao lại dám có ý với con gái tôi? Đúng vậy, ông lão này sao dám có ý với mẹ của Ra Eun được chứ? Đúng vậy, ông đã bao nhiêu tuổi rồi? Con gái tôi tái hôn rồi. Đúng vậy, dẹp ngay suy nghĩ này đi, ông lão đáng chết này. Chồng mới gặp được ông chồng cũ là một trải nghiệm thế nào? Mẹ U tái hôn với một người đàn ông tên Súc Hoan. Đột nhiên chồng cũ của bà lại tìm đến cửa, còn nói rằng mình chưa quên được bà. Chồng cũ mẹ U là một bác sĩ thẩm mỹ có tiếng, còn Súc Hoan chỉ là một giáo viên dạy thêm.
Hai người bên ngoài thì tỏ ra hòa bình, nhưng lúc ăn cơm lại âm thầm tranh đấu. Mỗi lần Xúc Hoan gắp đồ ăn là chồng cũ mẹ U lại cướp với ông. Thậm chí ông ta còn đến tận nhà thăm hỏi, chuẩn bị quà cho từng người trong nhà. Quà tặng cho mẹ U thì khỏi phải nói. Hy Bong vừa nhìn đã nhận ra đôi giày này rất đắt. Jo Eun cũng khen ngợi vẫn là bố hiểu mẹ nhất. Ông chồng cũng tự hào nói suy cho cùng cả hai cũng sống chung mười mấy năm trời. Câu nói này đúng là một lời khiêu khích công khai mà. Trước lúc rời đi hai ông chồng bắt tay nhau. Ông chồng cũ âm thầm dùng sức nắm chặt tay Xúc Hoan. Nhân lúc mẹ U đi gọi điện thoại hai người liền đọ sức với nhau. Bỏ tay ra đi là ai bắt đầu trước? Rốt cuộc tại sao lại đối với tôi thế này? Từ tận trong đáy lòng ông chồng cũ vô cùng khinh thường Xúc Hoan. Ngoại hình phẩm vị sức mạnh không có cái nào hơn được ông ta. Dựa vào đâu mà mẹ U lại tình nguyện gả cho ông, cũng không thèm làm lành với ông ta. May mà mẹ U kịp thời quay lại, nếu không hai người họ sẽ bắt tay đến khi trời sáng mất. Hai người mượn cớ nói muốn đi uống với nhau mấy ly, thật ra là đi đến một nơi vắng vẻ định đấu một trận quyết định giữa những người đàn ông với nhau. Hai người đang làm cái gì vậy? Hai người đã bao nhiêu tuổi rồi? Thật là mẹ U dạy dỗ chồng cũ và chồng hiện tại giống như dạy con vậy. Trận chiến lần này coi như hòa, nhưng mâu thuẫn giữa chồng cũ của mẹ U và Xúc Hoan càng lúc càng gia tăng. Cháu gái cho bà Gong 100.000 tiền tiêu vặt, một giây sau liền bị Ji Eun vay 15.000 trả tiền taxi. Ngày hôm sau cô hào phóng trả bà 20.000 won, chỗ còn thừa coi như tặng cho bà. Đừng tưởng rằng 5.000 won là ít, đối với bà Gong mà nói đây chính là số tiền khổng lồ đấy. Lúc này bà Na đi ra ngoài nhờ bà Gong đặt giúp mình 2 phần thức ăn, không ngờ lúc trả tiền lại không thể quẹt thẻ. Bà Gong vội vàng chạy đến nói tôi cho bà vay tạm 30.000 tiền, lại sẽ tính là 5% một ngày. Về đến phòng bà Gong lấy sổ ghi chép ra, cẩn thận viết rõ số tiền vay vào ngày tháng năm, lấy hết tiền tiết kiệm của mình ra định kinh doanh vụ lớn. Hôm sau bà Gong đưa tài liệu đến thẩm mỹ viện, đúng lúc mọi người đang thu phí đồ ăn, trùng hợp là Hana quên mang ví tiền. Bà Gong đứng bên ngoài nghe thấy, thầm nghĩ thời cơ tới rồi, nhưng bà đâu biết rằng Hana là người chay bừa có tiếng, từ trước đến giờ mượn tiền đồng nghiệp không bao giờ trả. Bà Gong ngây thơ chủ động bảo cho cô mượn tiền, vẫn quy tắc cũ tính lãi 5%. Hana nghe thấy vậy lập tức vay 20.000 won. Bà Gong kẹp ví tiền vào nách rồi đi thu tiền. Hyung Bon nói mình không có nhiều tiền như vậy. Bà Gong lập tức lấy tiền của mình ra đếm xong liền nhét vào tay anh, quay người liền lấy quyển sổ ra ghi chép lại. Ngày hôm sau bà lại đến thẩm mỹ viện thu tiền. Hana liền nói dối là mình quên mang ví tiền, lần sau sẽ trả một thể. Đương nhiên là được rồi, nhưng tính lãi mỗi ngày là 5% đấy. Nếu không đồng ý thì bây giờ trả luôn đi. Kể từ đó bà cứ thu lãi theo đúng quy định, thiếu một đồng cũng không được. Những khách hàng nào trả đủ thì sẽ bị gạch tên. Thấy tình hình làm ăn thuận lợi, thậm chí bà còn soạn tin nhắn muốn vay tiền hãy liên lạc cho tôi, nhiều nhất có thể vay 10.000 won. Ngày hôm sau tất cả những người quen biết bà đều nhận được tin nhắn. Dựa vào số tiền lãi thu được ví tiền của bà Gong này một giày. Bà cẩn thận để ví dưới mông dẫn cháu ngoại ra ngoài đợi xe bus đen, thay lúc lên xe lại quên. Đợi đến khi bà quay lại tìm thì nó đã không cánh mà bay rồi. Ôi trời, tiền của tôi, ôi trời ơi tiền của tôi, làm sao đây, tiền của tôi. Bà ơi bà tìm gì vậy? Tiền của tôi, tiền của tôi. Chắc hẳn bạn đã từng ăn hàu sốt mỡ hành, nhưng mặt nạ hàu thì chắc bạn chưa từng nhìn thấy. Lấy dịch của hàu sống ra rồi đưa lên mũi ngửi, mùi vô cùng hăng, thêm một vài giọt tinh dầu, khuấy đều lên cho đến khi thành chất gel. Mặt nạ hàu sống kỳ lạ đã thành công ra đời. Hy Bong có thể tưởng tượng ra cảnh mình trở nên giàu có nhờ mặt nạ hàu sống, một bước đi lên đỉnh cao đời người. Đến lúc đó quả đầu tóc xù của cô sẽ trở thành thời thượng, mọi người đều đua nhau làm theo, đến lúc đó xem ai còn dám nói cô quê mùa. Đợi đến khi cô công thành danh toại, cho dù là nam thần mà cô yêu thầm quỳ xuống cầu hôn, cô cũng chẳng để vào mắt nữa. Nghĩ đến đây Hy Bong vui chết đi được, cô lập tức bôi mặt nạ hàu sống mới chế tạo ra lên mặt để thử xem sao. Kết quả ngày hôm sau mặt nổi đầy mụn, nhưng cô vẫn không chịu từ bỏ, cưỡng chế bôi mặt nạ đã cải tiến lên mặt U Bong. Không ngoài dự đoán, U Bong cũng nổi mụn khắp mặt. Nhân lúc Ji Eun ngủ say, Hy Bong lại chế tạo mặt nạ mới rồi bôi lên mặt cô ấy. Ngày hôm sau tỉnh dậy, Ji Eun cũng nổi đầy mụn. Hy Bong lén lút lẻn vào phòng bà nội, đổ mặt nạ mà ngày thường bà nội vẫn dùng đi, thay bằng mặt nạ hàu của mình. Kết quả vẫn như thế. Cô không ngừng thay đổi công thức, cả nhà ai cũng bị cô mang ra làm vật thí nghiệm. Kết quả ai cũng mọc đầy mụn, tất cả đều nhìn cô bằng ánh mắt sắc bén. Tối đến Hy Bong lại có linh cảm, cô thay đổi một thành phần trong công thức cũ, cuối cùng cũng làm ra chiếc mặt nạ mình ưng ý nhất. Lần này cũng nhận được đánh giá tốt từ mọi người. Sau khi dùng xong da ai cũng mềm mịn và căng mọng. Ngày hôm sau thẩm mỹ viện mở cuộc họp báo, tuyên truyền mặt nạ hàu sống mà Hy Bong chế tạo ra, coi đó là chiêu bài của thẩm mỹ viện. Sau khi quay về phòng thí nghiệm, Hy Bong lập tức làm một lọ to để vào trong tủ lạnh chuẩn bị cho khách dùng. Rất nhanh thẩm mỹ viện đã tiếp đón được một lượng khách lớn, nói rằng muốn thử mặt nạ hàu sống. Doanh thu thẩm mỹ viện càng lúc càng đi lên. Mẹ U còn định thưởng cho Hy Bong. Kết quả chưa vui mừng được bao lâu, các vị khách hôm qua đã kéo đến, bắt thẩm mỹ viện bồi thường cho những nốt mụn đỏ trên mặt họ. Hóa ra mặc dù mặt nạ hàu sống mang đến hiệu quả tốt, nhưng thời gian bảo quản quá ngắn, để vào trong tủ lạnh rất nhanh sẽ bị biến chất. Vì thế đừng mạo hiểm quá, sau này hàu sống vẫn là nên nướng lên rồi hãng ăn. Hy Bong vì muốn trở nên xinh đẹp và giàu có, đến hàu sống cũng mang ra làm mặt nạ, kết quả khiến cho khách hàng bị dị ứng tìm đến tận cửa gây chuyện. Đền bao nhiêu tiền cũng không được, họ chỉ muốn dẹp thẩm mỹ viện. Em gái nghe thấy vậy cảm thấy mọi chuyện là do Hy Bong, bởi vì mặt nạ kỳ lạ đó là do một mình cô ấy làm ra. Mẹ U vốn không định trách Hy Bong, bị em gái khích cho mấy câu suy nghĩ lập tức thay đổi. Nhưng mà dù sao bà cũng là mẹ kế,
nổi giận với con gái của chồng thì không hay lắm. Bữa cơm tối mẹ U buồn bã không có tâm trạng ăn, còn Hy Bong thì vẫn ăn uống ngon lành, chỉ một lát đã gặm hết một đống xương. Nhìn vào ánh mắt của mẹ U, Hy Bong cũng không dám ăn tiếp nữa. Không ngờ sự việc càng lúc càng nghiêm trọng. Các khách hàng mua chụp cánh nhà báo, liên tục viết bài bôi đen thẩm mỹ Việt ở trên mạng. Để giải quyết việc này, mẹ U phải gọi hết người này đến người khác. Còn Hy Bong thì vô tư ngồi xem tivi rồi cười vui vẻ. Mẹ U bận bịu đến nửa đêm không có thời gian để ngủ, còn Hy Bong lại ngủ ngon lành ở sofa, khiến bà tức giận đi ngang qua cũng phải dừng lại, âm thầm đánh cho cô một cái. Hy Bong không những không tỉnh mà tiếng ngáy còn to hơn. Mẹ U đang đau đầu suy nghĩ, đột nhiên Ji Eun đi vào hẹn mẹ cùng đi ăn cơm, không ngờ Hy Bong cũng đến. Hóa ra cô tự ý thức được họa này là do mình gây ra, vì thế đã cố tình nhờ Ji Eun hẹn mẹ U ra ngoài muốn xin lỗi đàng hoàng. Mẹ U cũng rất rộng lượng tha lỗi cho cô. Ba người đang định gọi món, phục vụ nói món bán chạy nhất ở đây là hải sản. Hy Bong lập tức gọi một phần hàu sống, bấy giờ mới nhớ ra hàu sống đã gây ra biết bao phiền phức. Chúng tôi làm hàu sống rất chuyên nghiệp, canh hàu sống, cơm xào hàu đều rất ngon. Thôi đi, đúng là tránh vỏ dưa gặp vỏ dừa. Ngọn lửa bực tức trong người mẹ U vừa mới được dập tắt, bây giờ lại thắp lên rồi. Để sửa chữa lỗi lầm, Hy Bong cũng chủ động tìm các khách hàng để xin lỗi, hy vọng bọn họ có thể rút lại đơn khởi kiện, tha cho thẩm mỹ viện một con đường sống. Các khách hàng nói những lời khó nghe chỉ trích Hy Bong, may mà mẹ U kịp thời đi đến nhận hết trách nhiệm về người mình, đồng ý bồi thường theo đúng quy định, cũng sẽ chấp nhận trừng phạt đáng có. Sau đó đưa Hy Bong rời khỏi đây. Mặc dù thẩm mỹ viện bị tạm dừng hoạt động nhưng quan hệ hai mẹ con lại trở nên gần gũi hơn. Hy Bong chân thành xin lỗi mẹ, mẹ U cũng thoải mái tha thứ cho cô. Cả nhà quyết định cùng nhau vượt qua kiếp nạn này. Hy Bong hơn 30 tuổi rồi mà chưa có người yêu, bởi vì cô quá lôi thôi, ngày nào cũng chỉ có ăn và ăn. Không ngờ vào một ngày đẹp trời tình yêu lại tìm đến. Cô nhìn thấy anh hàng xóm gặp nguy hiểm, lập tức chạy qua đó đẩy anh ngã sang một bên. Mặc dù anh ấy không bị xe đâm nhưng sau đó đầu bị va chạm mạnh. Kể từ đó trong mắt Ji Ho, Hy Bong liền biến thành thế này. Rõ ràng ăn dính dầu mỡ đầy mồm nhưng lại giống như tiên nữ. Ji Ho cảm thấy nhất định là đầu óc mình có vấn đề rồi, chứ sao tự nhiên lại có thể nhìn con vịt xấu xí như Hy Bong thành thiên nga được. Anh về nhà ngủ một giấc cảm giác đỡ hơn nhiều, nhìn chằm chằm vào em trai rồi lại nhìn vào cháu trai. Rất xấu, không có filter vậy chắc không sao rồi. Kết quả vừa ra ngoài lại gặp Hy Bong đang điên cuồng đánh đập em trai, rõ ràng rất thô bạo nhưng trong mắt Ji Ho cảm thấy nhất định là đầu anh bị uống nước rồi, lập tức đi đến bệnh viện kiểm tra. Bác sĩ nói anh không sao cả. Không thể nào, rõ ràng tôi xuất hiện ảo giác. Bởi vì bệnh nhân yêu cầu quá kịch liệt nên bác sĩ đành phải kê đơn thuốc cho. Ji Ho không từ bỏ, rút điện thoại ra tìm video đen tối của Hy Bong. Quả nhiên càng nhìn càng thấy xấu, uống thuốc vào quả nhiên có tác dụng. Vừa thở vào được một hơi, nụ cười trên gương mặt từ từ biến mất. Gì thế này, mình uống thuốc rồi mà tên bác sĩ đó là nghiệp dư sao? Ji Ho vội vàng đến tìm bác sĩ miêu tả chi tiết bệnh tình của mình. Bác sĩ ơi, hình như tôi mắc bệnh nan y rồi. Lúc nào tôi cũng nhìn vịt xấu xí thành thiên nga. Có phải tôi không cứu được nữa không? Xem ra anh rất thích cô gái ấy. Gì cơ, bác sĩ nói gì vậy? Ông không biết cô ấy xấu cỡ nào đâu. Dù sao thì đầu óc anh không có vấn đề gì cả. Tôi còn cứ tưởng là chuyện to tát gì. Fan hâm mộ vì muốn xem tập mới mà trực tiếp chạy đến tận nhà tác giả để chặn anh. Thậm chí vì không thích kết buồn, nửa đêm cô lén lút lấy máy tính Hyung Bom, tự tay viết cái kết mà mình muốn. Hyung Bom là một tác giả tiểu thuyết kiếm hiệp, khó khăn lắm mới xuất bản được sách, lập tức mang ra khoe với người nhà, phát cho mỗi người một quyển. Bo ra mặt đầy ghét bỏ nói mình không bao giờ đọc mấy thứ vô bổ này. Mấy thứ này sao, mấy cái thứ này chỉ cần đọc một lần là bắt đầu điên cuồng đợi đến khi có tập tiếp theo. Được rồi, tôi biết rồi. Không ngờ lời anh ấy nói là thật. Bo ra mở tiểu thuyết ra xem thử, lập tức bị chìm đắm vào đó xem không dừng lại được. Một phát đã đọc hết 4 bộ, đọc từ sáng sớm đến tối đêm. Đến đoạn then chốt thì lại bảo chờ tập tiếp theo, vì muốn biết tình tiết phía sau như thế nào. Cô mặt dày đứng ngoài cửa nhà Hyung Bom đợi anh, thay đổi hoàn toàn thái độ khinh thường hôm trước, mở miệng ra là gọi thầy ơi, nhưng vì sĩ diện nên ngại nói thẳng mình đã trở thành fan cứng của anh, chỉ nói vòng vo bảo anh mau ra tập mới đi. Biết được phòng làm việc của Hyung Bom quá lộn xộn nên anh không có hứng viết. Bo ra lén lút đi vào phòng anh, đến khi Bo ra về đến nhà mọi thứ đã được thu dọn sạch sẽ ngăn nắp, anh lập tức có hứng sáng tác, vừa đặt tay gõ chuyện đã khiến Bo ra đứng ở một góc nhìn lén vui chết đi được. Một lúc sau máy tính đột nhiên có vấn đề, Hyung Bom bực bội đứng dậy đi ra ngoài, Bo ra lập tức mang máy tính đi sửa. Hyung Bom ngốc nghếch cứ tưởng rằng máy tính tự khỏi, mới viết được một lúc bụng anh lại kêu vì đói, vừa mới nằm xuống ngủ một giấc, khi tỉnh dậy đã thấy sủi cảo với cơm cuộn trên bàn. Vì muốn hai ông Boom sớm ra tập mới, Bo ra như một con sâu bám lên người anh. Nếu như tôi cũng được mọi người thúc giục thế này tôi sẽ vui chết đi được. Một ngày sẽ ra 10 video cho mọi người xem. Nửa đêm Bo ra lén lút vào phòng hai ông Boom, xem tiểu thuyết đã được thuyết đến đâu rồi. Kết quả phát hiện nam chính mà cô thích nhất sắp phải chết rồi. Như này ai mà chịu nổi, Bo ra trực tiếp gõ bàn phím, thay hai ông Boom viết cái kết theo ý của mình. Ngày hôm sau anh thức dậy mở máy tính lên xem, cứ tưởng rằng tối qua mình bị mộng du, nhanh chóng hoàn thành được bộ tiểu thuyết cái kết thật hoàn hảo. Ông trời ơi, đây thật sự là do con viết sao? Lần đầu tiên mẹ U làm nội trợ trong gia đình, biến phòng bếp thành một mớ hỗn độn, nói rằng chuẩn bị bữa sáng cho cả nhà, kết quả cả một buổi sáng chỉ làm được 3 đĩa này. Còn có một món ăn hắc ám không biết rõ là gì, vị thì khỏi nói khó ăn vô cùng.
Mẹ U vốn dĩ là một nữ cường nhân, một mình nuôi sống cả gia đình, giờ đây thẩm mỹ viện bị tạm ngừng kinh doanh rồi, nên bà chỉ có thể ở nhà làm nội trợ cho đỡ buồn chán. Sáng sớm chưa đến 7 giờ mẹ U đã gọi tất cả mọi người dậy. Lúc trước việc nấu bữa sáng đều do bà Gong phụ trách, hôm nay mẹ U lại giành lấy còn không cho phép bất cứ ai vào giúp đỡ. Phòng bếp giống như vừa xảy ra một trận ẩu đả, trên bàn cũng chỉ có mấy món ăn ít tẹo. Mẹ U đầy tự hào bê một nồi canh nóng hổi đến, quay người định xới cơm phát hiện mình quên ấn nút mất rồi, đành phải ăn tạm thức ăn thôi. Ăn bánh mì chấm với canh nhưng cái vị của nồi canh này thật sự không nuốt nổi. U Bong thử một miếng suýt chút nữa thì đang xuất khỏi đây. Mẹ ơi, mẹ bỏ hơi nhiều muối rồi thì phải, con không muốn ăn. Không được, chỉ cần là món mẹ con nấu thì phải ăn ngon chứ, ngon quá đi. Bà Na còn ăn được một viên sạn trong nồi canh, lập tức khuyên con gái đừng nấu cơm nữa. Mọi người ăn mấy miếng rồi đứng dậy hết. Vì quá rảnh rỗi nên mẹ U lại tranh làm việc nhà. Kết quả cạo rách sofa làm đổ bình hoa, quần áo của con thì bị phai màu. Mẹ U muốn cải tạo ban công nên đích thân sơn tường, thậm chí còn gọi mọi người lên làm cùng. Kết quả lúc sơn trần nhà vì không đứng vững nên làm đổ hết ra. Hoa Khôi Trường thấy có người chĩa máy ảnh về phía mình, tức giận chất vấn đối phương tại sao lại chụp lén. Cô giật lấy xem, hóa ra nắp ống kính còn chưa được mở. Hoa Khôi Trường tên là Giang Mi, ngày nào cũng được con trai vây xung quanh, lúc nào cô ta cũng thích đối đầu với Gia Eun, bởi vì chàng trai mà cô ta thích lại đi theo đuổi Gia Eun. Vì muốn dạy dỗ cho Giang Mi một trận, Gia Eun gọi anh trai đến âm thầm lên kế hoạch bảo cậu đi theo đuổi cô ta. Anh tán cậu ấy sao? Tán đệ nhất mỹ nữ trường sao? Nếu muốn làm được điều này phải khiến U Bong thay đổi hoàn toàn, từ một chàng trai nhút nhát biến thành nam thần đầy tự tin. Nhưng cho dù thay đổi thế nào, cậu vẫn không rũ bỏ được khí chất yếu đuối của mình. Ngày hôm sau U Bong bắt đầu hành động, cậu cầm máy ảnh chụp liên tục vào người Giang Mi đang đi về phía mình. Giang Mi mặt đầy khinh bỉ, sức hút của chị đây quả nhiên lớn, ai cũng muốn chụp lén mấy tấm ảnh, nhưng U Bong có chết cũng không thừa nhận, thậm chí còn trách cô đã chắn ống kính của mình. Giang Mi tức giận giật lấy máy ảnh, phát hiện nắp ống kính còn chưa được mở, đúng là xấu hổ mà. Gia Eun rất thất vọng về kỹ năng diễn xuất của anh trai, vội vàng chạy qua đó cứu vớt tình hình, giả vờ làm ra bộ dáng quan tâm đến U Bong, còn nói dạo gần đây cậu rất nổi tiếng ở trong trường, nhân phí vô cùng cao. Cậu nói này đã khiêu khích dục vọng chiến thắng của Giang Mi. Cô ta thường xuyên để ý đến U Bong, mà đâu biết rằng mỗi lần hai người họ gặp nhau đều là do cậu cố tình sắp xếp, lại thêm sự giúp đỡ của Gia Eun nữa. Cô giả vờ là mình yêu thầm U Bong, khiến Giang Mi vô cùng ghen tị. Rất nhanh cô ta đã rơi vào bẫy tỏ tình U Bong trước mặt mọi người. U Bong quay sang nhìn Gia Eun, trực tiếp từ chối Giang Mi trước đám đông. Tôi không có hứng thú với cậu, gì cơ, hôm qua hẹn hò một tí như vậy mà tôi đã cảm thấy rất phiền rồi. Cậu không phải kiểu mà tôi thích. Lần này khiến một người kiêu ngạo như Giang Mi vô cùng mất mặt, còn người vẫn nguồn bị bắt nạt là U Bong, cuối cùng cũng khiến người khác phải thay đổi cái nhìn về mình. Cuối cùng U Bong cũng gặp được tình yêu của đời mình. Không ngờ một trong 4 Hoa Khôi Trường lại mời cậu đi ăn cơm, đột nhiên được yêu thương khiến U Bong không quen, còn Seo Jun thì ngưỡng mộ chết đi được. U Bong nói với cậu ấy trong trường có tới đại mỹ nữ, người đầu tiên chính là em gái mình Gia Eun, bên ngoài trông có vẻ điềm đạm, nhưng bên trong lại là một nữ ma đầu đáng sợ. Người thứ hai là Giang Mi, cô gái được các chàng trai trong trường yêu thích nhất, 2 hôm trước đã bị U Bong từ chối lời tỏ tình trước mặt mọi người. Người thứ ba là Iumi, biệt danh là công chúa soi gương, ngày nào cũng cầm hương để soi. Người cuối cùng là Iza, đứng trong đám đông vô cùng nổi bật. Tối đến U Bong và Iumi hẹn gặp nhau ở quán ăn. Hóa ra hôm trước dưới sự giúp đỡ của Gia Eun, chuyện của U Bong và Giang Mi đã lan truyền khắp nơi. Sau khi công chúa gương Iumi biết, rất muốn gặp cậu một lần để xem cậu là thần thánh phương nào. U Bong lập tức thể hiện tài năng, một phát ăn hết bát mì siêu to khổng lồ. Iumi cảm thấy khó hiểu, tên nhóc này nhìn không đẹp trai, tướng ăn cũng xấu. Rốt cuộc tại sao hai đại mỹ nữ ở trường lại thích cậu ta? Lẽ nào là vì học giỏi, lần này mình thăng cấp lên hạng thứ 3 từ dưới lên? Bố cậu là tài phiệt sao? Giàu thì cũng không hẳn, nhưng được cái hài hước. Iumi vô cùng ghét bỏ chàng trai lôi thôi lết thếch trước mặt. Tại sao 2 trong 4 đại mỹ nữ ở trường lại đi thích cậu ta vậy? Bởi vì mình có sức hút còn có cả trí thông minh. Nhân lúc U Bong đi vệ sinh, cô lập tức gọi điện cho bạn để kể lể. Nam thần này khác hoàn toàn so với lời đồn, hẹn hò với cậu ta đúng là mất mặt. Lúc này U Bong quay trở lại còn định tạo dáng cuồng ngầu. Ngày hôm sau vì sợ mất mặt, Iumi đành phải khen U Bong vừa đẹp trai vừa giàu có, xuất sắc y hệt trong lời đồn. Tin tức rất nhanh đã lan truyền khắp trường. Chỉ trong một đêm U Bong trở nên nổi tiếng vô cùng. Iza, hoa khôi cuối cùng của trường, cũng đến tìm cậu, chủ động hẹn cậu đi ăn cơm. Kết quả vẫn như hôm trước, Iza cũng rất tò mò một người vừa ngu ngốc vừa hậu đậu thế này, tại sao lại được mọi người tung hô là nam thần vậy? Lẽ nào là vì rất giỏi đánh nhau sao? Tôi từng tham gia trận solo với 5 người, mình cậu đánh 5 sao? Tôi là một trong 5 người đó. Cậu có biết lái xe mô tô không? Tôi đạp xe rất siêu, có thể đạp được 10 phút mà không ngã. Cũng như Iumi, Iza vì sợ mất mặt nên đành phải khen ngợi U Bong, khiến cậu trở thành nam thần hoàn hảo trong mắt mọi người. Ai cũng nói rằng cậu vừa đẹp trai lại nhiều tiền, vô cùng có sức hút. Tứ đại mỹ nữ đều là fan hâm mộ của cậu, nhưng cậu không nhìn chúng ai cả. Nhờ đó U Bong thành công rũ bỏ được cái mác chân sai vặt ở trường. Bà Na đổ chai nước uống thừa của người khác lại với nhau, dù có nước bọt cũng không chê bai, trực tiếp đưa lên miệng uống. Rốt cuộc tại sao một người cao quý như bà Na lại biến thành bộ dạng như thế này? Hóa ra hôm trước bà đi phỏng vấn làm diễn viên, phải vào vai một người mẹ nghèo khổ. Đạo diễn chê bà có khí chất quá cao quý, không phù hợp với nhân vật.
bà đã làm người giàu có suốt mấy chục năm nay, vì thế cho dù nghiên cứu kịch bản sâu đến mấy, cũng không cách nào tìm được cảm giác của người nghèo. Lúc này bà nhìn thấy bộ dạng nghèo khổ của bà Gong, lập tức có linh cảm, bà bắt chước động tác của bà Gong để nhập tâm thành nhân vật, quả nhiên có tác dụng. Thế là bà Gong làm gì bà liền làm theo như vậy, đến ngữ khi nói chuyện cũng học theo, khiến bà Gong thấy vô cùng mất tự nhiên. Đúng là kỳ quái, đúng là kỳ quái. Thấy bà Gong nhặt thức ăn mà cháu ngoại làm rơi ra bàn lên rồi cho vào mồm ăn, bà Na cũng cố tình làm rơi đồ ăn xuống dưới bàn, sau đó liền nhặt lên ăn tiếp, thậm chí còn mua tóc giả mặc quần áo của bà Gong rồi còn đi theo bà ấy nhặt ve chai. U Bong ra phòng khách uống nước, cứ tưởng bà Gong đang nấu cơm nói chuyện nửa ngày mới phát hiện ra, hóa ra người đứng trước mặt cậu là bà Na. Nhìn hai bà lão giống hệt nhau ở cạnh mình, U Bong sợ hãi vội vàng bỏ chạy, xem ra bà Na bắt chước vô cùng thành công. Vào lần phỏng vấn tiếp theo, đạo diễn suýt chút nữa thì không nhận ra bà Na. Ông vô cùng hài lòng về hình tượng lần này của bà, đây chính là nhân vật mà ông muốn. Vì muốn thể hiện tài năng diễn xuất, bà Na đổ kem dưỡng da ra tay rồi bôi lên mặt, sau đó lại đổ nước uống thừa của mọi người vào với nhau, trực tiếp uống hết sạch ngay trước ánh nhìn đầy ngạc nhiên của đạo diễn. Bà diễn rất tốt nhưng thế này thì quá vô lý, trên đời làm gì có ai như thế này, có mà là bà ấy đã sống như vậy đấy. Tôi chính là người kỳ lạ đó đây. Xúc Hoan uống rượu với chồng cũ của mẹ U, lúc cạn ly ai cũng muốn cao hơn đối phương một bậc. Xúc Hoan nói mình sinh năm 1969 đó, chồng cũ mẹ U liền nói mình sinh năm 1959. Hai tình địch gặp nhau không ai nhường ai, cạn lịch cạn ly trực tiếp đứng dậy luôn. Hóa ra thẩm mỹ viện của mẹ U đã được cấp phép hoạt động trở lại, nhưng tài chính vô cùng eo hẹp. Nhớ ra bà Na có rất nhiều tiền tiết kiệm, mẹ U liền đến hỏi vai bà ấy để xoay chuyển tạm thời, nhưng bà Na không muốn động đến tiền tiết kiệm. Hai mẹ con cũng vì chuyện này mà cãi nhau một trận. Chồng cũng nghe thấy lập tức tìm đến mẹ U, chủ động đề nghị đầu tư cho thẩm mỹ viện. Trong lòng Xúc Hoan rất khó chịu bởi vì bản thân không tiền cũng không tài, không giúp gì được cho vợ cả, chỉ có thể dành ăn với tình địch trong lúc ăn cơm để trút bỏ sự tức giận trong lòng. Chồng cũng mẹ U hào phóng trực tiếp nói mình sẽ tài trợ cho bà mở một thẩm mỹ viện mới, nhưng mẹ U không chấp nhận. Xúc Hoan thấy vậy liền gọi điện vay tiền bạn mình, nhưng gọi cho mấy người liền chỉ cần vừa nhắc đến tiền, đối phương liền cúp máy. Hết cách ông đành phải đến tìm chồng cũ mẹ U, lấy danh nghĩa của mình ra để mượn tiền, dùng ngữ khí cứng rắn để nói ra những lời nhỏ bé. Mặc dù là đi cầu xin người ta nhưng không thể để thua về mặt khí thế được, lúc cạn ly phải cao hơn đối phương một bậc. Nhưng mẹ U không muốn nhận tiền của chồng cũ, chỉ có thể dùng lời ngon tiếng ngọt để dỗ mẹ mình. Bà Na cũng không phải là không muốn đồng ý, nhưng có một điều kiện, đó là phải để bà làm người đại diện cho thẩm mỹ viện. Giám đốc, hôm nay tôi có sạch sẽ không? Da tôi cũng sạch lắm nè. Bắt đầu từ bây giờ bạn cần phải chú ý, lỗ chân lông bẩn rất dễ xuất hiện lại. Dùng mặt nạ Mama Mia lỗ chân lông sẽ được làm sạch hoàn toàn, cảm giác sạch sẽ, cảm giác trường thọ. Mẹ U đành phải đồng ý với yêu cầu của bà Na, treo ảnh của bà ở ngay phòng khách của thẩm mỹ viện. Bà Na vui chết đi được, lấy điện thoại ra tự sướng lia lịa. Hy Bong hơn 30 tuổi rồi mà chưa có người yêu, bởi vì cánh đàn ông đều chê cô vừa xấu vừa lôi thôi. Vậy mà tối qua cô lại được tỏ tình bạn trai mới vừa đẹp trai vừa giàu có. Khuyết điểm duy nhất là mắc bệnh sạch sẽ nghiêm trọng. Hôm nay cô phải đi hẹn hò, hiếm lắm mới thấy Hy Bong uốn mái tóc xù của mình thẳng lại, bởi vì dù sao đây cũng là lần đầu cô yêu đương mà. Nhưng vừa gặp mặt Ji Ho liền chất vấn cô, tại sao lại đến muộn 3 giây. Ngữ khí khó chịu đó khiến anh bị mất điểm trong lòng Hy Bong. Lên trên xe, Ji Ho đưa cho Hy Bong cà phê nóng và khăn che. Hành động chu đáo thế này đương nhiên là được cộng điểm rồi. Hai người đi đến rạp chiếu phim, người đàn ông phía sau liên tục đạp vào ghế Hy Bong. Ji Ho lập tức quay lại nhắc nhở anh ta, sức mạnh bạn trai bùng nổ, cộng điểm, nhất định phải cộng điểm. Không ngờ cơ hội trừ điểm lại đến nhanh thế này. Trực nam như Ji Ho không biết ăn nói gì cả, trực tiếp chơi Hy Bong mặc quần áo màu hồng giống như giò giam bông. Bởi vì sức khỏe của Hy Bong tốt nên Ji Ho còn để cô làm việc nặng với mình. Hy Bong không cẩn thận ngã lăn ra đất, ấy vậy mà anh lại quan tâm đến đồ đạc có bị hỏng không. Hy Bong nhịn đau nhặt đồ cho anh, bệnh sạch sẽ của Ji Ho liền tái phát, chê mấy thứ bị rơi bẩn thỉu phải để riêng ra ngoài, bắt Hy Bong ra nhặt cả cái chai rơi ở dưới gầm xe. Tôi với không tới, nhìn tôi làm gì, lẽ nào bảo tôi nhặt thứ bẩn thỉu đó sao? Đúng là trực nam thật sự đấy. Hy Bong lập tức trừ hết điểm của anh. Xin lỗi nhé, tôi cảm thấy chúng ta không hợp. Nói xong liền khập khiễng rời đi. Để dỗ Hy Bong vui trở lại, Ji Ho mặc chiếc áo màu hồng mà cô mua cho mình, rồi đưa cô đi ăn món bánh gạo cay mà cô vẫn thích, xong tỏ ra vô tình để lộ áo len màu hồng. Nhờ vậy mới khiến Hy Bong vui lên một chút. Dưới sự áp bức của cô, Ji Ho đau khổ há miệng ăn một miếng bánh gạo cay, vừa cho vào mồm liền nhả ra. Có phải người dã man đâu, sao có thể ăn được thứ này vậy? Người dã man á. Hy Bong cay đến nỗi chảy cả nước mũi. Ji Ho lại ngứa miệng nói trong cô lôi thôi, bây giờ điểm số của anh đã thấp đến mức không thể thấp thêm được nữa rồi. Không ngờ Ji Ho lại khắc phục được bệnh sạch sẽ của mình, cầm lấy khăn giấy lau nước mũi giúp Hy Bong. Mặc dù miệng thì chê bai nhưng hành động thì ngược lại. Lão hòa thượng vừa đi vào trong liền nói mẹ U có ấn đường màu đen, màu đỏ sẽ đem đến tai họa cho bà. Mọi người đều tưởng rằng ông ấy là kẻ lừa đảo, lập tức đuổi ra khỏi thẩm mỹ Việt. Nhưng vừa quay đầu chân mẹ U liền đá vào bình chữa cháy màu đỏ. Bà cho rằng điều này chỉ là trùng hợp mà thôi. Hôm sau mẹ U cố tình ăn mặc toàn màu đỏ, kết quả vừa mới ra ngoài đã bị đâm trúng, làm rơi điện thoại. Cô bắt đầu hoài nghi, vừa đi được mấy bước giày cao gót màu đỏ lại mắc ngay vào nắp cống. Cho dù cô dùng sức thế nào cũng không rút ra được.
Đúng lúc này một cậu shipper đội mũ màu đỏ đi xe màu đỏ đâm về phía bà. Mẹ U không biết tránh kiểu gì, may mà giây phút cuối cùng cậu shipper kịp phanh xe, nhưng bà vẫn bị ngã trẹo chân. Nhìn mũ màu đỏ trên đầu shipper, mẹ U bắt đầu tin dần những lời mà lão hòa thượng nói. Bà khập khà khập khiễng đi đến thẩm mỹ viện. Mấy cô tiếp tân không biết chúng phải gió gì mà lại đi bày hoa hồng đỏ. Trong tay nhân viên nam cũng cầm một chiếc hộp màu đỏ, tránh kiểu gì cũng không tránh được. Bên ngoài lại truyền đến tiếng của lão hòa thượng. Bấy giờ mẹ U đã hoàn toàn tin đó là sự thật. Chuyện mặt nạ hàu sống mấy ngày trước đã khiến thẩm mỹ viện làm ăn bết bát, bản thân bà lại đen đủi thế này. Bà vội vàng chạy ra ngoài cầu xin lão hòa thượng chỉ điểm giúp đỡ. Ông lão nói một thôi một hồi nhưng không lấy một đồng tiền nào. Sau khi quay về, mẹ U lập tức sắp xếp lại đồ đạc theo đúng lời ông lão để thay đổi phong thủy cho thẩm mỹ viện. Nào thì rắc muối xuống nền nhà, lén lút ném một nắm gạo lên đầu tiếp tân. Không ngờ chiêu này thật sự có ích. Một lát sau liền đón tiếp được 2 đoàn khách lớn. Lần này mẹ U đã hoàn toàn tin lời lão hòa thượng. Sáng sớm bà đã đứng ở đường đợi ông, tối đến bà mặc áo trắng bê một bát nước lọc. Đầu tiên là đọc câu thần chú của lão hòa thượng, sau đó phun nước khắp thẩm mỹ viện. Lúc này Hy Bong vẫn đang tăng ca, nghe thấy bên ngoài có tiếng động vừa chạy ra ngoài thì nhìn thấy cảnh này. Cô cứ tưởng mình gặp ma. Mẹ U thấy cô cũng toàn thân mặc màu trắng, lập tức bảo cô phun nước cùng mình, thế là Hy Bong đi sau mẹ U. Bà phun mệt rồi thì đến lượt cô phun. Ngày hôm sau việc làm ăn của thẩm mỹ viện quả nhiên tốt lên. Từng cuộc điện thoại hẹn lịch được gọi đến, hai mẹ con đứng ở một bên cười khúc khích, cứ tưởng rằng tất cả là do công lao tối qua. Kết quả lại nghe nói nhà hàng xóm có rất nhiều bác sĩ. Hóa ra lão hòa thượng lúc trước là một tên thần kinh. Sở dĩ thẩm mỹ viện có nhiều khách thế này là vì Ji Eun chạy quảng cáo ở trên mạng. Đúng là hoang đường, tin được sao, đúng là buồn cười. Súc Hoan mời một gia sư vô cùng đẹp trai đến để kèm cặp cho Gia Eun. Vừa đẹp trai vừa nhiều tiền lại còn là du học sinh. Seo Jun vừa nhìn anh ta đã có cảm giác không an toàn, sợ nữ thần của mình bị cướp mất. Vừa nghĩ đến Gia Eun sẽ ở chung một phòng với tên gia sư đẹp trai đó, cậu lại giận tím người. Lại thêm mấy cảnh tưởng tượng khoa trương của U Bong, trong lòng cậu càng thêm ngứa ngáy. U Bong tan học về nhà nhìn thấy em gái đang đứng ở cửa, cứ tưởng rằng cô đợi mình đang định giơ tay chào, ai ngờ nhìn thấy tên gia sư từ đâu đi đến, hai người thân thiết đi vào trong. U Bong đành phải vươn vai cho bớt nhục. Cậu chạy đến trước cửa phòng Gia Eun nghe lén, phát hiện hai người họ căn bản không hề học hành. U Bong tức giận đẩy cửa xông vào ngắt quãng cuộc nói chuyện giữa hai người, lúc thì lấy cớ là đưa hoa quả, lúc thì nói là lấy đồ. Cách vài phút lại xông vào một lần. Cuối cùng Gia Eun cũng không nhịn được nữa, U Bong lại lấy cớ là phòng có mùi, nói rằng phải mở cửa ra cho thoáng khí. Anh à, đó là mùi chân thối của anh đây, anh ra ngoài là hết thôi. Hả, anh rửa rồi? Ôi anh xin lỗi. Hai người bạn tốt không yên tâm lập tức lên mạng tìm, phát hiện tên gia sư vô cùng phong lưu, ảnh đại diện trên các trang mạng xã hội toàn là chụp chung với gái. U Bong nằm trên sofa lăn đi lăn lại, giống như một con sâu đo trong nồi canh, cuối cùng cũng thuyết phục được Súc Hoan để cho hai người họ học cùng. Kể từ đó mỗi lần Gia Eun học thêm, U Bong và Seo Jun lại ngồi như hai ông thần canh cửa nhìn chằm chằm vào cô. Tướng ăn của Hy Bong thật xấu, răng cửa còn dính cả lá rau. Bạn trai mặt đầy ghét bỏ trực tiếp lấy giấy nhét vào mồm cô. Đứa nhỏ Hy Bong này người thì bé mà ăn thì nhiều, lúc ăn còn cứ thích mút chùn chụt. Món sườn xào chua ngọt cả nhà mỗi người chỉ được ăn 2 miếng, còn mình cô ăn hết một nửa. Hết cách mất rồi, ai bảo con thích ăn món này đến thế. Chị có thứ gì không thích ăn sao, vì vậy mới béo như lợn. U Bong chê cô không chịu gội đầu. Hy Bong liền nói lúc con gái không ra ngoài đều không rửa mặt hay đánh răng gì cả. Không phải vậy đâu, bọn em không như vậy. Hóa ra chỉ có mình cô là bẩn như vậy thôi. Hy Bong để nguyên cái đầu bẩn đi làm, giơ tay lên gãi đầu rồi lại đưa xuống mũi người. Đang định nhổ lông mũi thì cửa nhà hàng xóm mở ra, người đi ra ngoài chính là bạn trai mà cô mới quen. Hy Bong xấu hổ cong chân bỏ chạy. Seo Jun vẫn đứng đó cười nhạo cô lôi thôi. Kết quả bị chú Ji Ho chửi cho một trận. Bạn gái chú chỉ có chú mày được cười thôi. Hy Bong bê cái thùng lớn đi học, các bạn đều nói cô là nữ lực sĩ. Đột nhiên cô nhớ đến lời bản thân nói, phải học cách tỏ ra yếu đuối, như vậy bạn trai mới yêu thương hơn. Thấy Ji Ho sắp đi đến chỗ mình, cô lập tức để cái thùng xuống, giả vờ chiếc thùng rất nặng mình không tài nào bê được, năn nỉ Ji Ho giúp đỡ. Hy Bong lực sĩ đến cái này cũng không nhấc lên được sao? Đừng gọi em là lực sĩ. Hy Bong lại biểu diễn lại một lần nữa, liên tục ra ám hiệu cho Ji Ho giúp đỡ. Kết quả Ji Ho nhấc lên phát hiện chiếc thùng trống rỗng. Lẽ nào 2 ngày nay em chưa ăn cơm sao? Sao lại không bê được chứ? Ji Ho vừa rời đi, Hy Bong lại tự mình bê chiếc thùng. Kết quả bị Ji Ho đi vào nhìn thấy. Anh vừa nhìn đã nhận ra chút tâm tư này của cô. Tối đến hai người cùng nhau ăn cơm, Hy Bong vẫn ăn như hổ đói vô cùng kinh khủng. Ji Ho mặt đầy ghét bọt trực tiếp nhét giấy vào miệng cô. Đương nhiên đây chỉ là tưởng tượng của Hy Bong. Để giữ gìn hình tượng tốt đẹp trong lòng bạn trai, cô cầm hamburger lên ăn từng miếng nhỏ. Ji Ho cứ tưởng rằng cô không nỡ ăn nên lại mua thêm cho cô cái nữa. Tiếp tục giả vờ nữa thì sẽ rất mệt, ăn hết thì lại sợ sẽ bị Ji Ho bảo là ăn nhiều. Hy Bong lập tức để đồ ăn xuống, bê cốc nước lên uống từng ngụm nhỏ. Đột nhiên Ji Ho nhìn chằm chằm vào người cô, giống như là nhìn thấy thứ kỳ lạ gì đó. Hai bà lão cùng đi đến club mục đích là muốn ngắm các tiểu thịt tươi. Bảo vệ chê hai người đã lớn tuổi nói thế nào cũng không cho vào. Thế là cả hai đi đến quán karaoke. Hôm nay cho dù thế nào họ cũng phải trải nghiệm cuộc sống của người trẻ tuổi một lần. Hóa ra hôm nay bà Na bị thất tình. Chồng bà đã hơn 70 tuổi mà ngày nào cũng ra ngoài cặp kè. Đối phương còn nhỏ tuổi hơn mẹ U.
Bà hạ quyết tâm nói rằng hôm nay nhất định phải ly hôn. Nhìn bộ dạng đau khổ vì tình của bà Gong lập tức đi đến an ủi. Sao ông ấy lại có thể làm vậy? Thật là xấu xa. Vừa dứt lời đã khiến bà Na khỏe dậy. Bà liên mồm chửi rủa chồng mình, trách móc các con không quan tâm đến mình. Hai bà lão tâm sự với nhau một hồi lâu mới khiến tâm trạng của bà Na tốt lên một tí. Những lúc như thế này bà hãy đánh thật mạnh vào lưng những đứa con vô tâm của mình. Còn về phần ông chồng vô lương tâm kia, bà phải bẻ gãy chân ông ta mới được. Ôi trời hay quá đi bà Gong ơi, chỉ có bà hiểu được lòng tôi. Bởi vì cùng chung một kẻ thù là đàn ông nên quan hệ giữa hai bà càng lúc càng thân. Còn cùng nhau đi dạo phố mua sắm, kết quả nhân viên cửa hàng nói họ chỉ có mẫu của người trẻ thôi, không bán đồ người già. Người trẻ tuổi thường ăn hamburger uống coca. Vì thế hai bà cũng muốn thử, kết quả hamburger quá ngấy không dám ăn, coca thì quá lạnh không uống nổi. Về đến nhà bà Na lấy quần áo đắt tiền của mình ra cho bà Gong chọn thoải mái, thậm chí còn đích thân tô son đắt tiền cho bà ấy. Hai người trang điểm xinh đẹp cùng nhau đến club. Dựa vào đâu mà chỉ có đàn ông được nhìn gái xinh? Chúng ta cũng có thể đi ngắm trai đẹp mà. Nhưng ai ngờ bảo vệ chặn họ lại, bởi vì cả hai tuổi đã cao nên nói thế nào bảo vệ cũng không cho vào. Hai người đành phải đi đến quán karaoke vui vẻ ca hát nhảy múa cả tối. Có người chị em tốt bên cạnh, bà Na nhận ra một điều, không có chồng cũng chẳng phải chuyện to tát gì. Hai bà lão không có tí kiến thức nào, lại cùng nhau tham gia lớp ôn thi đại học cho người trẻ. Sau khi tan học về nhà, bà Gong mặt rất đắc ý, trước kia cấp 1 bà còn chả được học, vậy mà lại thi được điểm rất cao. Còn người tốt nghiệp cấp 3 như bà Na chỉ thi được có 1 điểm. Bà Na không phục nói bà Gong được có hơn 2 điểm tự hào cái gì chứ? 1 điểm với 2 điểm không biết, còn tưởng hai bà thi được hạng nhất với hạng 2. Ngày hôm sau hai bà lại tiếp tục ôn bài để chuẩn bị thi, thậm chí bà Na còn chi tiền thuê các cháu dạy học cho mình. Bà Gong thấy vậy liền chế nhạo người có tiền tốt thật, còn thuyền người dạy kèm. Người nghèo giống như tôi chỉ có thể dựa vào năng lực bản thân thôi, nhưng mà cho dù bà cố gắng thế nào cũng không vượt qua điểm 2 của tôi đâu. Quay về phòng, bà Gong cũng lén lút ôn bài, thấy bà Na vào liền giấu đề thi ở dưới gầm bàn giả vờ như đang lau nhà, sợ bị bà Na phát hiện ra chuyện mình ôn bài. Bà Na giả vờ tìm điện thoại rồi âm thầm giấu bài tập về nhà vào trong áo, cố tình nói với bà Gong rằng mình đi ra xem tivi. Bà Na vừa đi bà Gong liền lôi đề thi ra làm thử. Ôi trời ơi, phòng lạnh quá đi phải lấy áo rồi ra ngoài mới được. Bà Na một bên cười rất to giả vờ như mình đang xem phim hài, một bên âm thầm làm bài tập. Thấy bà Gong đi ra, bà lập tức giấu sách xuống dưới gối ôm. Sáng sớm ngày hôm sau bà Na ngáp ngắn ngáp dài, hóa ra vì tối qua thức đêm ôn bài, bà Gong cũng ngáp chảy cả nước dãi. Hai người đều ra vẻ như mình không ôn tập gì cả. Để chứng minh thực lực của bản thân, lúc thi bà Gong còn đặt túi sách ở giữa bàn. Bà Na cũng học theo, cả hai đều sợ đối phương sẽ copy đáp án của mình. Kết quả đến khi trả bài cả hai đều được điểm không. Bọn họ trợn mắt há mồm nhìn nhau. Ông lão phong lưu đứng ở bên đường, nhìn thấy gái xinh liền buông lời thả thính. Ông quay người lại thì nhìn thấy một tuyệt thế mỹ nhân, đang định mời cô cùng đi ăn cơm tối thì phát hiện hóa ra đây là cháu ngoại mình. Ông cứ tưởng là cô gái xinh đẹp nào đã lâu không gặp cháu rồi. Ông U vừa vào trong nhà đã khen ra Iun càng lớn càng xinh, còn bảo con rể sao lại lùn đi rồi. Dì U Bon vội vàng nháy mắt, bấy giờ ông mới nhớ ra đây là chồng thứ hai của con gái. Khi Súc Hoan giới thiệu Hi Bong, ông U lại tưởng rằng cô là em gái của Súc Hoan. Tuổi còn trẻ mà sao trông giống bà thím vậy. Sau khi giới thiệu xong, ông U mới hỏi vợ mình đang ở đâu. Bà U tức giận căn bản không muốn gặp ông. Bà sớm đã muốn ly hôn với người chồng phong lưu đa tình này rồi. Bà giật lấy bó hoa hồng trong tay ông U rồi dập lia lịa vào người ông. Để dỗ vợ mình vui vẻ, ông U đã nhờ con gái chuyển qua cho bà. Nhưng mẹ U vừa mới chạy đi nghe điện thoại một cái, ông ấy liền chạy sang bàn bên cạnh thả thính hai cô gái trẻ đẹp, còn định xem tướng tay cho người ta. Thấy bố mình vẫn không bỏ tật cũ, trong lòng mẹ U rất không hài lòng. Bà nhớ lại hồi nhỏ bố thường xuyên không ở nhà, vô tình gặp nhau ở đường, ông mới nhớ ra hôm nay là sinh nhật con gái. Vốn dĩ mẹ U rất cảm động, nhưng vừa mở ra xem không ngờ lại là một chiếc váy ngủ tơ lụa. Hóa ra ông ấy định mua tặng cho người tình. Bà U mở quà ra xem lại là chiếc váy ngủ tơ lụa, khiến bà tức điên. Lần nào ông ta gặp gái xinh bên ngoài là về cũng tặng những món đồ như này. Đoán chắc lần này không tặng được cho gái nên mới mang về tặng cho bà. Bà U tức đến phát sốt, nửa đêm càng sốt cao hơn. Mọi người vội vã đưa bà vào viện. Mẹ U luôn túc trực bên cạnh để chăm sóc bà, cho đến ngày hôm sau về nhà bà mới tỉnh lại, biết được con gái đã chăm sóc mình cả đêm. Trong lòng bà vừa cảm động vừa tự trách. Năm xưa bởi vì vợ chồng ông bà không hòa thuận nên bà thường bỏ mặc không chăm sóc con cái, thậm chí bà còn nói lời tàn nhẫn, nếu không phải vì con mẹ sẽ không phải sống khổ sở thế này. Bây giờ nhớ lại bản thân đúng là nợ con gái quá nhiều. Nghe thấy mẹ xin lỗi, mẹ U nhẹ nhàng nở nụ cười. Thật ra năm xưa nửa đêm bà U có đến giường cô, những lời thật lòng mà bà nói ra mẹ U đều đã nghe thấy. Cho đến sau này khi bà trở thành một người mẹ thật sự thì mới thấu hiểu được cảm nhận của mẹ mình lúc đó. Bạn có tin được không, một cô gái lôi thôi lếch thếch thế này cũng tìm được bạn trai. Hi Bong không những ham ăn lười làm mà bình thường còn không rửa mặt đánh răng, dầu trên đầu cũng đủ để nấu một nồi rau. Cô đưa tay lên đầu gãi, sau đó cho xuống mũi người, nhổ lông mũi mọi lúc mọi nơi, hễ không vui là lại đánh rắm thối Vậy mà cô ấy lại tìm được một anh bạn trai vừa đẹp trai vừa giàu có, người qua đường cũng phải bàn tán. Chàng trai đẹp mã thế này sao lại nhìn trúng cô gái xấu xí lôi thôi kia nhỉ? Bởi vì phải chịu quá nhiều sự sỉ nhục, Hi Bong quyết định thay đổi bản thân. Đầu tiên cô sẽ chi nhiều tiền đi spa cho da đẹp, tiếp đó là uốn mái tóc xù của mình cho thẳng ra, đeo kính áp tròng trang điểm sương sương, đi giày cao gót.
ngay lập tức liền biến thành mỹ nữ, cứ tưởng rằng Ji-ho sẽ bị vẻ đẹp của cô hút hồn. Ai ngờ anh lại đi đến gần và nói mắt em biết phát sáng sao, còn cả mùi nước hoa này nữa giống hệt với nước tẩy rửa bồn cầu nhà anh, quần áo thì giống như con gà trái đen, đi giày cao gót vào nhìn giống như củ khoai tây cắm thêm một đôi đũa, mau về nhà tẩy trang đi. Thật ra Ji-ho nói như vậy là vì sợ Hy Bong xinh đẹp quá sẽ bị người ta cướp mất. Nghe nói cô muốn hẹn người khác ra ngoài chơi, anh lập tức giật lấy điện thoại bảo cô ở lại quán giúp mình trang trí cây thông Noel. U Bong và U Bong đi vào trong nhìn thấy một Hy Bong xinh đẹp, nhất thời không nhận ra. Hai khách hàng mới đến cũng bị vẻ ngoài của cô thu hút, cứ ngồi đó nhìn chằm chằm cô. Sau khi Ji-ho phát hiện ra, anh lập tức đuổi cô về nhà. Hy Bong cảm thấy khó khăn lắm mới xinh đẹp được một lần, phải ra ngoài chơi cho đã mới được. Cô gọi điện cho các chị em ai cũng đang hẹn hò với bạn trai. Thế là cô lại chạy đi tìm Ji-ho định tổ chức một buổi hẹn hò Giáng sinh lãng mạn. Kết quả bởi vì quá buồn ngủ đưa tay dụi mắt một cái khiến mi giả rơi luôn. Ji-ho có lòng tốt định gắn lại cho cô. Kết quả nhìn gương mặt Hy Bong ở khoảng cách gần, trong lòng đột nhiên có một cảm giác khó nói kỳ lạ. Xong chưa, em mệt lắm, mau về nhà ngủ đi, mau đi đi. Ngày hôm sau Hy Bong lại quay trở về hình dáng lôi thôi ban đầu. Cô cảm thấy như thế này vẫn là thoải mái nhất, phù hợp với mình nhất. Rốt cuộc người Hàn thích ăn mì gói đến cỡ nào, một ngày 3 bữa đều thấy ăn, trẻ con ăn đến phát ngấy rồi. Muốn ăn chút thịt nhưng vì giá thịt quá chát cả nhà một năm chẳng dám ăn lấy nhiều lần. Hyung béo ăn mãi đột nhiên đau bụng đi vệ sinh, đến cửa cũng không kịp đóng. Ôi cái mùi đó đúng là thối quá đi, át cả mùi thơm của mì gói. Seojun vốn dĩ sống cùng với chú mình là Ji-ho, bao ăn bao ở lại còn có tiền tiêu vặt, nhưng miệng của Ji-ho quá sắc bén, lúc nào cũng chê cậu hết cái này đến cái nọ. Còn chú của U Bong là Hyung béo vừa nghèo vừa lụm thuộm, sống ở dưới tầng hầm ẩm ướt, có lúc đến cơm còn không có mà ăn, thậm chí còn bắn dỉ mũi vừa móc ra vào mặt U Bong. Hai huynh đệ tốt vì muốn mùa hè được ra ngoài chơi nên đã đi xin tiền chú của mình. Ji-ho sợ Seojun mải chơi đua đòi nên không cho, còn Hyung béo thì không có tiền mà cho. Hai người đều cảm thấy chú của đối phương tốt hơn, còn chú của mình thì không tốt đẹp gì, dứt khoát nhân cơ hội này đổi vị trí cho nhau để trải nghiệm cuộc sống. Ngày đầu tiên U Bong rất hăng hái, chăm chỉ làm việc cho Ji-ho để lấy tiền tiêu vặt. Seojun thoải mái đọc tiểu thuyết do Hyung Bong viết, không bị thúc giục làm bài tập nữa, cuộc sống vô cùng hạnh phúc. Ngày hôm sau U Bong làm đồ, bị người mắc bệnh sạch sẽ là Ji-ho mắng cho một trận, còn bị sai làm hết việc này đến việc nọ, trong lòng vô cùng khó chịu. Bên này bởi vì Hyung béo không có tiền mua thịt nên Seojun đành phải ăn mì gói tận mấy bữa cùng với chú ngán đến tận mang tai rồi. Hơn nữa Hyung béo còn rất lôi thôi, mới ăn một nửa đã chạy đi vệ sinh, đến cửa cũng không đóng, mùi bay hết ra phòng, thối đến mức không thể ăn nổi nữa. Cuối cùng hai người cũng không chịu nổi nữa, nhân cơ hội chuồn ra ngoài định quay trở về vị trí ban đầu của mình. Đừng nói nữa, chú cậu ở bẩn quá đi. Chú cậu thì khác à, suốt ngày cằn nhằn lại còn sạch sẽ quá mức. Chú cậu đi vệ sinh còn không đóng cửa. Ôi cái mùi đó buồn nôn quá đi nên mình mới chuồn ra ngoài đây. Đến tận bây giờ hai người mới cảm thấy chú của mình là tốt nhất, không chịu được khi người khác nói xấu người thân của mình. Suk Hoan bị con gái mà hao tâm tổn sức cỡ nào. Thấy Ji Eun đang hẹn hò, ông lập tức xông đến, trực tiếp ngồi chen vào giữa hai người, phòng tránh con gái có tiếp xúc thân mật với chàng trai lạ mặt. Hàng xóm Jongwon là một người tốt bụng, có lúc còn sang nhà Suk Hoan sửa ống nước, vì thế mà ông có ấn tượng vô cùng tốt về anh. Nhưng khi phát hiện Jongwon và Ji Eun đi cạnh nhau, trong lòng ông vô cùng khó chịu. Buổi tối về nhà lại nhìn thấy hai người đi cùng nhau, đã thế còn đi xem phim riêng với nhau, muộn thế này mới về nhà. Kể từ đó thái độ của Suk Hoan thay đổi hoàn toàn, nhìn thế nào cũng thấy Jongwon không vừa mắt. Đến chuyện người ta mặc gì ông cũng lôi ra nói, người tốt chẳng ai đi tất đến mắt cá chân cơ, đẹp trai giàu có thì có tác dụng gì, cậu gầy thế này một chút nam tính cũng không có. Tối đến Suk Hoan trốn ở sau cửa, quả nhiên lại nhìn thấy hai người họ cùng về nhà. Nhìn thấy Jongwon đến gần con gái, ông lập tức chạy ra, sợ con gái bị lợi dụng nên vội vàng lôi về nhà, sau đó quay ra giáo huấn Jongwon. Cậu dám chuốc say con gái tôi muộn như này rồi mới về nhà, 9 giờ thì sao, 9 giờ mà không muộn à? Thằng nhóc này vừa nhìn đã thấy không an tâm, cách xa con gái tôi ra. Cậu Jongwon ở tầng dưới, thằng nhóc này không tốt đẹp gì, 2 ngày trước còn khen người ta tốt bụng thì đó, nhưng quan sát kỹ thì thấy không ra gì. Bà Gom định chia cho hàng xóm một ít khoai lang, Suk Hoan thấy vậy lập tức cản lại, thà ăn chết nghẹn cũng không chịu chia cho Jongwon. Trời ơi sao lại ăn nhiều thế, con thích ăn khoai lang ạ. Tối hôm sau Suk Hoan suốt đợi Ji Eun về nhà, đến mẹ U cũng cảm thấy không cần thiết phải vậy. Mới có 8 giờ tối thôi mà Suk Hoan không yên tâm, vội chạy ra ngoài tìm con gái. Quả nhiên phát hiện cô đang ngồi cùng với Jongwon, hai người lãng mạn uống cà phê với nhau. Jongwon đang định quảng khăn cho Ji Eun, Suk Hoan thấy vậy vội vàng chạy đến đó, trực tiếp ngồi chen vào giữa hai người, không cho Jongwon có bất kỳ cơ hội tiếp xúc thân mật nào với con gái mình. Ji Eun đã gần 30 tuổi rồi mà chưa có bạn trai, phần lớn là nhờ công lao của người bố này đây. Cô gái lần đầu tiên tìm việc làm, bởi vì quá xinh đẹp nên các nhà phỏng vấn đã hỏi cô biết uống rượu không. Dạ tôi có thể uống một chút ạ. Vậy thì được rồi. Cô biết pha cà phê không? Mọi người bây giờ đều ghét pha cà phê cho người khác vì lý do gì nhỉ? Còn nữa, cô không mặc váy sao? Nữ nhân viên mà mặc váy thì sẽ tốt hơn chút. Ji Eun từ nhỏ đã được sống trong gia đình giàu có, bởi vì cãi nhau với mọi người trong nhà nên đây là lần đầu tiên cô thuê nhà sống một mình. Trước đó cô ở với Hy Bong nên chưa từng phải dọn nhà.
Bây giờ nhà cô đã quá bừa bộn không còn chỗ để đi, nên cô chỉ có thể tự mình ra tay dọn dẹp. Lần đầu tiên tự vào bếp nấu ăn, cô cho tất cả vào trong một nồi. Ngửi mùi rất là thơm nhưng vừa ăn thử một miếng suýt chút nữa đã nôn ra. Không còn cách nào khác, cô chỉ có thể gọi đồ ăn ngoài. Đợi khi thức ăn được giao tới thì đã biến thành tảng đá rồi. Người bạn Jong-won tới thăm, cô nhớ ra nhà mình đang bừa bộn nên vội vàng đi vào trước nhét xác xuống gầm bàn. Sau đó để tất cả bát chưa rửa vào trong bồn rửa bát. Tiếp sau đó thu gọn quần áo trên giường rồi phủ chân lên. Đột nhiên phát hiện trên ghế vẫn còn một chiếc áo. Cô vội vàng chạy tới rồi ngồi lên chiếc áo. Hình tượng của một tiểu thư nhà giàu không thể bị hủy hoại dễ dàng như vậy được. Nhưng lúc Jong-won không chú ý, cô đã nhét chiếc áo vào trong túi áo. Vốn nghĩ rằng ở một mình sẽ rất tuyệt vời, nhưng đột nhiên trong nhà có Tiểu Cường đến thăm. Ji-eun không dám bắt nên chỉ có thể gọi Do Nguồn đến giúp đỡ. Hóa ra đã lâu ngày không vứt rác nên Tiểu Cường mới ghé thăm. Đang chuẩn bị đi xuống vứt rác thì gặp cô hàng xóm và biết được một bí mật động trời. Cô gái cô không sợ sao? Nhà này đã từng có người chết, cũng có rất nhiều bọn cướp đã từng đến đây. Ji-eun sợ hãi vì cô luôn cảm thấy ngôi nhà này không sạch sẽ. Không ngờ rằng tới nửa đêm bên ngoài đột nhiên có tiếng gõ cửa, còn có một người đàn ông không ngừng kêu cứu. Ji-eun vô cùng sợ hãi nên vội vàng gọi điện thoại cho Jong-won. Jong-won đi tới xem, hóa ra chỉ là chú hàng xóm uống rượu say nên gõ cửa nhầm nhà. Lúc này người vợ mới biết, vội vàng đưa chồng về nhà. Cậu em trai đang đi vệ sinh thì đột nhiên chị gái đi vào, dọa cậu vội vàng kéo quần lên. Hy Bong cho rằng không có chuyện gì nên vẫn tiếp tục đánh răng, bởi vì cô đang vội đi gửi tặng nụ hôn đầu của mình. Đã mấy ngày không đánh răng, sau một hồi vệ sinh hàm răng mới sạch trở lại. Hóa ra hôm nay buổi hẹn kết thúc. Ji-ho đột nhiên tiến lại gần Hy Bong, còn tưởng anh muốn hôn mình, nhưng đột nhiên cô nhớ ra đã mấy ngày không đánh răng, vừa nãy còn mới ăn đồ có hành xong, nên cô vội vàng lấy lý do chạy về nhà, vội vàng đi đánh răng. Đánh nhanh đến nỗi có thể bốc lửa tới nơi rồi. Cô ngại ngùng đi tới trước mặt Ji-ho, không ngờ rằng đối phương chỉ muốn đưa cho cô phòng thuê. Đây không phải là lần đầu tiên Hy Bong bị trêu đùa rồi. Buổi sáng hai người đi hẹn hò, trên đường đi hai người tay trong tay, Hy Bong cũng nắm chặt cơ bắp của Ji-ho. Đợi khi cô ngại ngùng đưa tay ra thì người bên cạnh đột nhiên dừng lại. Sao anh lại dừng lại vậy? Điều này quá đáng lắm sao? Chồng à, cô gái này là ai vậy? Anh cũng không quen cô là ai, sao lại bám vào tay tôi? Hóa ra khi cô đang do dự thì Ji-ho đã đi lên trước. Hai người đi tới nhà ăn. Ji-ho nói điều hòa quá lạnh nên đã ngồi bên cạnh Hy Bong. Hy Bong cảm thấy Ji-ho muốn lấy lý do để ngồi cạnh mình. Ji-ho giúp cô nhặt chiếc túi rơi phía sau. Cô lại tưởng anh muốn ôm eo mình. Phải làm sao đây, thật sự muốn ôm eo mình sao? Đang làm gì vậy nhỉ, tay còn chạm vào mông nữa. Điên thật rồi ma. Hy Bong với vẻ mặt ngại ngùng. Cô cũng sợ Ji-ho sờ vào mông của mình nên chỉ có thể từ chối. Không được đâu, thật sự không được đâu ạ. Đã nói là không được mà. Khi quay lại nhìn cô mới biết chuyện gì đã xảy ra. Ji-ho sau khi đi vệ sinh về cũng không hiểu chuyện gì. Chị gái đồng nghiệp đã đưa ra cho Hy Bong một ý kiến, tốt nhất là nên tiếp xúc cơ thể, vậy nên cô hãy chủ động. Mùi hương trên người con gái chính là sức hút lớn nhất. Hy Bong vội vàng sờ lên da đầu. Mùi hương này có chút không ổn rồi, có lẽ phải xịt chút nước hoa lên đầu thôi. Buổi tối Hy Bong đang ngồi trong xe, Ji-ho đột nhiên ăn kẹo, cô lại bắt đầu tưởng tượng. Nhìn thấy Ji-ho chậm chậm tiến lại gần, Hy Bong liền chủ động nhắm mắt lại chu môi ra, cảm thấy hạ ghế về phía sau một chút thì sẽ tốt hơn, thêm một chút nữa. Hóa ra Ji-ho chỉ muốn dọn dẹp, muốn lau bụi trên kính mà thôi. Buổi hẹn hò hôm đó thực sự quá ngượng ngùng mà. Người khác khi yêu đều rất ngọt ngào, nhưng Ji-ho khi yêu lại giống như một người bốc vác. Bởi vì quá khỏe nên Ji-ho coi cô là nguồn lao động miễn phí. Hy Bong chờ đợi bạn trai làm việc xong, còn Ji-ho lại chê mặt cô quá nhiều dầu làm bẩn kính của anh. Hy Bong bắt đầu suy nghĩ hai người rốt cuộc có hợp nhau không. Cô còn ngắt cánh hoa để thử, muốn để ông trời quyết định hộ mình. Kết quả đã ngắt hết hoa trong nhà nhưng vẫn không có kết quả nào là phù hợp. Hy Bong vẫn chưa hài lòng, cô lại dùng tiền xu, lần nào cũng đều là mặt có số. Ông trời an bài họ phải chia tay thật sao? Trong lòng cô vẫn không phục. Nếu lần này ra mặt số thì vẫn tiếp tục yêu, sao lại là mặt ngược lại? Hy Bong vẫn không phục, nếu như hai người có sở thích giống nhau, vậy thì vẫn có thể vui vẻ ở bên cạnh nhau. Nhưng đang lúc trời đông lạnh giá, cô muốn uống trà nóng, còn Ji-ho lại muốn uống nước lạnh. Cô định cho thêm chút chua vào đồ ăn nhưng Ji-ho lại không thích chua. Cô muốn ăn mì cay cho nóng người, còn Ji-ho lại thích ăn mì lạnh. Hy Bong vẫn không tin, cô lấy điện thoại ra để xem chòm sao. Ngay cả chòm sao cũng nói hai người họ không hợp. Chàng trai ưa sạch sẽ gọn gàng, còn cô gái lại lôi thôi lếch thếch, giống như nước với lửa vậy nên không thể hòa hợp. Xem thời tiết dự báo ngày mai 95% sẽ có tuyết, tỷ lệ cao như vậy thì chắc chắn sẽ có tuyết. Vì vậy Hy Bong đã thề chỉ cần có tuyết thì sẽ tiếp tục yêu. Nhưng đợi từ sáng tới tối không có một bông tuyết nào rơi. Hy Bong thất vọng đi ra ngoài thì bầu trời đột nhiên có tuyết rơi. Hóa ra là Ji-ho nhìn được suy nghĩ của cô nên đã tạo ra tuyết giả. Đừng nên tin những điều kỳ lạ, phải dùng tấm lòng để cảm nhận tình yêu thật sự. Cậu bé bị mẹ lừa đến bệnh viện tham gia hoạt động cuối năm mua một tặng một, ngay cả anh trai cũng bị lừa theo. Bây giờ hai anh em khi đi trông giống như đang cưỡi ngựa vậy, đi được vài bước đã đau như cứa vào tim vậy. Hóa ra U Bong chê mắt cậu một mí xấu nên muốn xin tiền bố đi cắt mí. Người cha vừa uống rượu xong đã bảo cậu dẫn thêm em trai cùng đi phẫu thuật, có điều không phải là phẫu thuật cắt mí mà là phẫu thuật có tên là bắt cá voi. U Bong bởi vì sợ đau nên đã kéo dài mấy năm rồi, nếu không phẫu thuật thì sẽ muộn mất. Dù gì cũng là một vết cắt mà thôi, cắt trên mắt với cắt trên da cũng không có gì khác biệt. Bởi vì người cha không có thời gian
nên mẹ kế đã đưa hai anh em tới bệnh viện. Mác Bong nghe nói bắt cá voi nên rất hứng thú, hoàn toàn không biết khi tới lượt cậu thì sẽ đau như thế nào. Mẹ lừa con đau quá. Phẫu thuật kết thúc hai anh em đau đến nỗi không đi được, ngay cả khi nhấc chân lên cũng là một vấn đề khó. Sau khi về nhà hai anh em nằm trên giường đều mang theo vẻ mặt đau đớn. Gia Yun vừa bước vào liền tò mò hỏi. Mẹ kế chỉ đành nói dối con gái là hai anh em vừa mới tiêm phòng, nhưng không cẩn thận nên bị đau. U Bong khó khăn bước ra khỏi phòng, Hy Bong còn tưởng cậu đang diễn, cũng chỉ là một mũi tiêm thôi mà có đến nỗi vậy không? Tên nhóc này giả vờ gì chứ, nhất định là muốn trốn học đây mà. Đau thật sự đau mà, may mà mẹ kế chạy tới ngăn lại, nếu không suýt chút nữa Hy Bong đã mất đi cậu em trai ruột rồi. Mẹ kế còn ân cần mua cho hai anh em đồ bảo hộ, để hai anh em nhất định phải chú ý phòng hộ trong thời gian hồi phục này. Mác Bong lấy một cuộn giấy, còn U Bong lấy một cái bát nhựa. U Bong đang ăn cháo trong phòng thì Gia Yun đột nhiên đi vào khiến cậu giật mình, làm đổ cháo lên người. Cậu vội vàng lấy chăn che đi. Gia Yun cảm thấy không đúng nên đã muốn anh đứng dậy. Người mẹ mở cửa ra trùng hợp lại đâm vào U Bong. Cảm giác này thực sự khó tả, mà nó sẽ không hỏng chứ? Dạ không sao ạ. Bạn học của Mác Bong đã đến chơi với cậu, muốn kéo cậu đi đạp xe đạp cùng. Người mẹ vội vàng ngăn lại, nhưng không cẩn thận đã làm lộ chuyện phẫu thuật của cậu. Bạn học sau khi biết được đã chê bai rồi rời đi. U Bong sau khi biết chuyện đã cười không ngậm được mồm, khiến Mác Bong tức giận đã đá vào chỗ đấy của U Bong. Lần này thì cá voi nhỏ của U Bong thật sự muốn được giải cứu rồi. Cô gái lén lúc tới thăm bạn trai đột nhiên nghe thấy tiếng mở cửa. Trong lúc cấp bách, Ji Eun đã trốn vào trong chăn của Jong Won. Bởi vì họ vừa mới yêu nhau nên không muốn cho mọi người biết. Jong Won đã lấy lý do mình muốn nghỉ ngơi nên bảo mọi người đi về. Lúc này anh mới dám mở chăn để Ji Eun đi ra. Jong Won muốn để Ji Eun đi về nhưng hai người bạn vẫn đang ở phòng khách nên anh chỉ có thể nói muốn đi vệ sinh. Sau đó giả vờ ngã trong đó, hai người bạn vội vàng chạy vào. Ji Eun nhận cơ hội đó đi ra khỏi phòng ngủ. Là ai đấy, tôi giao hàng đến, đợi một chút. Jong Won nghĩ rằng Ji Eun đã chạy trốn thành công, không ngờ rằng cô vẫn đang trốn trong phòng khách nên chỉ có thể nhắn tin cho Jong Won để anh nghĩ cách khác. Anh nói dối giường trong phòng bị hỏng nên nhờ mọi người đi sửa giúp. Không ngờ Ji Eun lại muốn đi vệ sinh nên cô chạy một mạch vào nhà vệ sinh. Trùng hợp là Seo Jun dẫn một nhóm bạn đến, nói muốn xem các cô gái nhảy thế này chắc chắn không đi được rồi. Lúc này nhà vệ sinh có tiếng xả nước, mọi người muốn đi vào xem là ai. Jong Won vội vàng ngăn lại, nói là bồn cầu bị hỏng. Sự chú ý của mọi người nhanh chóng bị các cô gái chân dài thu hút, nhưng Ji Eun vẫn đang bị nhốt trong nhà vệ sinh. Jong Won nói muốn mời mọi người ra ngoài ăn cơm, nhưng mọi người không muốn từ bỏ xem gái xinh nên vẫn quyết định gọi đồ ăn. U Bong đột nhiên muốn đi vệ sinh, phát hiện cửa bị khóa trái. Seo Jun muốn đi lấy chìa khóa. Trong lúc cấp bách, Jong Won đã ngắt cầu dao. Lúc này trong nhà tối đen, hai người mới thành công chạy ra ngoài. Chị gái mượn máy tính của em trai nhìn thấy một tệp có tên là tài liệu học tập, mở ra thì đều là các bài thể dục cho tay phải. Vì sức khỏe của em trai nên chị gái đã xóa hết đi. Đợi khi U Bong phát hiện ra thì đã không kịp nữa rồi. Cậu vội vàng chạy tới hỏi chị gái, xóa rồi sao? Ami Fukada em thích nhất chị cũng xóa rồi sao? Này đồ biến thái, cái đó có gì đáng xem chứ? Đúng vậy, chị xóa rồi thì sao chứ? Những cái đó giờ tìm cũng không có rồi, không có nữa rồi. Hóa ra trong bữa ăn năm mới mọi người đều đưa ra mục tiêu của năm mới. U Bong nói sẽ chăm chỉ học nhưng đã bị Ji Eun em trai vạch trần. Phim gì cơ, chị gái hàng xóm và anh chàng thợ điện. Mẹ kế nghe xong cảm thấy tình hình rất nghiêm trọng nên đã yêu cầu phải lập tức xóa hết. Còn Hy Bong nhận được váy bạn trai tặng, nhưng vì quá béo nên dù có hít thở thế nào cô cũng không kéo lên được. Vì vậy mục tiêu năm mới của cô chính là giảm cân. U Bong mở máy tính ra nhìn đống tài liệu mật mình đã sưu tầm bao năm qua, dù thế nào thì cậu cũng không nỡ xóa. Hy Bong nhìn chiếc đùi gà trước mặt, cậu cũng không muốn nói tạm biệt với đồ ăn. U Bong cắn răng xóa đi, chỉ để lại một vài bộ yêu thích. Hy Bong cũng vui vẻ ăn đùi gà và uống rượu gạo. Cô thấy đây sẽ là bữa cuối cùng. Ngày hôm sau mẹ kiểm tra tiến độ của mọi người, hai người đều nói đã làm theo lời hứa. Hy Bong nhịn đói cả ngày nhưng kết quả lại tăng lên 1 cân. Vì vậy vừa khóc vừa ăn một bát cơm to, ăn no thì mới có sức giảm cân chứ. Tài liệu U Bong giấu cũng bị chị gái phát hiện. Cô vui vẻ giúp em trai xóa đi. U Bong sau khi phát hiện đã rất tức giận, anh đuổi theo chị gái muốn báo thù. Hai người dường như ngày nào cũng có chuyện. Trong nhà này không ngờ rằng trong họa có phúc, bởi vì đuổi nhau với em trai Hy Bong cuối cùng cũng giảm cân thành công rồi. Mặc cũng rất hợp đó chứ. Con gái biết làm nũng sẽ được con trai cưng chiều. Gia Eun vừa mới thả thính đã khiến các chàng trai mê mệt, nhưng khi tới lượt Hy Bong một thêm một là đồ đáng yêu. Chị chọc mù mắt em đi đây này. Sao lại có người con gái không biết làm nũng thả thính cơ chứ? Thậm chí còn cảm thấy bộ dạng cô dùng tay chỉ vào má giống như cây xiên xiên vào thịt vậy. Ngay cả hai chàng trai còn biết làm nũng hơn cô. Sau khi luyện tập 2 tiếng đồng hồ, Hy Bong đã tìm tới bạn trai. Cô chuẩn bị thay đổi hình tượng nam tử Hán của mình trong mắt người yêu. 1 thêm 1 là đồ đáng yêu, 2 thêm 2 là đồ đáng yêu, 3 thêm 3 là đồ đáng yêu, 4 thêm 4 là đồ đáng yêu. Kết quả rất rõ ràng, ngoài ngại ngùng ra thì không có kết quả nào khác. Buổi tối hẹn hò, Hy Bong chạy vội vàng để có thể đi ăn thịt nướng mà cô nhớ nhung. Cô lại thể hiện việc chiêu làm nũng của mình. Mình ăn thịt ba chỉ nướng đi. Điều đó có ý gì? Chính là nói em muốn ăn thịt ba chỉ nướng. Mặc dù còn hơi cứng nhưng vẫn khiến Ji Ho cười. Giả vờ giận dỗi, hai tay áp vào má Hy Bong, thả tính ngày càng lên tay. Khi cô đập tay vào ngực Ji Ho suýt chút nữa đã khiến anh mất mạng. Cô gái cường tráng làm nũng thực sự quá đáng sợ mà.
nghĩ rằng Ji-ho thích thả thính nên Hy Bong đã học được tuyệt chiêu mới. Đáng yêu không thu hút không, anh có thích không? Gì vậy, đáng yêu đến mức không nói thành lời sao? Trên đường đi làm nhìn thấy một đôi yêu nhau, kỹ thuật làm nũng của cô gái thật sự quá lợi hại mà. Hy Bong vội vàng ghi nhớ bài học này. Không sao đâu, sau khi tan ca chúng ta sẽ đi khu vui chơi nhé. Thật sao, vui quá. Lần này Hy Bong càng thêm kiên định, con gái biết làm nũng sẽ tốt hơn rất nhiều. Vì vậy khi Ji-ho ôm cô từ phía sau, cô ngại ngùng từ chối. Quá đáng quá mà, quá đáng quá mà. Một nắm đấm của cô lại khiến Ji-ho đau không chịu được rồi. Nhưng vì sự tôn nghiêm của đàn ông anh vẫn giả vờ không sao. Hy Bong thấy vậy liền quá khích. Tốt quá mà, tốt quá mà. Này Hy Bong, U Bong và Seo Jun đi qua, nghĩ rằng Hy Bong đang muốn đánh Ji-ho nên vội vàng ra tay ngăn lại. Sao có thể đánh người như vậy chứ? Hai người vội vàng đưa cô ra ngoài. Cô gái xấu xí này thậm chí còn bị em trai ruột chê bai. Kết quả khiến Ji-ho không vui, nhưng vì mối quan hệ của hai người chưa công khai nên anh chỉ có thể yếu đuối nói cậu em trai vài câu. Khi U Bong và Seo Jun chơi game, đã đặt tên cho nhân vật vừa xấu vừa béo tên Hy Bong. Hy Bong đến rồi. Ji-ho còn nghĩ rằng Hy Bong thật sự đến rồi. Một lúc sau anh mới hiểu được họ đang nói cái gì. Đây là nhân vật trong game nhưng giống hệt với chị của cháu, sức mạnh cũng rất khỏe. Cái gì bọn trẻ chơi game thôi. Ji-ho rất quan tâm vợ tương lai nên điều này khiến anh không vui. Anh giả vờ đứng bên xem họ chơi game, nhìn thấy trong game có nhân vật côn trùng vừa gầy vừa xấu nên đã đặt tên là U Bong. Sao vậy, rất giống cháu mà, giống hết luôn, nhưng đó là côn trùng, nó có chút không hay. Seo Jun cũng không thể tránh khỏi kiếp nạn này. Cháu xem nhân vật này ngốc này rất giống cháu, nhưng khi với Hy Bong thì lại vô cùng ấm áp. Biết Hy Bong giảm cân không ăn tối nên đã đặc biệt đưa cho cô chút bánh ngọt, nói ăn một chút không béo đâu. Nhưng Hy Bong chuẩn bị đưa vào miệng thì bị U Bong cướp mất, nói cô béo như vậy rồi lại còn ăn đêm nữa. Vì muốn báo thù cho người yêu nên Ji-ho từ trước tới giờ chưa từng ăn đồ ăn vặt, nhưng hôm nay lại ăn hết một gói bim bim. Khi biết trong tủ lạnh còn một cái kem cuối cùng, Ji-ho đã lập tức chạy đến cướp chiếc kem đó. Phải làm sao đây, chỉ còn một cái. Cái gì vậy, chú bị ăn mày nhập sao? Chú ơi, cay quá, chú cho cháu ăn một miếng với. Ngày hôm sau hai người ở nhà chơi game, U Bong còn khen mình chơi lợi hại, luôn thắng khi chơi với chị gái. Nhưng đầu của Hy Bong quá cứng khiến chiếc búa nào cũng bị hỏng. Ji-ho lập tức gia nhập trò chơi, nói gì cũng muốn báo thù cho người yêu. Không ngờ rằng U Bong thực sự rất lợi hại. Không lâu sau anh đã bị đánh đến oang đầu rồi. Có điều chỉ cần thắng một lần thì anh sẽ đánh hết sức. Ji-ho lấy lại chiếc búa khi chuẩn bị đánh U Bong, phải dùng bao nhiêu sức mới đưa chiếc búa lên. Nhưng càng đánh càng mạnh, chỉ một cái thôi đã khiến U Bong ngất đi. U Bong mau tỉnh lại đi. Chú, sao chú lại đánh mạnh như vậy, cậu ấy ngất thật rồi. Cái đó lực có chút quá mạnh sao? Mẹ vợ vừa nghèo vừa nhút nhát này, vậy mà lại là một đặc công mật. Bà đã ẩn náu ở xứ sở Kim Chi này mười mấy năm. Thân phận của bà chưa một lần bị bại lộ. Từ khi các cháu lớn khôn, bà chỉ muốn cuộc sống yên bình. Nhưng không ngờ người của tổ chức lại tìm đến bà, còn lấy an toàn của gia đình ra uy hiếp bà. Sợ liên lụy tới mọi người nên bà gom nói dối muốn đi thăm bạn cũ, về quê ở một thời gian. Điều này khiến bà thông gia giàu có rất khó chịu, bởi vì đã ăn quen cơm bà nấu nên rất chê tay nghề của con rể. Mác Bong được bà ngoại nuôi nấng từ nhỏ nên cũng rất nhớ bà. Bà thông gia lấy điện thoại ra nói bà Gong đã đi mấy ngày rồi, cũng không biết gọi điện cho người bạn thân này. Đọc được quảng cáo giảm giá của siêu thị, bà cũng nhớ tới bà Gong, nếu xem được phim này thì nhất định sẽ rất vui. Mác Bong muốn ăn cơm bà ngoại nấu nên bà thông gia đã nấu một sức giống vậy, nhưng sau khi ăn thì mùi vị không được như của bà ngoại nấu. Tóc của Mác Bong đã quá dài, bà thông gia nói sẽ dẫn cậu đi cắt tóc, nhưng Mác Bong nói ngày trước đều là bà ngoại cắt cho. Vì vậy bà thông gia đã tự tay cắt cho cậu, nhưng không cẩn thận đã cắt tóc cậu như một cái tổ chim, khiến Mác Bong khóc cả ngày hôm đó. Với mái tóc xấu xí như vậy khiến cậu ra ngoài không dám ngẩng đầu lên. Bà thông gia chỉ đành mua cho cậu một chiếc diều để dỗ cho cậu vui. Đột nhiên nhìn thấy một dáng người quen thuộc, hai người cho rằng đó là bà Gong nên vui vẻ chạy tới, nhưng phát hiện đã nhận nhầm người. Hóa ra không phải, còn tưởng là bà ngoại cơ. Bà cũng vậy, gia đình nghèo cùng ăn một bát cơm, chiếc thìa đã ướt đẫm nước bọt, sau đó lại dùng để xúc cơm trong bát. Nhìn thấy Gia Iun không động đũa, bà Gong mút ngón tay, nói muốn lấy cơm cho cô. Gia Iun vội vàng từ chối, lịch sự ăn một miếng, kết quả phát hiện nó quá ngon. Wow, thật sự rất ngon, mùi vị rất đặc biệt. Cô vốn nói giảm cân nhưng lại ăn hết một nửa bát cơm to. Ai da, thơm quá. Bà Gong lấy giấy tay cho Mác Bong. U Bong thấy vậy vội vàng đến xếp hàng, vui vẻ nằm lên đùi bà ngoại vì mắt của bà đã quá kém. Gia Iun lo lắng bà sẽ chọc quá sâu, nhưng U Bong với vẻ mặt hưởng thụ, không lâu sau đã lấy ra được mảng giấy tay rất to, rồi đặt lên tay U Bong. Cậu vui vẻ như nhìn thấy châu báu vậy, còn Gia Iun với vẻ mặt che bay. Kết quả một giây sau lại nằm trên đùi của bà, hưởng thụ sự sung sướng này rồi ngủ thiếp đi. Bà còn sợ cô đau, nhưng cô lại nói đừng dừng lại, không phải mới vừa rồi cô còn chê bai sao, cả nhà cùng chơi trò chơi, ai thua sẽ phải làm việc nhà. Gia Iun nói mình phải đi học bài vì cô không có hứng thú với trò chơi nhàm chán này, nhưng một giây sau cô chơi kém nhất so với mọi người. Kết quả hai anh em đã thua, bị phạt dọn vệ sinh, cho đến rất muộn cô mới bắt đầu làm bài tập, nghe tiếng mọi người vẫn đang chơi bên ngoài. Cô lại bị mất tập trung, cô nói phải học thôi, mình là học bá mà, phải chăm chỉ học tập, mình là một cái máy luyện đề vô tình mà. Lúc này U Bong mang hoa quả vào, cô lại không kiềm chế được nữa, muốn ra ngoài chơi, ăn đêm rồi chơi cho chơi, cô cũng muốn chơi sao? Không được, cô phải học bài.
không phải đã dặn không được làm phiền cô sao? Xin lỗi, cô học đi nhé. Ja Eun cố gắng tập trung, nhưng tiếng cười nói bên ngoài quá lớn, cô thực sự không kiềm chế được nữa nên đã ra ngoài chơi với mọi người. Bài tập sau, lần sau nhất định sẽ làm xong. Hai chàng trai thẳng ngủ cùng nhau nhưng lại ôm chặt lấy nhau. Sau đó ngượng ngùng vội vàng bỏ tay ra, hai người đang làm gì vậy? Sợ quá, sợ quá. Hóa ra tối qua phòng của Jongwon quá lạnh nên đã tới phòng của Ji-ho bật điều hòa. Đến nửa đêm Ji-ho mơ thấy Hy Bong nũ nhụ trong vòng tay của anh. Jongwon cũng mơ thấy mình được ôm Ji Eun. Kết quả hai người lại ôm nhau ngủ, còn bị Seo Jun nhìn thấy. Từ đó trở đi không khí trong nhà đã thay đổi. Jongwon đứng dậy gấp chăn, không ngờ lại nắm phải tay Ji-ho. Để anh, em đi đánh răng trước đi. Ji-ho tắm xong, nhưng đằng sau vẫn còn chút bọt, anh không với tới được nên chỉ có thể nhờ Jongwon lau giúp. Ui nổi da gà, sao phải lau nhẹ nhàng như vậy? Da gà đã dựng lên hết rồi, nhớ tới sáng sớm hai người còn ôm nhau, không khí rất nóng bỏng. Điều này khiến quan hệ của hai anh em bắt đầu trở lên tế nhị. Tiền lẻ của Jongwon rơi xuống sàn nhà, hai người vội vàng cúi người xuống, kết quả không cẩn thận lại chạm vào nhau. Cái gì? Đó là gì vậy? Cái gì? Tôi dường như nghe thấy điều gì đó. Hai người thật kỳ lạ, thật sự rất kỳ lạ. Bị họ nói như vậy, khiến hai anh em càng ngượng ngùng hơn, càng giải thích khi càng giống đang che giấu. Đo nguồn nấu bánh gạo, còn nhờ Ji-ho ăn thử, nhưng vì quá nóng nên còn thổi giúp anh. Này U Bong, vừa tới còn thấy thổi như thế này. Hai người họ thật kỳ lạ, giống như vợ chồng mới cưới vậy. U Bong và Seo Jun đã cố ý học theo dáng vẻ của họ, còn chưa đùa quan hệ ân ái của hai người. Càng học càng giống, còn nói muốn hôn để chúc ngủ ngon. Không có chuyện đó đâu, hôn một cái rồi mới được đi chứ. Hôn nào, hôn nào. Cậu đang làm gì vậy? Bẩn quá đi. Bẩn cái gì chứ? Tớ mới cảm thấy bẩn. Đây là nụ hôn đầu của tớ. Sao cậu lại cướp nó chứ? Không ngờ rằng nụ hôn đầu của Seo Jun lại trao cho U Bong. Cô gái nhà giàu tự mình xuống bếp nấu cơm cho bạn trai. Cậu em trai thử một miếng, suýt chút nữa thì nôn ra. Đo nguồn mở hộp cơm ra, không biết mùi vị ra sao. Nhưng là bạn gái nấu cho nên nhất định không được để cô ấy mất mặt. Thử một miếng, anh không dám thay đổi sắc mặt, nhưng sau đó phải uống cả một bình nước, suýt chút nữa lưỡi bị ướp muối rồi. Nhưng trước mặt bạn bè, cậu vẫn nói cơm bạn gái mình nấu là ngon nhất. Buổi tối Ji Eun ngồi trên giường, bụng về đà nát. Ngày hôm sau cô mang chiếc mũ tặng cho bạn trai, kết quả vừa đột lên, chiếc mũ toàn là lỗ, nhưng Jongwon rất thích, ngay cả khi đi làm anh cũng đội nó, bị đồng nghiệp chê xấu, anh cũng không cởi ra. Buổi tối Ji Eun lại tặng thuốc bổ cho anh, nói sẽ giúp anh điều hòa cơ thể. Sau khi uống xong, bụng không đau, chân cũng không đau nữa, có thể leo được 8 tầng liên tiếp. Kết quả tối hôm đó Jongwon đã bị đi ngoài. 8 tầng không thấy đâu, chỉ thấy đi 8 lần nhà vệ sinh rồi vẫn chưa hết đau bụng, nhưng cho dù đi nhiều thế nào thì anh vẫn cố uống. Còn khen Ji Eun chu đáo, cho đến tối khi về nhà, cô mới biết đo nguồn khó chịu cả ngày nay. Đợi chiếc mũ cô tặng còn bị người khác nói giống ăn mày. Ji Eun vô cùng xấu hổ, nhưng đo nguồn lại không hề trách móc cô. Mặc dù có chút mặt, nhưng nó vẫn rất ngon. Chiếc mũ này anh cũng rất thích. Vậy còn thuốc bắc thì sao? Do tiêu hóa của anh không tốt, nên thuốc đó không hợp với anh, không phải là lỗi của em. Hai người đi bộ trong tuyết, cùng đeo tai nghe. Ji Eun đã cố gắng vì đo nguồn. Jongwon cũng bảo dùng tất cả của cô, giống như tình yêu của thần tiên vậy. Tối nay chúng ta không cần ăn cơm rồi, ăn cơm chó cũng đủ no rồi đúng không mọi người? Chàng trai lại lau miệng cho cô gái khác trước mặt bạn gái mình, còn giúp người khác buộc dây giày, thậm chí còn thân mật dìu cô gái say rượu. Điều này khiến Hy Bong tức điên rồi. Vậy mà anh còn đợi cô khen mình, hóa ra Hy Bong hẹn hội chị em đi ăn. Nghe nói cô có bạn trai nhưng ba người đều không tin, cảm thấy Hy Bong và họ đều giống nhau, vừa xấu vừa vô duyên, sao có thể tìm được một người bạn trai vừa cao vừa đẹp trai chứ. Vì vậy cô đã gọi Ji-ho đến. Vừa nhìn thấy Ji-ho, ba cô gái đều vô cùng ngưỡng mộ, khen Hy Bong may mắn Jin He giả vờ không mở được chai rượu. Ji-ho vì muốn để lại ấn tượng tốt nên đã chủ động giúp cô, còn nói bữa ăn này anh sẽ mời mọi người cứ ăn thoải mái. Kim Jin khen dáng anh đẹp, Ji-ho nói mình thường xuyên thể dục, còn tiện giới thiệu cho mọi người một phòng gym. Kết quả chạm đến nỗi đau của ba cô gái, sắc mặt lập tức thay đổi. Nhân lúc Ji-ho đi nghe điện thoại, ba người đã phản nàn với Hy Bong. Bạn trai cậu nói tới phòng tập có phải đang chê cười bọn tớ béo không? Đẹp trai như vậy sao lại không lịch sự chút nào chứ? Bữa ăn kết thúc, Ji-ho đi bên cạnh Hy Bong, hỏi cô hôm nay mình thể hiện có tốt không? Nhưng không ngờ câu nói vô tình của anh đã khiến ba cô gái tức giận. Vì vậy ngày hôm sau Ji-ho lại mời ba cô gái ăn cơm, hơn nữa còn làm theo như Hy Bong đã dạy, nhiệt tình giúp các cô gái kéo ghế. Sau đó lấy ra quà đã chuẩn bị sẵn, mỗi người một phần, thành công giành được lời khen ngợi của các cô gái. Ji-ho muốn thể hiện tốt hơn, không những giúp Jin He cắt thịt bò mà còn lau miệng cho cô. Khi ra ngoài còn giúp cô buộc dây giày, khiến sắc mặt của Hy Bong ngày càng khó coi. Ji-ho càng làm càng nhiệt tình, còn dìu Jin He uống say. Nhìn bốn người cùng nhau đi, còn một mình Hy Bong đứng ở đó. Bây giờ thì anh đã để lại ấn tượng tốt trong mắt bạn bè rồi, nhưng bạn gái anh lại không vui. Ji-ho thật sự không hiểu, không phải Hy Bong bảo mình phải đối tốt với họ sao? Vậy sao khi anh đối tốt với họ thì cô lại không vui chứ? Bà ngoại mơ thấy cháu trai biến thành lợn, ngày hôm sau liền trúng giải lớn, đã xách 5 túi mì tôm miễn phí ở siêu thị và nói đó là công lao của giấc mơ tối qua, giá như ngày nào cũng mơ. Má Bong à, hôm nay con cũng biến thành lợn nhé. Xuất hiện trong giấc mơ của bà biết chưa? Tối hôm đó bà ngoại đã bảo cháu trai ngủ cùng mình, quả nhiên lại mơ giấc mơ tương tự, lần này lại xuất hiện hẳn ba chú lợn.
Bà Gong tỉnh dậy kiên định cho rằng xuất hiện càng nhiều lợn thì may mắn sẽ càng nhiều hơn. Sáng sớm hôm sau bà Gong liền mua 3 vé cào, không ngờ lại trúng lớn rồi. Bà thông gia chê cười nói, có 5 won vui cái gì chứ, kết quả tờ vé thứ hai đã trúng 500 won. Bà Gong kích động đến nỗi bật khóc, vội vàng tới tờ thứ ba lại là 500 won. Lần này ngay cả bà thông gia cũng kích động rồi. Buổi tối bà Gong bế cháu trai ngủ cùng. Bà thông gia cũng muốn ngủ cùng để hưởng vận may của Mark Bong. Mark Bong đáng thương không muốn ngủ cùng nhưng bị hai bà ép ngủ. Buổi tối bà Gong quả nhiên lại mơ thấy cháu trai biến thành lợn. Còn nói với bà số của vé số, bà Gong vội vàng tỉnh dậy ghi dãy số lại. Bà thông gia nhìn thấy muốn bỏ ra 2.000 won để mua lại, nhưng thế nào bà Gong cũng không bán, tưởng tượng cảnh mình giàu có còn gia đình giàu có biến thành người hầu. Ngày hôm sau đợi chờ kết quả vé số, nhưng hôm nay một đồng cũng không trúng. Lúc này bà thông gia nhìn thấy quảng cáo trên bàn, hóa ra dãy số mà bà Gong mơ thấy chính là thời gian giảm giá của siêu thị. Do bà nhìn cái này nên mới mơ như vậy đó. Đúng vậy thôi, xong rồi khi bà nói mua nếu tôi bán cho bà thì tốt biết bao. Hồi nhỏ bạn có từng vì sưu tập thẻ mà mua một đống đồ ăn không? Gần đây trẻ em đang tranh nhau mua bánh bao trẻ em, bởi vì bên trong có tặng thêm thẻ bạn bè ai cũng có rất nhiều, chỉ có Mark Bong là không có. Vì vậy cậu đã lấy tiền tiết kiệm đi tới siêu thị mua bánh bao trẻ em, hứng thú mở thẻ ra nhưng không phải chiếc thẻ cậu muốn. Vì vậy cậu lại lấy tiền mua chiếc bánh bao khác. Về nhà cậu mở ra đút bánh bao vào miệng, sau đó vội vàng mở thẻ ra, lần này cuối cùng cũng là chiếc thẻ mà cậu muốn, nhưng trò này một khi đã nhúng tay vào thì rất khó rút ra. Mark Bong lại lấy tiền tiết kiệm để mua bánh bao trẻ em, mua một cái rồi lại mua một cái chỉ vì muốn sưu tập thẻ mà thôi. Bánh bao cắn một miếng rồi lại vứt đi, nhưng đã mua hết số tiền tiết kiệm vẫn không rút được tấm thẻ giấu kín kia. Về nhà cậu mượn máy hút bụi của bà Na để hút đồng tiền rơi dưới gầm tủ quần áo. Bà ngoại gọi cậu ăn cơm, cậu nói không muốn ăn. Hôm nay đã ăn bánh bao no rồi. Lấy được tiền xu cậu vui vẻ chạy ra ngoài, nhưng lần này vẫn không rút được tấm thẻ đó. Mark Bong vớt bánh bao vào thùng rác, không ngờ lại bị anh trai nhìn thấy. Về nhà liền nói với ba mẹ lấy ra một đống bánh bao, tất cả chỉ cắn một miếng. Người cha đã mắng cậu một trận, không được phép lãng phí đồ ăn, còn thu hết thẻ của cậu. Mark Bong đau lòng mượn sữa giải sầu. Khi đi qua siêu thị dường như nghe thấy bánh bao trẻ em đang gọi mình. Nhìn thấy hàng xóm Dae-chun đang mua bánh bao nên đã nhiệt tình gợi ý anh mua bánh bao trẻ em, sau đó xin anh chiếc thẻ trong bánh bao. Dae-chun em muốn mua cơm cuộn nhưng cậu cũng gợi ý cậu mua bánh bao trẻ em. Sau vài lần như vậy đã khiến nhân viên khó chịu với cậu. Nhìn thấy ví tiền của bà Na để trên sofa, Mark Bong lén lút lấy trộm vài tờ, rồi lập tức chạy tới siêu thị mua một đống bánh bao. Ngày hôm sau về trường khoe khoang với bạn học cậu đã rút được tấm thẻ giấu kín, nhưng bạn học lại nói mình đã rút được thẻ giấu kín siêu cấp. Sau khi về nhà nhìn thấy mặt ba nghiêm khắc, Mark Bong nghĩ rằng chuyện mình lấy trộm tiền đã bị phát hiện. Kết quả ba đã lấy ra một túi bánh bao là bố mẹ đặc biệt mua cho cậu. Cả nhà cùng ăn bánh bao, còn thẻ thì đưa cho Mark Bong. Mark Bong bị gia đình khiến cho cảm động nên đã chủ động nhận lỗi, xin lỗi bà Na. Mẹ cũng không tức giận, ngược lại còn an ủi cậu. Khi hai mẹ con ôm nhau thắm thiết thì bà ngoại đã lấy ra một chiếc thẻ. Chính bà đã giúp Mark Bong rút được tấm thẻ giấu kín siêu cấp. Bạn trai bị tai nạn xe, Ji Eun vội vàng chạy tới, nhưng lại nhận nhầm người, bệnh nhân bó bột kín người, hóa ra anh ta chỉ là người đi đường. Ji Eun ngượng ngùng rời đi. Lúc này Ji Ho cũng đã đến, cũng lại nhận nhầm người. Người qua đường cố gắng đưa tay lên, anh trai anh cũng nhận nhầm người rồi. Tiếp theo đó là Hi Bong đi tới, người qua đường đã có kinh nghiệm âm thầm chỉ tay về phía đối diện. Cô lại giống họ rồi. Jong Won chỉ bị thương nhẹ, còn Seo Jun bị ở đâu tính cách cậu cũng thay đổi 180 độ. Trước đây cậu và Hi Bong có thể nói là ngốc có tiếng, tình bạn này kết thúc rồi. Đây là cách thể hiện tình bạn sao? Nhưng bây giờ dường như đã đả thông kinh mạch, nói chuyện có đầu có đuôi, ánh mắt tỉnh táo, ngay cả tên của bác sĩ cũng thuộc như lòng bàn tay. Thật sự là một học sinh thông minh. Cậu đã từng học qua y học chưa? Dạ cháu cũng có hứng thú ạ. Nhìn thấy bạn thân được xuất viện, U Bong vui mừng chạy đến cậu chào hỏi như cách cũ, nhưng Seo Jun lại né cậu, hơn nữa còn nhìn U Bong với ánh mắt kỳ lạ. U Bong vô cùng đau lòng, xem ra tai nạn rất nghiêm trọng, khiến đầu của bạn tôi bị hỏng luôn rồi. Cởi bỏ lớp áo ngốc nghếch, Seo Jun chuyển vai thành nam thần. Ngay cả Gia Eun trước giờ luôn chê bai anh, hiện tại cũng cảm thấy càng nhìn càng thấy anh đẹp trai. Học bá Gia Eun không giải được bài này, còn học sinh dốt như Seo Jun ngay cả công thức cũng không cần dùng tới, đã lập tức tính ra được đáp án. Không cần dùng công thức, chỉ cần động não một chút là được rồi. Vấn đề giáo dục của nước Hàn thực sự còn rất nhiều. Seo Jun từng là một người chìm đắm trong game, nhưng bây giờ lại chìm đắm trong học hành. U Bong vô cùng khó chịu, muốn kéo cậu đi chơi game để giúp Seo Jun hồi phục lại bình thường. Cậu rất kỳ lạ, cậu phải ngốc nghếch mới giống bình thường. Gia Eun muốn lấy cuốn sách ở trên cùng, kết quả suýt chút nữa bị sách rơi trúng đầu. May mà Seo Jun anh hùng cứu mỹ nhân. Điều này khiến Gia Eun có cái nhìn khác về cậu, cảm thấy Seo Jun bây giờ rất phù hợp với tiêu chuẩn bạn trai của mình, có lẽ có thể cho cậu cơ hội. Đột nhiên U Bong đi tới, một cú đập cực mạnh khiến Seo Jun hiện nguyên hình. Nhìn bạn thân lại ngốc trở lại, U Bong vui mừng ôm chặt lấy cậu. Cuối cùng cậu cũng ngốc trở lại rồi. Thật sao ở thư viện sao lại ồn ào như vậy? Đi chơi game đi. Gia Eun hẹn gặp lại. Cặp đôi đang vui vẻ trong xe, U Bong đột nhiên ở đâu rơi xuống, đã bắt được tại trận chú hàng xóm. Nhưng khi nhìn rõ thì đó lại là chị gái ruột của cậu. Cậu lập tức bật cười, không ngờ chú hàng xóm đẹp trai như vậy lại yêu chị gái lôi thôi xấu xí của mình. U Bong không nhịn được cười. Cậu muốn về nhà nói với mọi người, nhưng hai người vội vàng kéo cậu lại, nói chỉ cần cậu giữ bí mật thì muốn gì cũng được.
Buổi tối có món sườn xào chua ngọt, hai chị em quen tranh giành nhau. Hy Bong vui mừng vì gắp được miếng sườn, không ngờ rằng U Bong lại muốn nói bí mật, khiến Hy Bong vội vàng đưa cho cậu. Ngay cả khi U Bong chê cậu vừa béo vừa lười, cô cũng không dám tức giận. Hy Bong, chị sao vậy? Bình thường chị sẽ không bỏ qua cho anh ấy như vậy mà. U Bong đáng yêu, vậy mà em trai ruột của chị chỉ đang đùa mà thôi đúng không? U Bong đi tới quán cà phê của Ji Ho, nhìn thấy áo khoác anh mới mua, lập tức gửi chiếc áo khoác cũ của mình, ám hiệu Ji Ho tặng chiếc áo kia cho mình. Ji Ho sợ cậu sẽ nói ra nên chỉ đành nhẫn nhịn. Về nhà cậu lại hành hại chị gái, không phải đi mua đồ ăn đêm thì sẽ là xoa bóp vai. Hy Bong không chịu được nữa nhưng cô chỉ có thể nhẫn nhịn. Không ngờ rằng U Bong càng ngày càng quá đáng. Cậu dẫn theo một đám bạn đi tới quán cà phê của Ji Ho. Chị gái và anh rể hẹn hò, cậu cũng muốn đi theo. Hơn nữa còn chiếm ghế trên, bắt Hy Bong ngồi phía sau. Đi xem phim cũng ngồi ở giữa, còn ăn hết chỗ bỏng ngô. Cuối ngày U Bong cũng thấy mình quá đáng. Nhưng lúc Hy Bong không ở đó, cậu đã tâm sự với Ji Ho. Không ngờ rằng Hy Bong đột nhiên xuất hiện, nghe thấy lời thú tội của cậu. Cuối cùng không nhịn được nữa, bắt nạt chị có thể được, nhưng bắt nạt người yêu chị thì không. Vì là quan hệ huyết thống, chị em mãi là chị em. Hy Bong đã dạy cho U Bong một bài học. Anh rể, em sai rồi, em sẽ không như vậy nữa, cứu em. Cháu thấy U Bong sắp bị đánh chết rồi. Chú chị Hy Bong quá đáng sợ mà. Sợ cái gì chứ, đáng yêu mà. Mẹ vợ và con rể vì chỗ đỗ xe đã cãi nhau giữa đường. Hy Bong vội vàng khuyên Ji Ho, mặc dù chưa công khai nhưng đó cũng là mẹ vợ tương lai của anh, sao lại có thể cãi nhau được chứ, phải tìm cách để hòa hợp với nhau. Sáng sớm hôm sau, Ji Ho phát hiện kính xe của mẹ vợ toàn là tuyết, vì vậy muốn nhận cơ hội này để thể hiện một chút ấn cần cạo thuyết giúp bà. Bà U sau khi nhìn thấy vốn muốn cảm ơn nhưng lại nhìn thấy vết xước trên kính. Bà cho rằng là Ji Ho làm, nhất định là hôm qua cãi nhau nên anh đã trả thù. Ji Ho cố giải thích nhưng lần này mẹ vợ có thêm ấn tượng xấu về anh rồi. Biết mẹ vợ thích uống cà phê, Ji Ho đã pha rất nhiều, còn đợi bà đi làm để đưa, nhưng cà phê đã lạnh hết rồi, vẫn không thấy bà U xuất hiện. Cuối cùng nhìn thấy bà đi ra, Ji Ho vội vàng gọi lại, chạy vào quán lấy cà phê đưa cho bà. Vì quá vội nên lắp chưa đóng chặt khiến cà phê đổ ra người bà U. Vốn đã vội ra ngoài như này thì càng thêm phiền phức rồi. Vì muốn lấy lại hình tượng, Ji Ho chủ động tổ chức sinh nhật cho Mark Bong, giúp bà U giải quyết được nỗi lo lớn, còn giúp bà trông trẻ. Cuối cùng cũng khiến bà Na có cái nhìn khác về anh. Không ngờ rằng đứa trẻ nghịch ngợm đã đặt vào chỗ hiểm của anh. Ji Ho đau đến nỗi suýt ngất đi, vừa mới trả giá được cho mẹ vợ thì giờ rắc rối to rồi. Phụ nữ trung niên dưỡng sinh thì sẽ đáng sợ như thế nào. Bà Na mua một đống thực phẩm chức năng, ép mọi người trong nhà cùng dưỡng sinh với mình. Buổi sáng cũng không cho ăn, chỉ có thể uống các loại bột mà thôi. Không những tốt cho sức khỏe mà còn sống lâu trăm tuổi. Nhưng những thứ này mùi vị khó ăn đến nỗi họ nghi ngờ về cuộc sống. Ăn những thứ này có thể trẻ mãi không già thì mẹ cũng sẽ không ăn đâu. Đúng vậy, thật sự quá khó ăn mà. Còn cũng không ăn đâu, giống như trải qua kiếp nạn vậy. Người mẹ rất buồn, bỏ ra nhiều tiền như vậy để mua cũng vì muốn tốt cho mọi người. Sau đó lại lấy ra một loại muốn đưa cho bà Gong, bảo bà sau này nấu cơm chỉ cho loại muối này. Mọi người ăn sáng nhưng ai mặt cũng đau khổ, thậm chí phải bịt mũi mới nuốt được. Không lâu sau, bụng của Hy Bong đói đến nỗi đánh trống rồi. Đồng nghiệp đưa cho cô một cái bánh bao, nhưng chưa ăn được mấy miếng thì mẹ đi vào, nghiêm khắc nhắc nhở cô phải cùng nhau dưỡng sinh, còn nói ăn bánh bao không tốt. Buổi tối cũng ăn món không có mùi vị gì, bởi vì cho muối của con dâu nên cho bao nhiêu cũng không mặn. Ji Eun và Hy Bong ăn cơm ở ngoài rồi mới về, đã bị bà Na biết được lại nghiêm khắc ra lệch. Sau này mỗi bữa bắt buộc phải ăn cơm dưỡng sinh ở nhà. Vài ngày liên tiếp mọi người trong nhà ai cũng mệt mỏi, ngay cả đi làm cũng không còn sức lực nữa. Người mẹ lại nói đây là tác dụng của thực phẩm chức năng, cố thêm vài ngày thì sức khỏe sẽ ngày càng tốt hơn. Đợi khi bà ra ngoài, bà ngoại đã lấy vài nắm cơm từ trong nồi, lén lút đưa vào tay các cháu. Người mẹ cũng đói đến nỗi mắt mờ cả đi, nhưng lại nói người bán thuốc sẽ không lừa đâu. Đây cũng là hiện tượng tốt, cơ thể tốt lên mới có hiện tượng này. Nói xong lại lập tức uống thêm một gói không biết tác dụng là gì. Tiếp sau đó lại uống thêm một đống thuốc. Các con ở nhà đều đói đến nỗi phải lén lút ăn. Chỉ cần mẹ vào kiểm tra thì sẽ lập tức giả vờ làm chuyện khác. Ngay cả hai bà mẹ cũng phải lén lút ăn vụng. Bà Na cảm thấy bất thường nên đã về hỏi chồng, vì sao gần đây mọi người trong nhà dường như đều trốn tránh mình. Lẽ nào tức giận vì chuyện dưỡng sinh sao? Người chồng vội vàng an ủi là em nghĩ nhiều rồi. Thực phẩm chức năng rất có hiệu quả, anh cảm thấy sức khỏe trở lên rất tốt. Ban đêm nhân lúc vợ ngủ say, người chồng đã dậy lên sân thượng cùng con gái lén lút ăn đêm. Không lâu sau cả gia đình đã đông đủ, đã mấy ngày ăn dưỡng sinh, còn chưa từng được ăn thịt nướng ngon như vậy. Ban đêm người mẹ cũng đói không ngủ được, nghe thấy bên ngoài có tiếng động liền đi ra. Mọi người vội vàng đi trốn nhưng vẫn bị bắt tại trận. Người mẹ tức giận cho phép họ ăn như bình thường, còn mình vẫn ăn dưỡng sinh, cả nhà đều rất vui vẻ. Kết quả vì đói nhiều ngày nên bà đã ngất đi. Đi bệnh viện khám, bác sĩ nói không đủ dinh dưỡng. Bỏ ra nhiều tiền như vậy để mua thực phẩm chức năng muốn dưỡng sinh nhưng lại khiến bản thân sinh bệnh. Mọi người đều không nhịn được cười. Người mẹ cuối cùng cũng biết lỗi sai của mình. Rất đói đúng không, muốn ăn gì nào? Món gì vừa cay vừa mặn ạ? Thức ăn không tốt cho sức khỏe đó ạ. Bạn trai bị bệnh sạch sẽ, còn bạn gái lại cố tình làm rớt nước canh ra bàn, còn không cho anh lau lại, dùng tay lấy kim chi đưa cho bạn trai ăn. Ji Ho mặc dù chê bai nhưng vẫn phải đút vào miệng. Đúng rồi, vừa nãy em đi vệ sinh chưa rửa tay. Sao vậy, em chỉ đùa thôi, rửa rồi mà. Hóa ra Hy Bong muốn chữa căn bệnh sạch sẽ thái quá của Ji Ho, vì vậy mới cố ý làm như vậy.
Hy Bong ăn hết 3 bát cơm vẫn chưa no, vì muốn công bằng nên anh muốn thay đổi thói quen ăn uống của Hy Bong. Buổi tối cô đói không ngủ được, thấy em trai cầm cây xúc xích lên tầng cô liền cướp lấy cắn những miếng thật to, chiếc xúc xích hết trong chớp mắt. Đột nhiên cô nhận được điện thoại của Ji Ho lại kiểm tra xem cô có ăn vụng không. Hy Bong vội vàng đưa xúc xích cho em trai, vội vàng chạy vào nhà vệ sinh đánh răng sợ Ji Ho ngửi thấy mùi đồ ăn, nhưng mùi quá rõ nên vẫn bị anh phát hiện, nên đã phạt Hy Bong đứng ở đây, nếu không thấy thì sẽ là cô đi ăn vụng. Đợi Ji Ho tan ca Hy Bong về nhà đã trả thù anh, cố tình di chuyển bức tranh mà Ji Ho coi như châu báu. Quả nhiên đã phát huy tác dụng, Hy Bong không cho anh chỉnh lại bức ảnh, sau đó lại để lại vân tay trên chiếc bàn sạch sẽ. Thật sự ép người quá mà Ji Ho cũng không chịu thua. Anh cố ý mua rất nhiều đồ ăn vặt mà Hy Bong thích và mang tới nhà. Mọi người đều vui vẻ ăn còn Hy Bong chỉ có thể ngồi nhìn. Hy Bong em cũng đi ăn chút đi. Không cần đâu ạ, em đang giảm cân. Vì muốn giám sát cầu mọi lúc mọi nơi khi đi làm Ji Ho đều gọi điện giám sát, xem Hy Bong có lén lút ăn không. Em không ăn đấy chứ, há miệng ra nào dường như đang giấu thứ gì đó trong má. Không ăn gì cả, được chưa, được rồi. Không được ăn vụng đâu đấy, 5 phút anh sẽ gọi cho em một lần. Hôm nay thời tiết vô cùng lạnh, vì vậy bà ngoại đã mặc rất nhiều quần áo cho cháu trai. Nhìn thấy Gia Iun mặc rất ít, bà đã nhắc nhở cô mặc thêm áo không lạnh, còn lấy khăn len của mình đưa cho Gia Iun. Nhưng Gia Iun lạnh lùng, cô vốn không thích bà Gong mà bố dượng đưa về, không chút do dự mà từ chối. Trên đường đi học đã gặp U Bong còn than phiền nói bà của anh nhiều chuyện. Khi ăn cơm hết đút đồ ăn cho Mak Bong rồi lại đút cho U Bong. Gia Iun không muốn ăn cũng chỉ có bà Gong nhận ra. Trong lòng cô có chút ngưỡng mộ, bởi vì mẹ bà và ngoại của cô chưa từng quan tâm cô như vậy. Ăn cơm xong nhìn thấy Gia Iun uống thuốc, bà Gong liền vội vàng đến hỏi thăm. Biết được gần đây dạ dày cô bị đau, bà Gong muốn dùng mẹo để chữa cho cô, nhưng lại bị Gia Iun lấy lý do học bài để từ chối và bảo bà ra ngoài. Ngày hôm sau bà Gong giúp Gia Iun dọn dẹp bàn học, còn chuẩn bị nước ép giúp tiêu hóa tốt. Nhưng vì bà Gong chưa từng đi học nên đã nghĩ sách viết kín rồi thì là không dùng nữa, nên đã đem vở ghi chép mà Gia Iun đã thức cả đêm qua để ghi vứt ra thùng rác. Điều đó khiến Gia Iun vô cùng tức giận. Ngày hôm sau lại chuẩn bị nước ép cho Gia Iun, nhưng cô lại không uống chút nào cả, nói dối là dạ dày đã hết đau. Nhưng bà Gong vừa đi ra ngoài thì bụng cô lại lên cơn đau. Buổi tối bà Gong gọi cô ra ăn cơm, phát hiện Gia Iun nằm trên giường đau đến nỗi không còn chút sức lực, nhưng lại nhất quyết không đi bệnh viện. Bà Gong chỉ có thể ngồi bên cạnh ân cần xoa bụng cho Gia Iun. Bà làm gì vậy, đợi một chút. Bà xoa bụng cho hết đau nhé, tay của bà là bàn tay của thầy thuốc đó. Ban đầu Gia Iun đã từ chối, bởi vì từ nhỏ đến giờ cô chưa từng được đối xử như vậy. Dần dần bụng cô đã dễ chịu hơn, không lâu sau đã ngủ thiếp đi. Khi cô tỉnh lại thì đã là sáng hôm sau, còn bà Gong lại ngồi bên giường và ngủ thiếp đi. Bà đã ở bên cạnh cô cả đêm. Gia Iun không lỡ gọi bà dậy, chỉ có thể lấy chăn đắp cho bà. Sáng hôm nay khi đi học, Gia Iun đã nghe lời mặc thêm áo khoác. Bà Gong đi chợ về trùng hợp gặp cô đang ra cửa. Lần này Gia Iun đã chủ động hỏi có thể mượn khăn len của bà được không. Bà Gong vô cùng vui vẻ, lập tức cởi chiếc khăn len ấm áp kia tự tay quàng cho Gia Iun. Gia Iun cũng lần đầu cảm nhận được ấm áp của người thân từ bà Gong. Cô gái đã giấu cha để yêu anh chàng hàng xóm bên cạnh. Hai người vừa đi hẹn hò về thì nghe thấy tiếng bước chân của ba mẹ, thật không trùng hợp chút nào. Lúc này U Bong đi ra lớn tiếng gọi anh rể, sợ cậu làm lộ bí mật. Hy Bong đã đá cậu vào phòng. Ông U nhìn thấy Ji Ho nên đã mời anh sang nhà chơi. Sau khi biết tin đó, Hy Bong rất mong chờ. Cô luôn nhìn về phía cửa chính, nhưng người bước vào lại là chú của cô. Cuối cùng thì Ji Ho cũng đã đến. Hai người giả vờ không quen chào hỏi nhau. Bà Gong nói nấu cơm cho anh ăn, Hy Bong vội vàng ngăn bà lại. Hai người cuối cùng có thời gian riêng cho nhau, đang đút cho nhau ăn rất thân mật khi người chú đột nhiên đi tới. Nhìn thấy cảnh tượng đó, Hy Bong vội vàng nói dối. Tay của Ji Ho đau nên cô mới có lòng tốt đút cho anh ăn. Nhưng chú Hyung béo vừa ngửi đã thấy mùi vị của tình yêu, vội vàng gọi Súc Hoan đến để nói chuyện này. Hy Bong vội vàng đút cho anh ăn một thìa đầy canh đậu phụ. Vừa nãy em mới nhìn thấy, chú ăn đi, ăn nhiều chút ạ, ha ha. Thế nào, cháu gái đút cho chú ăn, cảnh tượng vô cùng ấm áp. Cuối cùng lại giấu được một lần nữa. Hai người đi tới phòng của Hy Bong. Hai người đang trêu đùa nhau thì bên ngoài tiếng của ba vang lên. Hy Bong vội vàng giấu Ji Ho vào trong chăn. Kết quả cô đã ngồi xuống khiến Ji Ho đau quá kêu lên. Hy Bong vội vàng nói dối là Ji Iun đang nằm trên giường. Giọng của chị Ji Iun giống đàn ông vậy sao? Thực tế thì Ji Iun bị ốm sao, để ba đi mua thuốc cho nhé. À vâng, là bị ốm ạ. Cô ấy bị cảm ạ, em bị cảm đúng không? Nhưng chân của Ji Iun sao lại là size 414 chứ? Hy Bong vội vàng lấy chân che đi. Khi cô định nói ra sự thật thì đúng vậy, chân của Ji Iun to hơn so với tưởng tượng của ba. Vâng, chân của cô ấy to vì cô ấy cao ạ. Không ngờ rằng Súc Hoan lại dễ bị lừa như vậy. Hy Bong lúc này mới có thể thở phào nhẹ nhõm. Hai người đã phải diễn cả ngày hôm nay, bây giờ mới có thời gian hẹn hò với nhau. Nhưng Súc Hoan đột nhiên xuất hiện, lần này thì bắt tại trận rồi. Có giải thích thế nào cũng không được nữa. Nhưng Hy Bong vẫn muốn nói dối. Cô nói đang hô hấp nhân tạo cho Ji Ho. Súc Hoan nghe xong trợn tròn hai mắt, sau đó liền chạy đi. Vốn nghĩ rằng lần này nhất định không giấu được nữa, không ngờ rằng Súc Hoan đã về nhà lấy chìa khóa. Sợ Ji Ho khó chịu muốn đưa anh đi bệnh viện. Ba vẫn không biết sao? Có chuyện gì mà ba không biết chứ? Chuyện gì ba cũng biết. Hy Bong của ta biết hô hấp nhân tạo từ khi nào vậy? Lợi hại, thật sự rất lợi hại. Chàng trai thẳng chuẩn bị cho bạn gái một bất ngờ, nhưng tất cả đều là đồ của búp bê Barbie màu hồng.
Ji-ho đắc ý giới thiệu với Hy Bong. Đây là chiếc hộp màu hồng kẹo bông và giày màu hồng, quần áo trẻ em màu hồng, trái tim màu hồng, còn có cả kính màu hồng. Vì Ji-ho đã có lòng chuẩn bị nên Hy Bong chỉ có thể giả vờ rất thích, nhưng không ngờ Ji-ho lại bảo cô mặc những thứ này để đi hẹn hò. Hóa ra Hy Bong vốn rất thích màu hồng, nhưng người bạn trai độc miệng đã trêu cô vừa quê mùa vừa béo, xem ra rất giống với chiếc lạp xưởng. Kết quả khiến Hy Bong tức giận, vì muốn xin lỗi Ji-ho đã đặc biệt mua cho cô đôi găng tay và chiếc mũ màu hồng. Điều này khiến Hy Bong rất vui, mình rất thích màu hồng, yêu thích của tôi, màu hồng thể hiện lãng mạn, màu hồng thế giới màu hồng. Rất nhanh căn phòng của Hy Bong đã được Ji-ho tặng cho rất nhiều đồ màu hồng, thậm chí khiến Hy Bong nhìn phát chán rồi. Kết quả ngày hôm sau lại tặng cho cô một cốp xe đồ màu hồng. Dưới yêu cầu mãnh liệt của Ji-ho, Hy Bong đã mặc một cây màu hồng ra ngoài, nhưng vì sợ mất mặt nên đã mặc chiếc áo khoác đen bên ngoài. Đang đi chơi thì nghe tin ông của bạn qua đời, hai người vội vàng đi tới tang lễ. Trong phòng rất nóng nhưng Hy Bong chỉ có thể mặc chiếc áo khoác siêu dày. Không ngờ rằng khi ăn cơm không may bị đổ canh lên người. Người bạn muốn giúp cô giặt chiếc áo, kết quả vừa cởi ra lại là một màu hồng rực rỡ, nhanh chóng trở thành điểm chú ý của mọi người. Bởi vì quá vội chứ bình thường tớ sẽ không mặc như thế này. Nó không hợp với đi dự tang lễ, mặc dù tớ là người con gái kỳ lạ. Bạn gái đi họp lớp cùng bạn học, nghe nói mối tình đầu của cô cũng đến mà hơn nữa còn là một nam thần. Ji-ho không yên tâm đã quan sát cả ngày hôm đó. Anh vô cùng cảnh giác với mối tình đầu thần bí này, nhưng sau khi nhìn thấy nhân vật chính thì anh lập tức nghi ngờ về cuộc đời. Anh ta là mối tình đầu của em sao? Xin chào, đã lâu không gặp. Kang Dong vừa ngồi xuống liền khen Hy Bong ngày càng xinh đẹp. Nhìn hai người nói chuyện rất vui, Ji-ho cảm thấy không được thoải mái. Hóa ra Hy Bong tìm Ji-ho mượn sách, nhưng không may phát hiện bên trong có bức ảnh chụp với bạn gái cũ. Còn cô muốn chụp hình với Ji-ho thì anh lại nói mình không thích chụp ảnh. Hy Bong lên cơn ghen tìm Seo Jun nghe ngóng chuyện bạn gái cũ của Ji-ho, nhưng nếu nói ra thì chú sẽ mắng cháu. Vậy sao gần đây chị cũng muốn hỏi xem Ji Eun nghĩ sao về em. Thời đi học chú đã từng có bạn học cùng chuyên ngành. Không phải cái đó. Cái khác sao à? Trước khi chú đi du học chị gái đó rất xinh đẹp. Không ngờ rằng Ji-ho lại có nhiều bạn gái cũ như vậy. Nghe xong Hy Bong vô cùng tức giận, vì vậy đã cố ý tìm Ji-ho nói mình đã từng yêu thầm một nam thần. Vài ngày trước nói muốn cùng cô đi họp lớp, Ji-ho còn nói mình sẽ không ghen đâu, nhưng tới hôm họp lớp vẫn muốn đi cùng cô. Nhìn thấy Hy Bong bắt tay với mối tình đầu, ánh mắt của Ji-ho sắp bùng cháy rồi. Thấy hai người bắt tay nửa ngày rồi vẫn không buông, nên anh đã đứng dậy. Chúng ta vẫn chưa bắt tay. Ji-ho đi vệ sinh quay lại, nhìn thấy mối tình đầu lại đi đến ngồi bên cạnh Hy Bong, nói chuyện với Hy Bong rất vui vẻ, còn muốn xin số điện thoại của nhau. Ji-ho tức giận đi tới thẳng tay cướp lấy điện thoại. Trong phòng hát hai người song ca cùng nhau, Ji-ho đã cầm điều khiển ấn qua bài. Sau khi về nhà sắc mặt Ji-ho luôn khó chịu, vốn nói ghen tị là chuyện của con gái, kết quả thì anh lại lỡ đóng vai các cô gái rồi. Chàng trai lấy chiếc kẹo dính đầy bụi trong gầm giường ra, sau đó đưa thẳng vào miệng. Nó ngon đến nỗi không cưỡng lại được, bởi vì cậu thực sự quá đói rồi. Hóa ra sáng nay chị gái Hy Bong đã ăn mất bánh bao của U Bong. Cậu tức giận mắng cô một trận, kết quả lại bị ba nghe thấy nói cậu không tôn trọng chị gái. Chỉ là một cái bánh bao thôi mà là em trai nhường chị gái có sao đâu. Kết quả Mark Bong cũng ăn bánh bao của cậu. U Bong chuẩn bị tức giận nhưng lại bị ba mắng một trận. Là anh trai nhường em thì sao chứ, ở giữa khổ vậy chứ. U Bong bị mắc kẹt giữa chị gái và em trai, thật bất công quá mà. Vì vậy cậu nghĩ ra một chủ ý lớn. Cậu gọi Hy Bong và Mark Bong đến. Đầu tiên là hành lễ rồi nói với chị gái sau này nhất định sẽ tôn trọng cô. Hợp tình hợp lý mà nói thì em trai cũng phải tôn trọng anh. Ba người sống công bằng. Tiếp sau đó U Bong đưa chiếc bánh bao cậu thích ăn cho chị gái. Cái giá phải trả cậu cũng đã lấy bánh sinh nhật mà Mark Bong giấu trong tủ lạnh. Hy Bong nhìn ra âm mưu của cậu nên đã lấy chiếc bánh sinh nhật trên tay U Bong trả lại cho Mark Bong. Lần này U Bong vừa bị mất bánh bao lại vừa bị cướp bánh sinh nhật. U Bong uất ức đã tìm hai chị em Hy Bong làm phiền, kết quả lại bị ba dạy cho một bài học. Điều này khiến cậu lại buồn hơn. Cậu tức giận không ăn cơm liền chạy vào phòng. Buổi tối nằm trên giường bụng cậu đói kêu như đánh trống, nhưng cũng không có ai khuyên cậu đi ăn cơm. Khi đi ra tới cửa nhìn cả nhà đều đang rất vui vẻ, vốn không có ai quan tâm tới cậu. Ji Eun còn cầm bánh ngọt chia cho mọi người, chỉ có bà Gong nói không ăn được nữa, không hổ thẹn là bà ngoại của ta, biết mình không ăn cơm nên đang rất đói, vừa nãy ăn 2 bát cơm quá no rồi nên không thể ăn được nữa. U Bong đói đến nỗi đi lục tung các tủ trong phòng nhưng không có gì để ăn, cuối cùng đã tìm được chiếc kẹo hoa quả từ mấy năm trước trong túi áo. Cậu vừa đưa vào miệng thì ba đi vào, nói cả nhà sẽ đi ăn, hỏi U Bong có muốn đi cùng không, nhưng trong miệng cậu đang ngậm kẹo nên không dám trả lời. Trong vòng 5 giây nếu không trả lời thì mọi người sẽ đi. Kẹo sao đã nói cả ngày không ăn cơm nhưng lại ăn vụng kẹo còn khiến cả nhà lo lắng. Lần này không những bị đói mà còn bị ba cho rằng nói dối nên đã để cậu ở nhà một mình. U Bong thực sự đói không chịu được nữa, nhìn thấy chiếc kẹo trên sàn cảm thấy sao nó ngon như vậy, nhưng tôn nghiêm không cho phép cậu làm như vậy, vì vậy đã đá nó vào trong gầm giường. Kết quả không lâu sau cậu liền thò tay vào gầm giường, lấy chiếc kẹo dính đầy bụi rồi cho vào miệng, ngon đến nỗi cậu sắp khóc thành tiếng rồi. Lúc này Hy Bong đã về nhà, biết cậu đã đói một ngày trời nên đã mua bánh bao nhân thịt cho cậu. U Bong đang ăn ngon miệng thì em trai cũng mang bánh bao nhân thịt vào. Xin lỗi vì đã ăn bánh bao của anh trai. Bánh này mua ở đâu vậy, thực sự rất ngon. Đồ đáng yêu này, anh trai rất ngon đúng không? Em cũng muốn ăn một cái. Ê, ăn một cái đi.
Chàng trai bị mắc bệnh sạch sẽ thái quá, chiếc cốc uống nước cũng phải rửa mất nửa tiếng, người khác muốn giúp anh cũng không cho, chỉ có tự tay mình rửa mới cảm thấy yên tâm. Jong-won dùng tay lấy miếng táo cũng bị anh nói mất vệ sinh, nhưng khi anh nghe điện thoại của bạn gái nói muốn ăn cơm cùng nhau, đột nhiên sắc mặt trở lên vui vẻ, không tiếp tục rửa cốc nữa còn dùng tay ăn táo, ăn xong còn mút đầu ngón tay. Jong-won dường như nhìn thấy điều kỳ lạ của thế giới, lẽ nào anh ta bị điên rồi hay sao? Seo-jun không may làm bẩn bàn, cậu định lấy giấy lau nhưng không may đã làm bẩn bàn. Sợ chú mắng, Seo-jun vội vàng dọn dẹp, nhưng chân tay kiểu gì lại làm bắn nước tương lên tivi. Ji-ho nhìn thấy cảnh tượng này thì đã phát điên như bình thường, nhưng lúc này lại nhận được tin nhắn của Hy Bong, nên chỉ bảo Seo-jun nhớ dọn dẹp sạch sẽ, sau đó liền ra ngoài hẹn hò. Mọi người đều nghĩ rằng bệnh sạch sẽ của Ji-ho được chữa khỏi rồi, nhưng không ngờ hôm đó anh nhận được điện thoại của Hy Bong, nói tối nay phải tăng ca không thể đi hẹn hò được. Tâm trạng của Ji-ho đột nhiên tan chậm, anh đi vào nhà vệ sinh, nhìn mọi thứ vừa bẩn vừa bộn, anh lập tức đeo khẩu trang và găng tay bắt đầu dọn dẹp nhà vệ sinh. Kết quả Hy Bong lại đến tìm anh lập tức thay quần áo rồi ra ngoài, để lại nhà vệ sinh như một bãi chiến trường. Hôm đó Hy Bong vì tăng ca nên lại hủy buổi hẹn, bởi vì tâm trạng không tốt nên nhìn gì cũng thấy khó chịu, nên Ji-ho đã ép Seo-jun với Jong-won dọn dẹp cùng anh. Seo-jun thực sự không chịu được nữa nên đã chạy đến chỗ Hy Bong, không nói lời nào liền bế cô đi, để lại mình Jong-won đáng thương tăng ca thay Hy Bong. Nhìn thấy bạn gái, tâm trạng của Ji-ho lại vui trở lại, hai người vui vẻ đi hẹn hò, để lại Seo-jun khóc một mình. Cha tái hôn con cái, rốt của con nên theo họ của cha dượng không? Hôm đó ông Yeo ngồi suy nghĩ, hóa ra bạn của ông cũng tái hôn, các con đều đổi họ theo họ cha dượng. Trong lòng ông rất ngưỡng mộ, vì vậy ông hy vọng hai cô con gái cũng đổi theo họ của mình. Mẹ kế bày tỏ đồng tình, vì vậy đã nói chuyện này với mọi người, nhưng mẹ vợ là người phản đối đầu tiên, bởi vì họ của ông quá quê mùa. Nhưng các con không đồng ý khi cha mẹ ly hôn, vừa mới đổi từ họ cha sang họ mẹ. Hơn nữa Ja-eun vẫn đang đi học bây giờ mà đổi họ thì rất phiền phức, nhưng người mẹ đã quyết nên không quan tâm ý kiến của các con. Bữa tối Ji-eun nhìn thấy ông Yeo ngồi uống rượu một mình, bởi vì các con không đồng ý đổi họ nên cảm thấy mình không được công nhận. Trong lòng ông rất thất vọng, Ji-eun cũng rất hối hận. Vì vậy ngày hôm sau cô chủ động nói đồng ý đổi họ, nhưng Ja-eun vẫn không đồng ý, đã bị mẹ mắng một trận. Thêm vào đó là biểu cảm buồn bã của bố Yeo, nên Ja-eun chỉ có thể thỏa hiệp. Vậy từ hôm nay trở đi chúng ta sẽ trở thành dòng tộc Yeu. Cái gì? Điều này khiến mọi người không vui, vì vốn chỉ hai người phải đổi họ, bây giờ sao lại cả nhà đều phải đổi? Hóa ra vì công bằng nên ông Yeo đã thêm họ của vợ, tự tạo ra họ Yeu. Bà U cũng cảm thấy không hay, chi bằng chỉ để mỗi họ của anh thôi. Cả gia đình mỗi người một ý, tranh luận không ngừng. Bà Na đã ngăn mọi người lại, nếu mọi người đã tranh cãi như vậy, vậy hãy theo họ của tôi đi. Kết quả không ai đồng tình. Ngày hôm sau bà U và ông Yeo đều chạy với tốc độ 100 km/h, đều muốn lấy ý kiến của mình. Kết quả nhân viên sau khi nhìn xong tiếc nuối nói với họ, bây giờ không thể xin được nữa rồi ạ. Cái gì? Người tái hôn phải sau 1 năm mới có thể đổi họ. Người vợ ngủ ngáy quá to khiến người chồng mất ngủ, xoay người một cái con suýt chút nữa đè chết chồng. Ji-ho ngửi chân toàn là mùi giấm của vợ, anh vội vàng gọi vợ dậy. Người vợ hay ăn lười làm, đã mấy tháng không giặt chân ga, cô sống như những ông chú tuổi trung niên vậy. Ji-ho chê cô bẩn nên muốn ngủ riêng. Hóa ra cảnh tượng vừa nãy đều là Hy Bong tưởng tượng. Còn chưa lấy lại tinh thần, Ji-ho lại gọi cô. Hy Bong dạ chồng mồm đi trước nhưng não lại ở phía sau. Điều này khiến cô rất ngượng, không may lại gọi bạn trai là chồng, gọi chú em là chồng. Sao chồng ơi? Hóa ra gần đây Hy Bong và Ji-eun cùng nhau tham gia hôn lễ. Sau khi trở về, Ji-eun không ngừng tưởng tượng cuộc sống ngọt ngào của mình và Jong-won sau khi kết hôn. Hy Bong đang chìm đắm trong tình yêu cũng không ngoại lệ, nhưng bệnh sạch sẽ của Ji-ho quá nghiêm trọng, còn Hy Bong lại quá lôi thôi. Cô lo lắng sau này sẽ xảy ra chiến tranh gì. Ji-eun cũng nỗi lo lắng. Jong-won quá tốt bụng, đang đi đường thấy ăn mày nằm bên đường liền cởi áo ngoài ra đắp cho họ, còn tìm chỗ ở trong người ăn mày. Ji-eun không kìm được mà tưởng tượng sau này kết hôn cô một mình ở nhà trông con, còn Jong-won đi châu Phi làm từ thiện 1 năm chỉ về nhà 1 lần, còn dẫn về thêm một người lang thang. Thật sự nghĩ thôi đã tức giận rồi, nhưng cô cũng có không ít vấn đề, không thích dọn dẹp phòng còn tiêu tiền mạnh tay. Hy Bong tiện mồm nói chồng cô sau này sẽ mệt biết bao. Ji-eun lại bắt đầu tưởng tượng sau này khi kết hôn xong nhà cửa bề bộn, chỉ có mình Jong-won dọn dẹp, thông báo thẻ tín dụng cũng hết tờ này đến tờ khác, Jong-won nhất định sẽ chê bai và ly hôn với cô. Càng nghĩ càng đáng sợ, Ji-eun lười biếng đã bắt đầu dọn dẹp phòng ốc, còn Hy Bong hay ăn lười làm vẫn thích động tay đánh người. Sau này con cô có di truyền tính này của cô không? Không những có vẻ ngoài xấu xí giống cô, mà còn không vừa ý thì sẽ ra tay đánh bà. Di truyền tính bạo lực của mẹ. Ji-ho vì trưởng thành của con nên đã muốn ly hôn với cô và dẫn con ra khỏi nhà. Chỉ nghĩ thôi cũng khiến Hy Bong lo lắng rồi, nên đã bắt đầu nhẹ nhàng với em trai. Hai cô gái đều vì cuộc sống sau hôn nhân tốt đẹp hơn, nên đã bắt đầu dần dần thay đổi bản thân. Gia đình này thật kỳ lạ, lại đi cắm trại ngay ở trong nhà, bày đặt bàn nướng dựng lều như dã ngoại ngoài trời vậy. Chỉ trách tại nhà họ quá giàu, phòng khách đủ rộng nên mới dễ dàng dựng lều được. Hóa ra hôm nay gia đình họ chuẩn bị ra ngoài cắm trại, các con đều rất hào hứng xúc hoan, còn đặc biệt mang guitar theo. Bà Gong cũng nấu rất nhiều món ăn. 9 giờ sáng mọi người chuẩn bị đầy đủ đồ đạc, đang định ra khỏi nhà, đột nhiên Hy Bong nhận được điện thoại. Shipper nói rằng sắp giao hàng tới, nghe nói là thịt ướp cho buổi dã ngoại.
Mọi người quyết định ngồi đợi một lát. Kết quả 1 tiếng rưỡi trôi qua shipper vẫn chưa đến. Khó khăn lắm mới đợi được anh ấy đến. Mọi người nhìn thấy thịt dao đến vui vẻ hò hét khiến anh shipper nhìn còn giật mình. Cuối cùng mọi người cũng lên đường xuất phát. Đột nhiên bà Gong nhớ ra trong bếp vẫn còn đang hầm canh, phải quay về ngay để tắt bếp. Ji Eun chủ động chạy về tắt, ai ngờ lát sau một tiếng kêu thảm thiết vang lên. Mọi người vội vàng chạy vào xem, hóa ra cô ấy bất cẩn làm đổ canh vào tay, nồi canh đổ hết xuống đất. Mẹ U nhanh chóng đưa cô đi xử lý vết thương. Hy Bong cùng 2 em trai ở lại dọn dẹp, trước mắt đã hơn 12 giờ trưa. Cứ tưởng rằng lần này có thể lên đường đi cắm trại rồi. Kết quả mẹ U lại nhận được điện thoại, nói rằng hôm nay là lễ cưới của con trai bạn thân. Bà phải đến tham gia một lát, rất nhanh sẽ quay trở về. Trong lúc đợi mọi người cũng cảm thấy nhàm chán, thế là trực tiếp nướng thịt ăn tại nhà. Mark Bong ngồi đợi đã buồn ngủ ríu cả mắt. Bà Gong liền bảo cậu ngủ một lát đi, khi nào gần đi bà sẽ gọi dây. Đúng 3 giờ chiều mẹ U mới hớt hải chạy về nhà. Đang định xuất phát thì U Bong lại muốn đi vệ sinh. Cả nhà đã bị hành hạ suốt cả một ngày trời. Đợi U Bong chạy vào nhà vệ sinh hết lần này đến lần khác thì mặt trời cũng đã xuống núi rồi. Mọi người đành phải vội vã đến nơi trước khi trời tối. Vậy thì hôm nay còn như cũng không phí công đợi chờ. Sắp đến nơi rồi thì bà Gong chợt phát hiện ra Mark Bong không lên xe. Mọi người lập tức quay xe về, hóa ra cậu bé đang nằm trong phòng ngáy khò khò. Thì ra trước lúc đi bà Gong quên gọi cậu bé dậy. Thấy ngoài trời đã tối rồi, mọi người quyết định cắm trại ngay ở phòng khách. Cắm trại trong phòng cũng có một cảm giác rất mới mẻ. Ji Ho dẫn theo Hy Bong đi gặp sư muội trước kia của mình. Hy Bong ăn mặc rất quê mùa, còn sư muội thì trông rất chanh xả, khiến cô cảm thấy vô cùng tự ti. Mấy ngày trước ba chị em Hy Bong vô tình nhìn thấy Ji Ho ôm ấp một cô gái lạ. Hai em trai tưởng rằng anh rể tương lai ngoại tình, tức giận xông vào trong định tính sổ. Hỏi ra mới biết Ji Ho còn có một sư muội khá thân thiết. Cô gái đã ở nước ngoài một thời gian dài, vì thế quen với phương thức chào hỏi bên đó. Hy Bong vừa nhìn đã nhận ra sư muội này. Cô là cô gái trên tấm ảnh chụp chung với Ji Ho mà được anh kẹp vào trong sách. Cô gái này không những xinh đẹp mà còn có nhiều chủ đề chung để nói với Ji Ho. Mở miệng ra là oppa khiến Hy Bong thấy vô cùng không thoải mái. Hôm đó Ji Ho đột nhiên đi ra ngoài. Hy Bong thấy vậy liền hỏi anh đi đâu, hóa ra là anh đi gặp sư muội hôm trước. Nghe vậy sao cô chịu để yên được, quần áo còn chưa kịp thay đã vội vàng đi cùng anh. Nhìn bản thân thì lôi thôi, còn tình địch thì trang điểm xinh đẹp. Hy Bong cảm thấy rất tự ti, sư muội vô cùng hiểu rõ thói quen của Ji Ho, thậm chí có những thứ đến Hy Bong còn không biết. Ví dụ như là Ji Ho không thích ăn thịt nướng và móng giò. Tôi cứ tưởng là anh ấy không thích ăn hải sản cơ. Không đâu, anh ấy cực kỳ thích ăn. Hải sản là món khoái khẩu của anh ấy. Lần nào cũng ăn món tôi thích nên tôi chẳng biết gì cả. Nội dung hai người họ nói chuyện với nhau không phải về kịch âm nhạc nho nhã thì cũng là rượu vang đắt tiền. Hy Bong hoàn toàn không có cơ hội chen miệng vào. Dường như cô chính là người dư thừa ở đây. Sau khi ăn cơm xong, sư muội muốn hẹn Ji Ho tham gia buổi họp lớp, cũng rủ Hy Bong đi cùng cho vui. Vì không muốn bị tình địch đè đầu cưỡi cổ, Hy Bong đã cố tình trang điểm thật xinh đẹp. Kết quả không ngờ buổi tụ họp lần này là đi chơi bowling. Mọi người ai cũng mặc quần áo thể thao, có mỗi Hy Bong là mặc váy và đi giày cao gót. Kỹ thuật chơi bóng của sư muội vô cùng tốt, liên tục chơi thắng và được mọi người đập tay chúc mừng. Đến lượt Hy Bong chơi bởi vì mặc váy không tiện cho lắm. Đúng vậy, để tôi chơi cùng với anh Ji Ho, tôi chơi thay Hy Bong lần này. Không sao, tôi chơi được. Kết quả vì sàn quá trơn nên cô ngã lăn ra đất, bị mọi người cười cho mất hết mặt mũi. Buổi tụ họp kết thúc, Ji Ho nhìn ra cô không được vui vẻ. Anh dịu dàng an ủi khích lệ cô. Dưới sự giúp đỡ của anh, dần dần cô đã lấy lại được sự tự tin. Mỗi một cô gái đều phát ra một ánh sáng của riêng mình. Đừng bao giờ cảm thấy tự ti chỉ vì mình không bằng người khác. Mặc dù hoa hồng rất đẹp nhưng Tường Vi cũng chẳng kém cạnh. Bà Gong vốn là người tiết kiệm, vậy mà hôm nay lại chủ động mời mọi người ăn chân giò, lại còn dùng số tiền tiết kiệm ít ỏi của mình đưa các con cá cháu đi chụp ảnh gia đình. Buổi tối bà còn mang đồ ăn vặt lên cho bọn trẻ, chỉ vì muốn được nhìn các cháu nhiều hơn. Những đứa trẻ đáng yêu này dù nhìn bao nhiêu lần cũng không đủ. Tối đến bà cẩn thận ngồi bấm móng tay, rồi ngồi chải tóc trước bàn trang điểm đã cũ kỹ của mình, lau chùi sạch sẽ những món đồ lưu niệm đã bên mình suốt bao nhiêu năm. Sau đó nằm xuống ngủ một giấc. Chỉ không ngờ là giấc ngủ này bà không bao giờ tỉnh lại nữa. Mặc dù có nhiều lúc bà vừa keo kiệt vừa chua hoa, nhưng bà đều chăm sóc các con các cháu rất tốt. Các con gọi bà một tiếng mẹ, các cháu gọi bà một tiếng bà ngoại, nhưng quên mất rằng bà cũng từng là công chúa nhỏ trong vòng tay của mẹ mình. Đã rất lâu rồi không có ai gọi tên của bà, lần này cuối cùng bà cũng được quay trở về hồi con nhỏ, ở bên cạnh mẹ mãi mãi không bao giờ lìa xa. Tang lễ kết thúc, mặt ai cũng thể hiện rõ sự đau thương buồn bã. Ji Eun gỡ bức ảnh gia đình mới chụp mấy ngày trước ra, mở ra xem ai cũng cười thành tiếng. Hóa ra lúc chụp ảnh bà Na liên tục làm mặt hề, bởi vì bà biết ảnh gia đình dùng để hoà niệm người thân. Bà hy vọng sau này các con các cháu khi nhìn ảnh của mình sẽ không phải buồn vì nhớ đến bà, mà phải không nhịn được mà bật cười khi nhìn thấy mặt hề của bà. Không ngờ lại là dáng vẻ này thật. Cho dù đã ra đi nhưng bà Gong vẫn cố gắng đem lại tiếng cười cho mọi người. Sau này bà Na bắt đầu học nấu ăn, nhưng làm thế nào cũng không nấu ra được mùi vị mà bà Gong nấu. Mẹ U lật tung tủ bếp để tìm hộp gia vị mà bà Gong để lại. Sau khi bỏ gia vị bí truyền vào, mùi vị quả nhiên giống hệt như lúc trước. Bây giờ mọi người mới nhận ra công thức gia vị bí truyền đó thật ra chỉ là gói gia vị mà bà Gong thu thập lúc nấu mì mà thôi. Hóa ra đây chính là bí quyết nấu ăn ngon của bà ấy. Trong lúc thu dọn di vật, bà Na phát hiện ra một chiếc hộp, cứ tưởng rằng đó là hộp đựng tiền của bà Gong. U Bong cố hết sức mà cũng không mở được.
vẫn là phải đến tay Hy Bong lực điền, quả nhiên là mở được rồi. Hóa ra bên trong chỉ là phiếu giảm giá, đều là vì bà Gong muốn tiết kiệm tiền nên đã vất vả giữ lại. Mặc dù bà đã rời khỏi đây nhưng nơi nào trong nhà cũng có dấu vết cuộc sống của bà. Trong lòng đám trẻ cũng vẫn luôn nhớ đến bà, giống như bà vẫn luôn ở bên cạnh bọn họ vậy. Mark Bong mơ được nhìn thấy bà Gong, bà còn tặng cho cậu bé một món quà, đó là một quả đào bông khổng lồ. Sau khi tỉnh lại, cậu bé lập tức kể lại chuyện này cho mọi người nghe. Bà Na nghe xong liền nói đây là giấc mơ đầu thai, lẽ nào trong nhà có người mang thai sao? Nghĩ kỹ lại quả thật có một họ hàng thân thiết đang mang thai. Năm nay người đó đã hơn 50 tuổi rồi. Mọi người nghe xong liền bật cười, ai ngờ mẹ U đang ăn khi cảm thấy buồn nôn, đến bệnh viện kiểm tra mới biết hóa ra mình đã mang thai. Sau khi Súc Hoan biết chuyện, ông vui đến mức chảy cả nước mắt, nhớ đến người họ hàng kia bị mọi người cười chê. Mẹ U quyết định tạm thời giấu mọi người, nhưng Súc Hoan vui quá không giấu giếm được, đến đi bình thường cũng sợ vợ bị ngã. Hy Bong bê cho mẹ một bát cháo, mẹ U vừa đưa một miếng lên miệng liền buồn nôn. Hy Bong lập tức hiểu ra nguyên nhân, hai bố con họ liền trở thành vệ sĩ thân cận của mẹ U, bảo vệ bà mọi lúc mọi nơi. Mẹ ơi, mẹ còn khó chịu không? Mark Bong à, em cách xa xa. Hai người làm gì mà khoa trương vậy? Quả bóng nguy hiểm này sau này không được chơi bóng trong nhà nữa, bởi vì cách bảo vệ mẹ U quá lộ liễu nên rất nhanh mọi người đã biết chuyện bà mang thai, chỉ trừ mỗi Mark Bong chả biết gì. Cậu bé nhận ra được dường như mọi người giấu mình điều gì đó, thế là sang tìm anh hàng xóm Seo Jun nói chuyện mượn sữa giải sầu. Mẹ không có sức sống lại còn nôn nữa, dáng đi cũng rất kỳ lạ, lúc nào cũng cần bố và chị đỡ. Seo Jun bật cười, cái này thì anh có kinh nghiệm, bệnh này anh cũng từng mắc, để anh nói cho em biết là có chuyện gì nhé. Ngày hôm sau mẹ U đến đón Mark Bong tan học, mọi người nhìn thấy liền cười bà. Hóa ra Mark Bong đã rêu rao khắp nơi rằng mẹ U bị trĩ. Trên đường về nhà vô tình gặp đồng nghiệp, Mark Bong liền tốt bụng nhắc nhở họ cẩn thận đừng để bị trĩ. Mẹ em đã mắc rồi, đi lại rất khó khăn. Thấy cậu bé chuẩn bị chạy đi nói với hàng xóm, mẹ U không nhịn được mà nói thật cho cậu biết. Mark Bong hạnh phúc nhảy cẫng lên, bởi vì giấc mơ lúc trước nên cậu cho rằng đây là món quà tốt nhất mà bà Gong để lại cho mình. Bạn có tin vào thứ gọi là duyên phận định sẵn không? Ji Ho và bạn mình ôn lại chuyện xưa, nhắc đến bạn gái cũ trước kia. 2 năm trước Ji Ho và bạn gái cãi nhau, đối phương vì không chịu được cảnh yêu xa nên đã đề nghị chia tay với anh. Anh gọi mãi mà không được, chỉ biết ngồi chờ cô ấy gọi lại. Khi nghe máy phát hiện chỉ là một người phụ nữ uống say, bởi vì nam thần mình yêu thầm chuyển nhà nên vừa khóc vừa làm loạn. Ji Ho tức giận tắt điện thoại, đối phương vẫn liên tục gọi cho anh, nhưng anh không biết rằng con ma men 2 năm trước chính là bạn gái bây giờ của mình, Hy Bong. Thời gian lại quay về 6 năm trước, Ji Ho chuẩn bị ra nước ngoài học pha chế cà phê, kết quả cãi nhau với bạn gái dẫn đến chia tay. Khi anh đang do dự không biết có nên vì tình yêu mà ở lại không, thì Hy Bong thất tình lại một lần nữa xuất hiện. Cô tức giận đá bay lon rác ven đường, trùng hợp lại bay trúng đầu Ji Ho. Anh tức giận đuổi theo cô định tính sổ, vô tình phát hiện lon cà phê trong tay, cho rằng đây là ý trời định sẵn anh phải ra nước ngoài, vậy là quyết định chia tay bạn gái. Nhưng thật ra 9 năm trước hai người họ đã gặp qua nhau rồi. Trong nhà vệ sinh nam, Ji Ho lại nghe thấy tiếng khóc của con gái, lần này lại là Hy Bong vừa thất tình. Anh tốt bụng nhắc nhở cô đây là nhà vệ sinh nam, vậy mà cô lại coi anh là biến thái, dùng hết sức đẩy ra rồi chạy ra ngoài, còn gọi bảo vệ đến bắt anh. Cảnh này bị đối tượng xem mắt của anh nhìn thấy, thế là tình yêu của anh bị dập tắt. Thật ra lần đầu tiên họ gặp nhau là 13 năm trước. Hy Bong dẫn em trai ra ngoài chơi, nhìn thấy một cậu bé sắp bị xe đâm, cô lập tức chạy đến đẩy cậu bé ra, kết quả khiến cậu ấy đập đầu xuống đất hôn mê bất tỉnh. May mà Súc Hoan phát hiện ra đưa cậu đến bệnh viện kiểm tra. Mặc dù đến bây giờ hai người mới ở bên nhau, nhưng tình yêu của họ dường như đã được sắp đặt từ rất lâu rồi. Cuối câu chuyện, trừ sự ra đi đáng tiếc của bà Gong, thì tất cả mọi người trong gia đình rắc rối đều tiếp tục ở bên cạnh nhau, sống cuộc sống hạnh phúc vui vẻ. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.